chúng ta cùng giao lưu trong buổi sáng ngày hôm nay. Dạ rồi, mời ban tổ chức sẽ mời anh chị đầu tiên chúng ta sẽ lên giao lưu ạ. Xin mời chị Thị Liên. Dạ, em chào chị Liên, một gương mặt rất là quen đối với em. Dạ, xin mời chị Liên sẽ giới thiệu về bản thân mình cũng như là nghề nghiệp và nơi mình đang sinh sống để các anh chị trong lớp chúng ta sẽ cùng giao lưu với nhau ạ. Rất là tuyệt vời. Và chị Liên ơi, khi mà mình tham gia vào khóa học sơ đồ tư duy này thì không biết là mong muốn của chị Liên sau 2 ngày học này là gì ạ? Dạ. Dạ, tức là mình mong muốn là làm sao mà mình ứng dụng được phương pháp sơ đồ tư duy này. Đầu tiên là trong cái việc học tập của mình cũng như là tóm tắt kiến thức, và thứ hai là mình sẽ chia sẻ cũng như là lan tỏa cái khóa học này đến những em học sinh để có thể là nắm được những phương pháp học nhanh nhớ lâu, đúng không chị Liên? Dạ, rất là cảm ơn chị Liên, và đây là một mục tiêu mà em tin chắc rằng với sự nỗ lực cũng như là học tập không ngừng của chị Liên, tất cả các khóa học của tâm trí lực thì chị Liên chắc chắn sẽ đạt được mục đích. Và hơn thế nữa là càng ngày nhiều em học sinh với sự tâm huyết của chị Liên sẽ biết được phương pháp học tập bằng sơ đồ tư duy để các em có thể là học tập nhẹ nhàng và hiệu quả hơn mỗi ngày. Rất là biết ơn chị Liên buổi sáng ngày hôm nay đã chia sẻ cũng như là cho em cũng như các anh chị thấy rằng mong ước rất là tuyệt vời của mình trong thời gian tới ạ. Dạ, rất. Dạ vâng, rất là cảm ơn chị Liên. Và em cũng muốn giao lưu thêm một vài anh chị trong lớp nữa để nghe được nhiều hơn những mong muốn của các anh chị. Dạ, mời ban tổ chức sẽ mời tiếp một anh chị ở trong phòng đang dùng nút giơ tay lên ạ. Xin mời anh Hòa Phạm. Dạ rồi, em xin chào anh Hòa. Anh xin chào em, chào Phương Thảo và tất cả các bạn ở trong Zoom này. Mình xin tự giới thiệu, mình là Phạm Văn Hòa, hiện tại là giáo viên trường tiểu học A, thị trấn Tịnh Biên, mình đang ở An Giang. Và 3 từ nói về mình đó là học hỏi, trải nghiệm và chia sẻ. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe mình nói. Dạ, em chào anh Hòa, và hiện tại là mình đang là một giáo viên ở cấp 1 đúng không anh Hòa? Đúng rồi em, hiện tại anh là giáo viên dạy chuyên về môn mỹ thuật nữa, do đó là may mắn hợp với anh. Dạ, rất là tuyệt vời, một thầy giáo dạy môn mỹ thuật mà còn được học sơ đồ tư duy nữa thì theo suy nghĩ của em chắc chắn là sau khi mà mình học xong 2 ngày này về thì mình sẽ áp dụng luôn cho các bạn, đúng không anh? Đúng rồi em, cái việc mà anh học MINDMAP này là anh đã sử dụng trước đó cho các em rồi, nhưng mà chưa có vào cái hệ thống và chưa có logic được và chưa có nắm bắt được rõ được cái vấn đề trong MINDMAP nó như thế nào. Do đó qua cái việc mà học MINDMAP này sẽ nâng cao được cái tư duy cũng như là cái sự hiểu biết hơn về MINDMAP, và sau đó anh sẽ chia sẻ không những trường mình không đâu mà anh còn sẽ chia sẻ cho cộng đồng nữa.
Do đó là trên hành trình thời gian sắp tới thì anh sẽ lan rộng cái phương pháp MINDMAP này nhiều hơn nữa, ngoài cái phạm vi của trường mình. Cảm ơn em. Dạ, rất là tuyệt vời. Và không biết là nhờ đâu mà mình biết đến phương pháp sơ đồ tư duy, mà đặc biệt là khóa học cùng thầy MINDMAP ạ? Anh cũng có một cái cộng đồng, cái team nhỏ, đó là team của chị Nguyễn Anh á, và Phạm Thị Bích Hồng thì cũng hướng dẫn và chia sẻ cho anh cái lớp này. Thì cái việc mà học của thầy Maret á, thì anh học được 2 lớp rồi, 2 lớp của thầy dạy về cộng đồng rồi, và bây giờ anh đã sẵn sàng để bắt đầu để học, để lấy cái chứng chỉ, cái bằng cho nó rõ ràng, để sau này khi mà muốn chia sẻ cho các con lại thì dù sao ba mẹ cũng có sự tin tưởng ở mình nhiều hơn. Do đó là anh quyết định anh sẽ tham gia để học cái lớp này. Dạ, rất là tuyệt vời. Và chắc hẳn là anh Hòa cũng mong muốn là sau khi mà mình học xong, mình có chứng chỉ rồi thì mình sẽ có những cái lớp để hướng dẫn các em học sinh. Bởi vì là Phương Thảo nghĩ là từ nhỏ, tức là từ cấp 1 mà các em đã nắm được những phương pháp mà học bằng sơ đồ tư duy như vậy thì càng ngày việc học của các em càng nhẹ nhàng hơn. Và đặc biệt với một người thầy giáo rất là tâm huyết như anh Hòa thì sẽ có thêm nhiều em học sinh, không chỉ ở trong trường của mình, mà anh Hòa có chia sẻ là anh Hòa mong muốn là sẽ lan rộng hơn nhiều những cái phương pháp này nữa đến đầu tiên là quê hương của mình, đúng không anh? Và em cũng sẽ chúc cho anh Hòa sẽ đạt được mục tiêu của mình, đặc biệt là với sự tâm huyết của một người nhà giáo thì sẽ lan rộng thêm được những giá trị từ chương trình này. Và với một thầy giáo mỹ thuật nữa thì em tin là các em sẽ vẽ không những đẹp mà còn xuất sắc, có thể là tham gia những cuộc thi về MINDMAP. Anh Hòa có đặt mục tiêu như vậy không ạ? Có em, anh cũng đặt mục tiêu là khi mà anh học xong rồi thì anh sẽ nắm vững được những cái kiến thức cũng như là cái luật MINDMAP á. Rồi khi mà anh áp dụng cho các con của trường mình á, hoặc là trong cộng đồng nhỏ của mình thì anh cũng lên kế hoạch là anh sẽ giúp cho các con, luyện cho các con vừa vẽ tốt và vừa nắm được cái quy luật của cái cuộc thi. Và anh mong rằng là ở An Giang của anh cũng sẽ được tổ chức để anh được tham gia, và cho các con tham gia vào. Dạ, rất là cảm ơn những chia sẻ của anh Hòa trong buổi sáng ngày hôm nay, cũng như là những anh chị khác. Mong muốn của mình đều rất là tốt đẹp, và các anh chị đã dành thời gian 2 ngày sắp xếp công việc để tham gia khóa học. Thì em cũng chúc cho anh Hòa cũng như là tất cả các anh chị trong lớp học của chúng ta ngày hôm nay sẽ nhận được nhiều giá trị và sẽ lan tỏa hơn nữa thêm phương pháp này đến với nhiều học sinh cũng như là nhiều phụ huynh ạ. Dạ, rất là cảm ơn anh Hòa. Dạ. Và có rất là nhiều mong muốn, cho nên là anh chị nào chúng ta sẵn sàng tiếp tục chia sẻ những mong muốn, cũng như là có thể là những anh chị nào mà đã từng áp dụng qua phương pháp siêu trí nhớ học Đường cho những học trò của mình có kết quả, hoặc là thấy rất là giá trị, thì có thể là chia sẻ cho chương trình cũng như là các anh chị trong lớp của chúng ta thêm những cái động lực, được không ạ? Anh chị nào đang rất là sẵn sàng chia sẻ thì tiếp tục chúng ta sẽ dùng nút giơ tay. Dạ rồi, em đã thấy có rất là nhiều anh chị mong muốn lên chia sẻ và giao lưu với lớp học của chúng ta. Xin mời chị Nguyễn Thị Ngọc Anh. Xin chào tất cả mọi người. Dạ, em chào chị là chị chào em. Mình tên là Ngọc Anh. 3 từ để nói về mình là hiếu thảo, trung thực và chia sẻ. Xin mọi người hãy cổ vũ cho mình. Rất vui là sáng hôm nay là mình được tham gia cái lớp học này. Hôm qua là tưởng đâu là mình không được tham gia cái lớp học này rồi. Thì mình cũng chia sẻ một đôi điều mình chưa có nắm được cái quy luật á. Thì mình đã học cái lớp mà cơ bản của thầy Maret á, thì mình thấy rất là hay. Thì khi mà áp dụng trong cái siêu trí nhớ học Đường á, thì học trò của mình á, có một bé kìa rất là cũng cho vô học cái lớp của thầy luôn. Và bạn vẽ và bạn đã thực hành và bạn thuyết trình một cách rất là lưu loát. Thì mẹ của bạn rất là hạnh phúc luôn. Và nhưng mà mình mong muốn là mình tìm hiểu kỹ hơn về cái phương pháp này và biết sâu hơn để mà mình có thể dạy cho con một cách là tốt hơn. Thì mình cũng mong muốn là sau 2 ngày học thì mình sẽ nhận được những cái giá trị từ thầy. Và cái khóa học này thì cũng được là một cô bạn mình giới thiệu, thì mình
thấy rất là hay luôn, và mình cảm ơn chương trình rất là nhiều. Dạ, và trước đó là mình đã có học qua một cái buổi nào của những cái khóa đào tạo về sơ đồ tư duy chưa chị Oanh? Mình có học cái khóa mà cơ bản á, miễn phí của thầy á. Dạ. Thì học sơ qua rồi. Dạ, vậy thì về nhà mình đã có sau khi mình học xong mình đã có vận dụng cũng như là áp dụng vào việc vẽ một bài sơ đồ tư duy để có thể là mình thành thạo được phương pháp này chưa chị Oanh? Nếu nói về vẽ mà để sự thành thạo á, thì mình cũng chưa có vẽ mà để thành thạo đâu. Tại vì mình mới học cái cơ bản thôi á, thì mình chỉ nắm những cái cơ bản và mình vẽ sơ thôi, chứ còn mà nói về thành thạo thì chưa. Nên là mình muốn là tham gia cái lớp này. Dạ, và chắc chắn là trong 2 ngày học này với những kiến thức mà chị đã học qua những lớp cơ bản thì trong khóa học chuyên sâu này mình sẽ được hiểu thêm, đặc biệt là sẽ được trực tiếp là thực hành vẽ. Và sau khi mình hoàn thành, nếu mà đạt kết quả tốt chắc chắn mình sẽ nhận được chứng chỉ từ chương trình, và khi đó thì chị Anh có thể là tiếp tục mình lan tỏa những cái giá trị từ chương trình này đến với nhiều bạn học sinh hơn nữa. Thì không biết là có bạn nào mà học sinh của chị Anh mà cũng đã có học qua siêu trí nhớ học đường chưa ạ? Có rất là nhiều bạn rồi ha. Thì mình cũng là một trong những cái đối tác của bên chị Thúy Thanh á. Dạ. Thì mình cũng có một học trò của mình cũng có rất nhiều bạn rồi, là mình cũng cho các bạn tham gia những cái lớp học á. Cái lớp học thì một số bạn cũng rất là hào hứng và rất là thích, nên là sắp tới là chị cũng mở một cái lớp á để dạy cho các bạn. Dạ, rất là tuyệt vời. Và càng ngày càng thấy nhiều anh chị chúng ta mở những lớp đào tạo cho các em học sinh, thì một anh chị và nhiều anh chị như vậy nữa thì sẽ lan tỏa được rất là rộng rãi về khóa học này. Thì không biết là những học trò của mình sau khi mà áp dụng của siêu trí nhớ học đường thì có những cái kết quả nào, thì chị Anh có thể là chia sẻ cho lớp học của chúng ta được không ạ? Thật chất thì như con của chị á, con của chị trước thì con của chị thì vẽ thì ảnh cũng chưa có nắm được những cái quy luật đâu, nhưng mà ảnh cũng vẽ được. Và khi mà vẽ xong thì lúc đầu là ảnh chưa có thích học lắm đâu, nhưng mà khi mà ảnh vẽ rồi xong rồi cho ảnh thuyết trình á, chị quay phim, quay video clip lại á, thì ảnh cảm thấy rất là hào hứng luôn. Và thi đua với lại chị của mình nữa. Và học trò cũng vậy, học trò thì mẹ chia sẻ là khi mà bình thường là con học chỉ bình thường thôi, đi học về rồi cũng học bài xong rồi chơi rồi vậy thôi, nhưng mà khi mà cho tham gia cái lớp mà 30 ngày rèn luyện trí nhớ cho con á, thì khi mà học trò của chị vào á thì học rất là thích thú luôn, học mà mê say vẽ. Chị cũng khuyến khích là nếu như mà con vẽ là 1 tháng là con vẽ 30 ngày, và ngày nào con cũng vẽ và con quay, con chụp hình gửi cho cô Anh, thì 1 tháng cô Anh sẽ thưởng cho con 100.000 để uống trà sữa đó. Thì bạn càng hào hứng hơn nữa. Xong rồi ngày nào cũng bắt mẹ là vẽ xong rồi chụp hình gửi qua cho cô Anh, vẽ xong chụp hình gửi qua cho cô Anh. Rồi hỏi lại mẹ thì mẹ nói là bạn mê lắm, nhất là cái phương pháp hành trình á, ghi nhớ á. Bây giờ là bạn ghi nhớ 35 số rồi, 35 số. Và mẹ nói là bạn cứ miệt mài vậy đó, học y như là cuốn hút vậy đó, không cần mẹ nhắc nhở hay là gì hết. Thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc luôn. Dạ, rất là cảm ơn chị Anh. Vậy là chị Anh đã trở thành một trong gọi như là ở bậc là truyền cảm hứng cho các bạn rồi. Và chỉ cần là những cái động lực như vậy thôi là chúng ta đã có thể giúp một bạn học sinh từ trong việc là không thích học mà đã chủ động học, cũng như chị Anh nói là học miệt mài và say mê luôn. Rất là cảm ơn, dạ, rất là cảm ơn tâm huyết của chị Anh đã giúp cho đó là chỉ mới một bạn thôi đúng không chị? Chắc là sẽ có rất là nhiều. Có em của bạn nữa. Ý là mới đầu là em của bạn lớp 1, em bạn lớp 1 thì không có chịu học đâu. Thấy chị học thôi là bạn cứ chạy đi chơi hoài à. Một tuần 2 tuần sau á, tự nhiên cái thấy chị thuyết trình, rồi cái thấy chị vẽ đấy. Xong cái em lớp 1 á mới vô xin vẽ xong rồi đòi cô Anh khen á, xong rồi xin thuyết trình, xong rồi giờ 2 chị em luôn. Giờ 2 chị em làm luôn thì mẹ rất là mừng luôn, tại em á nghịch lắm. Mẹ nói là nghịch lắm luôn mà không chịu học gì hết trơn á.
Rất là tuyệt vời, tức là từ một người nhưng mà mình nhân bản lên dần dần. Và hai chị em học trò của chị Anh, nếu mà sau khi hoàn thành thì có thể là nhiều bạn thấy tấm gương của hai bạn lại tiếp tục cái hành trình đó, và dần dần chúng ta sẽ lan rộng thêm được khóa học này, và đặc biệt là những cái giá trị tuyệt vời từ khóa học để các bạn học chủ động, cũng như là có thêm những cái phương pháp học tập nhẹ nhàng hơn. Rất là cảm ơn chị Anh buổi sáng ngày hôm nay đã chia sẻ rất là nhiều thông tin tuyệt vời, đặc biệt là những cái kết quả mà các học trò của chị Anh đã đạt được. Và hy vọng trong thời gian sắp tới, khi mà chị Anh đã tham gia được lớp học 2 ngày này chuyên sâu về MINDMAP, thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ thêm những cái giá trị tuyệt vời nữa từ phương pháp sơ đồ tư duy đến các bạn học trò của mình, và có thêm nhiều cuộc thi để cho các bạn có thêm động lực trong học tập, được không chị Anh? Rồi, xin cảm ơn con, tôi cảm ơn tất cả mọi người. Dạ, rất là cảm ơn chị Anh rất là nhiều. Và một lần nữa thì Phương Thảo cũng gửi lời chúc đến tất cả các anh chị, chúng ta đã dành thời gian 2 ngày này thì sẽ đạt được rất là nhiều giá trị từ chương trình. Và không để cho các anh chị đợi lâu nữa, anh chị nào chúng ta đã thật sự sẵn sàng để đến với 2 ngày học của chúng ta trong ngày hôm nay thì giơ tay vẫy vẫy và gõ chữ sẵn sàng trong khung chat, được không ạ? Anh chị nào đang rất là sẵn sàng và hồi hộp chờ đón người thầy tuyệt vời của chúng ta thì các anh chị hãy cùng nhau gõ chữ SS trong khung chat nhé. Dạ rồi, rất nhiều anh chị chúng ta đã sẵn sàng rồi đúng không ạ? Dạ rồi, bây giờ em xin mời các anh chị chúng ta sẽ dành một tràng pháo tay thật là lớn, thật nồng nhiệt để chào đón đến với khóa học của chúng ta một người thầy quốc tế rất là đặc biệt, là trọng tài trưởng trọng tài trưởng toàn cầu của giải vô địch sơ đồ tư duy thế giới, thầy Marek Kaspersky. Xin trân trọng kính mời thầy ạ. Hello Marek. Good morning, chào buổi sáng, good morning. Dạ, thầy Marek đã gửi lời chào buổi sáng đến với tất cả các anh chị tham gia khóa học 2 ngày của chúng ta. It's good to be here again teaching people in Vietnam about mind mapping. I'm very, very excited to be here. Và thầy Marek cảm thấy là vô cùng là hào hứng, vô cùng là phấn khởi khi mà đã quay lại với lớp học dạy về sơ đồ tư duy tại Việt Nam với các anh chị. I am so happy to be teaching so many people about mind mapping because it is a life-changing skill. Thầy cảm thấy rất là vui vì là có cơ hội để mà có thể giới thiệu và dạy với các anh chị về sơ đồ tư duy. Vì theo thầy, sơ đồ tư duy là một cái phương pháp, là một cái kỹ thuật mà có thể giúp cho mình thay đổi được rất nhiều điều trong cuộc sống. Ever since I met Tony Bazan, my life has been changed just because of mind mapping. Và thầy có một chia sẻ rằng là từ khi mà thầy Marek có cơ hội được gặp thầy Tony Bazan, và lúc đó là thầy Marek cũng đã được tiếp xúc với sơ đồ tư duy, và lúc đó là thầy Marek, cuộc đời của thầy Marek đã thật sự thay đổi rất là nhiều. I learned mind mapping later in my life, and my life has changed because of it. Và kể từ cái lúc mà thầy Marek bắt đầu tìm hiểu, nghiên cứu và thực hành về sơ đồ tư duy thì cuộc sống của thầy đã thay đổi rất là nhiều. I only wish I had learnt mind mapping when I was at school and university. Và lúc đó thầy Marek ước là phải chi thầy biết được tới sơ đồ tư duy sớm hơn, lúc mà thầy được học ở trong các trường học nè, hoặc là khi mà thầy còn được đi học ở trường đại học thì thầy ước gì thầy biết được sơ đồ tư duy sớm hơn. But one thing I have learned, it is never too late to learn. Nhưng mà có một điều thầy đã nhận ra rằng là không bao giờ quá trễ để mà mình bắt đầu một điều gì đó, đúng không các anh chị? So I want to take you in the next 2 days on a journey of mind mapping. Cho nên trong 2 ngày tiếp theo, thầy Marek sẽ cùng với các anh chị đồng hành cho cái hành trình của mình để tìm hiểu và là thực tập về sơ đồ tư duy. This journey will improve your thinking. It'll improve your creativity, making your life so much better.
Và với cái phương pháp về sơ đồ tư duy sẽ giúp cho các anh chị cải thiện được rất là nhiều về cái khả năng ghi nhớ của mình nè, cũng như là cái khả năng trí tưởng tượng sáng tạo của mình. Your decision to do mind mapping and learn mind mapping is a very, very important one. Và khi mà các anh chị đã đưa ra quyết định rằng là mình sẽ học về sơ đồ tư duy là một quyết định vô cùng là sáng suốt và rất là quan trọng. So I am looking forward to teaching you all aspects of mind mapping. Và thầy sẽ nỗ lực cố gắng với các anh chị trong 2 ngày tiếp theo là sẽ dạy với các anh chị về rất là nhiều về khía cạnh của sơ đồ tư duy. We are going to start with the basics. Why does mind mapping work so well? Và chúng ta sẽ bắt đầu về một cái khía cạnh vô cùng là đơn giản nhất của MINDMAP. Đó là tại sao chúng ta cần phải học và hiểu về sơ đồ tư duy. We will also learn the skills of mind mapping, how to draw them, what are the rules. Và chúng ta cũng sẽ học để mà biết về những cái quy luật, những cái quy tắc để áp dụng trong sơ đồ tư duy. And then finally, we will also learn how to use mind mapping for school, for education, and for the rest of our lives. Và cuối cùng là mình sẽ tìm cái cách nào mà sẽ học được những cách mình áp dụng sơ đồ tư duy vào đúng cách trong cái chương trình dạy của mình nè, trong cái việc học của học sinh và cũng như là trong cái cuộc sống thường ngày của mình nữa ạ. I would like to present the information to you in a number of different ways. Và trong ngày hôm nay thì thầy sẽ có rất là nhiều cách để mà giới thiệu và đưa kiến thức đến với các anh chị. Firstly, we will talk about mind mapping. Đầu tiên là chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận và nói về sơ đồ tư duy. Secondly, I will share some slides with you on the screen so you can see the information that I'm talking about. Và tiếp theo đó là thầy sẽ dùng cái slide chiếu của PowerPoint để mà các anh chị có thể cùng thấy được những cái thông tin mà thầy chia sẻ đến với các anh chị. And then lastly, I have a camera on my piece of paper and I will show you how I draw mind maps, which will make it easier for you to see exactly what I'm doing to help you understand. Và cuối cùng là thầy MINDMAP sẽ có một cái camera để mà cùng chia sẻ với các anh chị về cái cách cũng như là cái thao tác của thầy để mà thầy vẽ mind map như thế nào ở trên giấy, thì các anh chị cũng có thể theo dõi và biết được cái cách là thầy vẽ một cái mind map hoàn chỉnh là như thế nào. So let's get started. Dạ rồi, mình bắt đầu thôi các anh chị ha. I have been a very good friend of Tony Bazan's for many years. Và thầy có chia sẻ là thầy MINDMAP và thầy Tony Bazan là hai người bạn đã rất là thân với nhau. We have traveled all over the world together and had a lot of fun. Và hai người là đã cùng nhau chu du khắp nơi trên thế giới và những cái chuyến đi đó là thực sự rất là vui. We have also spent time in the mind mapping championships. Và hai thầy cũng đã có cơ hội được đi đến tham gia những cái giải đấu vô địch về sơ đồ tư duy trên thế giới. Every year we hold mind mapping championships to choose the best mind mappers in the world. Và giải vô địch sơ đồ tư duy thế giới được tổ chức hàng năm luôn các anh chị, để mà có thể tìm ra được là nhà vô địch xuất sắc nhất để mà trong về cái giải vẽ sơ đồ tư duy. It has been a privilege to have been Tony Bazan's friend for so many years. Và là trong suốt hành trình đó thì thầy MINDMAP và thầy Tony Bazan đã cùng nhau đồng hành và gắn bó khăng khít với nhau. And especially we have had great fun together. Và trong những khoảng thời gian đó thì là hai thầy đã có với nhau rất là nhiều kỷ niệm thú vị ạ. Unfortunately, Tony is no longer with us, but his memory survives and his mind mapping also survives.
Nhưng mà không may là vào năm 2019 thì Tony Puzan đã không còn ở cùng với chúng ta nữa. Nhưng mà thầy Marek tin rằng là những cái di sản, những cái giá trị về sơ đồ tư duy của thầy Tony Puzan để đó thì vẫn còn. So I made a promise to Tony years ago that I will continue teaching his legacy. Và thầy Marek đã có một lời hứa từ nhiều năm trước với thầy Tony Puzan rằng là thầy Marek sẽ tiếp tục cái công việc của thầy Tony, đó chính là sẽ lan tỏa những cái giá trị, những cái lợi ích vô cùng to lớn của sơ đồ tư duy đến với toàn thế giới. So here we are. Vậy thì cho nên là đó là lý do tại sao mà ngày hôm nay chúng ta cùng tham gia khóa học 2 ngày về sơ đồ tư duy cùng với thầy Marek. We are doing the practitioner in mind mapping. Và trong khóa học này là chúng ta sẽ học về những cái cách ứng dụng về sơ đồ tư duy. So successful people who do this course receive this certificate. Và đối với những anh chị nào đã tham gia khóa học này trọn vẹn đủ 2 ngày và sau đó là mình sẽ có một cái bài kiểm tra, và sau khi mà mình hoàn thành bài kiểm tra rồi á thì mình sẽ nhận được một cái tờ chứng nhận giống như vậy. Also, for the very, very best mind map, I would like to present an award from our family. Nhưng mà chưa hết đâu các anh chị ơi, với bài thi nào mà làm vô cùng là xuất sắc luôn thì sẽ nhận được một cái phần thưởng rất là danh giá đến từ gia đình của thầy Marek. One person will win this 18-carat gold-plated medal from our royal house. Dạ, tại vì gia đình của thầy Marek là thuộc dòng dõi về hoàng gia ở đất nước Ba Lan, cho nên là đối với những anh chị nào mà đạt được cái giải là sơ đồ tư duy mà xuất sắc nhất á, thì là sẽ được nhận cái huy chương này của thầy Marek. Và huy chương này đó chính là nó được dát bằng vàng 80 carat đó các anh chị. Once it is decided by the Vietnamese arbiters who has the best mind map, I will send this medal to Vietnam. Và đối với những bài nào mà được điểm cao xuất sắc nhất á, là sẽ được nhận cái huy chương này của thầy Marek gửi về cho các anh chị. So you must listen and understand all of the laws of mind mapping. Và để mà mình có được cái huy chương này là 2 ngày hôm nay là mình phải tập trung cực kỳ là cao độ để mà mình lắng nghe chi tiết những cái lời dạy của thầy để mà mình còn lấy được cái huy chương này, đúng không ạ? So good luck to everyone who wishes to enter for this medal. Dạ rồi, bây giờ là mình cùng nhau gửi lời chúc tốt lành, lời chúc may mắn đến với tất cả các anh chị để mà mình cố gắng tập trung hết sức để mà mình muốn lấy được cái huy chương này ha các anh chị ha. Let's get started. Dạ rồi, bây giờ mình ngồi thẳng lưng lên để mà mình bắt đầu vào lớp học ạ. I need to teach you some basic information so you will understand how mind maps work. Và đầu tiên thì thầy Marek sẽ dạy với các anh chị về những cái kiến thức vô cùng là cơ bản về sơ đồ tư duy để mình hiểu được rằng là tại sao mà chúng ta cần phải sử dụng sơ đồ tư duy. Bazan taught me about the word synergy. Thầy Tony Puzan có nói với thầy Marek về một từ, và cái từ này nó có nghĩa là sức mạnh cộng hưởng. I didn't quite understand what that word meant. Lúc đó thì thầy Marek cũng thật sự là không có hiểu cái từ cộng hưởng, sức mạnh cộng hưởng có nghĩa là gì. Tony explained to me that when you have two things that work together, they produce a third thing that is much more beautiful. Và sức mạnh cộng hưởng có nghĩa đó là khi mà mình có hai vật khác nhau, hai vật hoặc là hai thứ gì đó riêng biệt tách rời với nhau các anh chị, nhưng mà khi mà mình cho hai cái thứ đó kết hợp làm việc cùng với nhau và sẽ tạo ra một cái kết quả, và cái kết quả đó là nó vô cùng là tuyệt vời, nó mang lại cái hiệu quả to lớn hơn là kết quả của hai thứ riêng biệt đó mang lại.
An example of synergy would be one person cannot build a house. Bây giờ mình sẽ có một cái ví dụ cho về sức mạnh cộng hưởng các anh chị nha. Đầu tiên là mình sẽ có ví dụ về một người, và cái người này là không có biết xây nhà. But many people working together can build a beautiful house. Nhưng mà khi mà mình có nhiều người thì nhiều người này sẽ cùng nhau hỗ trợ lẫn nhau để mà mình có thể xây dựng được một cái căn nhà thành hoàn hảo. The example that Tony Bazan gave me was the flower and the bee. Và ví dụ mà thầy Tony đã đưa cho thầy Marek đó chính là ví dụ về một con ong và một bông hoa. When they work together, the flower and the bee can make honey. Và như khi mà mình sẽ có được cái kết quả từ con ong và bông hoa thì sẽ tạo ra đó là về mật ong, đúng không ạ? I said to Tony, that is a wonderful story, but why are you telling me this? Và thầy Marek trả lời với thầy Tony rằng là cái ví dụ này nghe cũng hay đó, nhưng mà tại sao mà anh lại đưa cho tôi cái ví dụ này? Tony Bazan explained that we need to use two parts of our brain to do mind mapping. Và lúc đó thì Tony Bazan đã trả lời rằng là tại vì khi mà chúng ta sử dụng sơ đồ tư duy thì nó đòi hỏi mình cần phải sử dụng cả hai bên bán cầu não của chúng ta. Just like the right side of our brain working with the left side of our brain, together we create something wonderful. Và hai cái bán cầu não đó sẽ bao gồm bán cầu não trái và bán cầu não phải, và mình cùng kết hợp với nhau để mà mình cùng nhau làm việc và tạo ra một cái kết quả là vô cùng là tuyệt vời, vô cùng là to lớn. This is important to understand because most of us use one side of our brain or the other side of our brain more. Dạ, khi mà mình hiểu được điều này đó các anh chị thì nó rất là quan trọng và giúp cho mình thay đổi được rất nhiều điều. Tại vì là theo mà thông thường là chúng ta chỉ sử dụng một bên bán cầu não của mình, hoặc là mình chỉ có xu hướng sử dụng là bên trái nhiều hoặc là bên phải nhiều hơn thôi. This can be a problem. Và cái điều này nó sẽ có thể là dẫn đến một cái hậu quả. I will explain why in a moment, but we need to use both sides of our brain at the same time. Và hậu quả đó là gì thì một chút lát nữa thầy Marek sẽ giới thiệu với mình về cái hậu quả này. Nhưng mà thầy muốn nhấn mạnh với các anh chị rằng là khi mà mình sử dụng sơ đồ tư duy, nó sẽ giúp cho mình có thể hoạt động được cả hai bán cầu não của mình. When we use both sides of our brain, we are able to understand better, have better creativity and imagination, which is very important. Và khi mà mình sử dụng cả hai bán cầu não kết hợp cùng với nhau với các anh chị thì lúc đó là chúng ta sẽ có được những cái sự cải thiện về khả năng ghi nhớ nè, cải thiện về khả năng trí tưởng tượng hoặc là khả năng sáng tạo của mình nữa. Okay, so I understand what synergy means now. Rồi, vậy thì là các anh chị cũng đã hiểu về sức mạnh cộng hưởng là gì rồi, đúng không ạ? So let us look at the both sides of our brain and have a look at which side of the brain are you? Và phần tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cả hai bên bán cầu não trái và bán cầu não phải, và mình cũng sẽ tìm hiểu xem rằng là mình thuộc về bán cầu bên nào. Many of you probably know that each side of our brain has certain skills. Và trong đây cũng là có thể là sẽ có rất là nhiều anh chị đã biết qua rồi về cái phần nội dung là mỗi người trong chúng ta đó, rồi chúng ta sẽ có được mỗi cái bán cầu não sẽ có những cái chức năng riêng biệt, đúng không ạ? So we are talking about cortical skills and our brain's ability to do certain things.
Và bây giờ là chúng ta sẽ cùng nhau nói về cái phần là kỹ năng của vỏ não, và nó sẽ nói về mỗi cái bên bán cầu não sẽ tập trung vào những cái kỹ năng nhất định. So our right side of our brain is very good for imagination and dreaming about new ideas. Và ở bên những cái kỹ năng của bên bán cầu não phải các anh chị thì sẽ tập trung cho những cái gọi là trí tưởng tượng bay bổng này, hoặc là dành cho những người lúc nào cũng rất là thích mơ mộng. If you have good imagination, you might be a right brain thinking person. Và nếu như mà ở đây có các anh chị nào mà một người rất là thích hay tưởng tượng này, hay sáng tạo này, thì chắc hẳn rằng là các anh chị sẽ là sử dụng rất là nhiều ở bên cái phía bán cầu não bên phải của mình. Right brain thinking people like color and art and mixing colors. Và những người nào mà có sử dụng bán cầu não phải nhiều á, thì sẽ rất là thích về màu sắc và sẽ có được những cái cảm nhận rất là tốt về nghệ thuật. Also, right brain people like rhythm and music. Dạ, và bên cạnh đó thì là những người hoạt động về não bên phải, bán cầu não phải á, là sẽ rất là thích về giai điệu nè, về âm nhạc nè. Right brain people are probably very good dancers. Và họ cũng rất là những người rất là thích nhảy múa nữa các anh chị, tại vì nhảy là mình cần phải feel theo nhạc, đúng không ạ? Also, right brain people have a very good understanding of dimension and space around them. Và những người này á, thì họ sẽ cũng có được một cái cảm nhận rất là tốt về cảm quan về không gian và về kích thước. And also, finally, right brain people generally have a very, very good way of seeing the whole picture, understanding everything. Dạ, và ví dụ như là ở cái bức hình ở trên màn hình đó các anh chị, những người nào mà có sử dụng bán cầu não phải nhiều á, thì là khi mà họ nhìn vào bức tranh này thì họ sẽ thấy được toàn cảnh của bức tranh này luôn. They have great imagination. Tại vì là họ là những người có một cái sự tưởng tượng sáng tạo rất là tuyệt vời. These are great skills for mind mapping. Và những cái kỹ năng này là một cái kỹ năng rất là đặc biệt, rất là phù hợp cho cái việc là sử dụng sơ đồ tư duy. So what about the left brain people? Vậy thì là còn những người thường sử dụng bán cầu não trái thì sao à? Left brain people are very good at sequences and lists of information. Và những người mà thường hay hoạt động ở phía bán cầu não trái thì là họ sẽ rất là thích những thứ mà nó có theo trình tự sắp xếp, hoặc là những thông tin được liệt kê sẵn ra. They are very good at computer code, for example. Ví dụ như là những người này là họ rất là giỏi về cái việc là lập trình, viết code cho máy tính. Left brain people are very good with words and being able to use words in a very, very precise way. Và những người này là những người thường sẽ rất là hoạt ngôn các anh chị, là họ có khả năng sử dụng được những từ ngữ và cái kho từ vựng của họ rất là đa dạng và phong phú. They are also very good at numbers, mathematicians, accountants, engineers. Và những người mà hoạt động nhiều về bán cầu não bên trái thì sẽ vô cùng là gọi là kết nối tốt với những con số, tức là họ sẽ là những người như là giáo sư về toán học nè, họ làm về kế toán nè, hoặc là họ cũng thể là kỹ sư nữa. Left brain people also understand things like geometry and drawing lines like an architect. Và cuối cùng thì họ là những người rất là yêu thích về những cái gọi là có đường nét tuần thẳng á, ví dụ như là
về những cái môn học về toán học, về hình học về các anh chị, hoặc là về những kiến trúc sư để mà vẽ ra những cái sơ đồ cấu trúc trên nhà. And left brain people are very good with logic and analyzing problems. Dạ, và cuối cùng họ là những người rất là yêu thích cái sự mà logic, có tính hợp lý và rất là thích phân tích những cái thông tin. So left brain people are very good at mind mapping as well. Vậy thì là những người mà thường hay hoạt động về bán cầu não bên trái đó thì cũng có thể là sử dụng sơ đồ tư duy rất là tốt. So what does this mean? Is one side better than the other side? Dạ, vậy thì là theo các anh chị nghĩ rằng là ở phía bán cầu não sẽ tốt hơn là bán cầu não trái, hay là bán cầu não phải là sẽ tốt hơn cho việc sử dụng sơ đồ tư duy? Let me ask you a question. Dạ rồi, trước khi trả lời câu hỏi này thì thầy Marek có một câu hỏi dành cho các anh chị. What side of the brain is an artist? Tell me, write it in the chat. Dạ, bây giờ câu hỏi đầu tiên của thầy Marek là theo các anh chị, những người mà về nghệ sĩ á, thì họ sẽ nằm ở phía bên bán cầu não nào ạ? Mình gõ vào trong khung chat giúp thầy nha. Most people are saying right brain. Some people are saying 1 and 2. Both sides. How is this possible? Dạ, Right brain. có một vài anh chị thì trả lời là ở phía bên bán cầu não bên trái, nhưng mà cũng có một vài anh chị là trả lời là cả bên trái và cả bên phải, tức là cả hai bên luôn. Most of you are saying right brain and a few of you are saying both, but I haven't seen anyone say left. Dạ, thì có một vài người đã nói là bên phải hoặc là cả hai, nhưng mà là thầy không có thấy ai nói là ở bên trái hết nha. Which side of the brain is a poet? Vậy thì còn những nhà thi sĩ, nhà thơ thì sao ạ? Thì họ sẽ là ở phía bán cầu não ở bên nào, bên trái hay là bên phải? Tell me, write down, what side is a poet? Dạ rồi, mình trả lời câu hỏi của mình ở trong phần chat các anh chị nha. Bên trái, bên phải hay là bên trái ạ? Left, right, both. Left, left. Most people are saying left. A person who loves words and uses words. Okay. Thi sĩ, nhà thơ là một người, đó những người rất là thích, có niềm đam mê về ngôn từ, đúng không ạ? Thì cho nên là mình nghĩ là sẽ là ở bên trái. Which side is a lawyer? Vậy thì còn luật sư thì sao các anh chị? Left, logic, words. Luật sư thì mình cần phải có tính logic nè, suy nghĩ hợp lý thấu đáo nè, và mình cần phải sử dụng ngôn từ rất là sắc bén, đúng không ạ? Okay. Which side is Albert Einstein? Dạ rồi, người thứ tư đó là nhà bác học Einstein, thì bán cầu não của ông sẽ sử dụng bên nào, bên trái, bên bán cầu não trái hay là bán cầu não phải? This is a hard one. Câu trả lời này khó nha. Some say left, some say right, some say both. Which one? Có một vài anh chị trả lời là bên bán cầu não trái, và cũng có một anh chị khác trả lời là bán cầu não phải, và cũng có người là trả lời cả hai nữa. Vậy thì câu trả lời nào là đúng à? In a moment, I'm going to não trái và bán cầu não phải. So this is important that we discuss this.
Cho nên là nó rất là quan trọng để mà mình cùng nhau bàn luận và thảo luận về những câu hỏi vừa rồi. But before I tell you the answers to the 4 different people, I want you to think about what side of the brain are you? Dạ, và trước khi thầy Marek đưa ra câu trả lời về 4 câu hỏi của 4 cái ví dụ vừa rồi đó các anh chị, thì thầy có một câu hỏi dành cho các anh chị, đó chính là mình nghĩ là mình sẽ là người thiên về sử dụng bán cầu não phía bên phải. I like art. Tại vì thầy là một người rất là yêu thích nghệ thuật. I love colour. Thầy cũng rất là yêu thích về màu sắc nữa. I have a very good imagination. Và thầy có một cái trí tưởng tượng vô cùng là phong phú luôn. I painted this picture of Tony Bazan. Bức tranh của thầy Tony Bazan này là thầy Marek tự vẽ ra các anh chị. So I am right brain. I do not like brain because I always make plan. I'm logical, things like that, which is a good understanding of the left and right brain. Dạ, thì để mà mình có thể hiểu được rằng là mình thuộc về phía bán cầu não trái hoặc là bán cầu não phải, thì nó sẽ giúp cho mình có thể hiểu được là tại sao mình có thể áp dụng được sơ đồ tư duy. Now I'm going to answer the question, which side of the brain are these people? Và bây giờ mình sẽ quay lại với 4 ví dụ vừa rồi, mình sẽ cùng nhau đi tìm hiểu câu trả lời là những cái 4 người ở trên màn hình là họ sẽ thiên về bán cầu não trái hay là bán cầu não phải. You might be surprised that all of these people who are very good at what they do, they all use both sides of their brain. Và câu trả lời của thầy Marek thì chắc hẳn sẽ làm các anh chị rất là bất ngờ, vì những người ở trên màn hình là họ đều sử dụng cả hai bán cầu não của mình đó các anh chị. Very good artists love to use color, but they must understand lines and geometry. Và với những người về nghệ sĩ, về vẽ thì là họ chắc đòi hỏi là họ phải có một cái sự tưởng tượng sáng tạo nè, nhưng bên cạnh đó thì đòi hỏi cái bức tranh của mình nó phải có những cái đường nét và những cái bố cục, đúng không các anh chị? A poet is very good with words, left brain, but also is very creative and imaginative in their stories, right brain. Và những người về nhà thơ, về là thi sĩ nè, thì họ sẽ rất là hoạt ngôn về, và cho nên là họ sẽ sử dụng ở cái bán cầu não phía bên trái, nhưng mà đồng thời thì họ cần phải có một cái trí tưởng tượng sáng tạo để mà làm cho cái nội dung, cái câu chuyện của mình nó được cuốn hút hơn. The same with a lawyer uses both sides of the brain. Và tương tự như vậy thì đối với là một người luật sư thì họ cũng phải sử dụng cả hai bên bán cầu não của mình. Albert Einstein gave us the law of relativity. Và nhà bác học Einstein đã đưa cho chúng ta một cái định luật là định luật về vạn vật hấp dẫn, đúng không ạ? Mathematics, E equals MC squared. Và mình sẽ có một cái công thức về vật lý của thầy của Albert Einstein, đúng không ạ? Very left brain.
Vậy thì là chắc hẳn là ông là một người sử dụng ở bán cầu não phía bên trái rồi. But he also had an amazing imagination. Nhưng mà bên cạnh đó nha, Einstein là một người có một cái trí tưởng tượng rất là phong phú luôn. So it's not really accurate to say we are right or left brain. Vậy thì là sẽ không có thật sự là chính xác nếu như mà mình chỉ nói rằng mình là một cái người về ở hoạt động nhiều về phía bán cầu não trái hoặc là phía bán cầu não phải. And it is better to say that we use more of one side than we do the other side. Vậy thì là mình sẽ có một cách nói chính xác hơn, đó chính là chỉ là hiện tại mình đang sử dụng ở bên bán cầu não trái nhiều hơn bên phía bán cầu não phải hoặc là ngược lại thôi. This is important to understand when we are thinking about mind maps. Và khi mà mình đã hiểu được cái điều này á, thì nó sẽ giúp cho mình vận dụng và luyện tập được rất là nhiều khi bắt đầu thực hành cho sơ đồ tư duy. Mind maps utilize both sides of our brain. Và sơ đồ tư duy sẽ giúp cho chúng ta có thể kết hợp có thể vận dụng được cả hai bên của bán cầu não. So that's important to understand. Vậy thì cho nên là những kiến thức của thầy Marek ngày hôm nay thì sẽ giúp cho các anh chị có thể hiểu ra được những cái điều vô cùng là quan trọng này. So when I think about how important our brains are, I think about how many brain cells do we have for thinking. Yeah. Khi mà mình đã hiểu ra được rằng là não bộ của chúng ta có hai bên bán cầu não trái và bán cầu não phải rất là kỳ diệu rồi đúng không ạ? Thì thầy Marek bắt đầu tiếp tục đặt câu hỏi rằng là vậy thì là ở bên trong não bộ của mình sẽ có bao nhiêu tế bào não? We have many brain cells that we use for thinking, more than 1 million. Và khi mà chúng ta suy nghĩ chúng ta đã sử dụng rất là nhiều tế bào não ở bên trong não bộ của mình. I want you to guess how many brain cells does each person have? Dạ, bây giờ thầy Marek sẽ có một câu hỏi dành cho các anh chị rằng là các anh chị có thể thử đoán xem là mình có bao nhiêu tế bào não được không ạ? Do we have 10 million or 100 million brain cells? What do you think? Và các anh chị thử nghĩ xem là mình có khoảng bao nhiêu ha? Mình có khoảng chừng 100.000 hoặc 1 tỷ hay là 1 triệu hay là khoảng bao nhiêu tế bào não? Scientists don't really know the exact number, but they believe it is between 300 billion to 1 trillion brain cells. Và các nhà khoa học thì vẫn chưa được tìm ra được con số chính xác của cái tế bào não mà mình có là bao nhiêu, nhưng mà họ tin rằng là nó sẽ nằm đâu đó khoảng cả 1.000 tỷ tế bào não mà bên trong não bộ của chúng ta đang có. 1,000 billion brain cells for each of us. Và mỗi người chúng ta là đã có khoảng 1.000 tỷ tế bào não ở bên trong rồi đó các anh chị. I often wonder how big that number is. I can't imagine how big that number is. Vậy thì là cái con số đó các anh chị mình có thể tưởng tượng ra được, hình dung ra được là con số đó nó to và nó khủng lồ đến thế nào không ạ? So I did this little example. Vậy thì cho nên là để mình có thể hình dung được ra con số này thì thầy Marek đã có một cái ví dụ nho nhỏ. If we look at what a $100 US looks like, it looks like this. Bây giờ mình sẽ tưởng tượng là mình có một cái tờ tiền và cái tờ tiền này là $100 Mỹ. Dạ, mình sẽ lấy cái ví dụ một tờ tiền tương ứng với lại là một cái tế bào não của mình các anh chị ha. Let's imagine this $100 note represents
100 brain cells. Và bây giờ là tiếp theo là cái tờ tiền này á, là một lát nữa là nó sẽ được nhiều hơn, và mình sẽ lấy ví dụ là một tờ tiền $100 sẽ tương ứng với lại một tế bào não bên trong cái não bộ của mình. Then 10,000 brain cells in notes look like this. Dạ, rồi vậy cái tờ tiền này nó đã bây giờ nó đã được nhiều hơn, bây giờ nó đã thành là $10,000 rồi nó nhiều hơn một chút rồi các anh chị ha. $1 million looks like this. Vậy thì là bây giờ là 1 triệu, là cái sắp này đó nó dày hơn, nó nhiều hơn rồi nè. $100 million or 100 million brain cells. Vậy thì bây giờ là cái sắp, cái chồng tiền này các anh chị thấy trên màn hình, bây giờ nó đã được tăng lên, nó thành là $100 triệu rồi ạ. How about 1 billion brain cells? Vậy thì là 1 tỷ thì cái tiền của mình nó sẽ nhiều hơn như thế nào ạ? Wow, that's a lot. Nhiều tiền quá đúng không các anh chị? $1 tỷ thì nó sẽ nhiều. But still not 1 trillion brain cells like we have. Nhưng mà con số đó thì vẫn phải chưa là con số 1.000 tỷ mà mình đang nói tới đâu ạ. This is what 1 trillion dollars looks like. Và đây, wow, trên màn hình đây là một con số 1.000 tỷ, nó sẽ xuất hiện với cái gọi là cái không gian như vậy. Wow, that is a very, very large number of brain cells represented as money. Dạ, mình có thể tưởng tượng được là với cái sự rộng lớn của cái tiền là 1.000 tỷ, nó sẽ tượng trưng cho là bên trong não bộ của chúng ta đang có là khoảng 1.000 tế bào não ở bên trong. So then Tony Bazan said to me, if we have so many brain cells, how many connections are possible in our brain? Và thầy Tony Bazan lúc này đặt câu hỏi với thầy Marek, nếu như mà mình có rất là nhiều tế bào não như vậy bên trong não bộ á, vậy thì là các mối liên hệ, các mối liên kết giữa các tế bào não với nhau thì sao? This is important because the connections between our brain cells are how we think. Tại vì là cái điều này nó sẽ thể hiện ra được một cái ý nghĩa rất là quan trọng, nó sẽ cho thấy được là cái sự liên kết giữa các tế bào não với nhau thì sẽ thể hiện được cái cách mà chúng ta suy nghĩ. So every single brain cell that we have can connect to the other brain cells. Tại vì là như mình thấy là một cái tế bào thần kinh ở bên, một cái tế bào não ở bên trong thì nó sẽ liên kết với những cái tế bào não khác. One cell connects to 10,000 around it. Và mình sẽ có là một tế bào thần kinh, một tế bào não sẽ liên kết với 10.000 tế bào khác. One brain cell can make this number of connections in our brain. Vậy thì các anh thấy trên màn hình, các anh chị thấy trên màn hình là mình có một con số là số 1 và rất là nhiều số 0 ở đằng sau, là cho nên là mình sẽ thấy được bên trong não bộ của mình là có rất là nhiều các mối liên kết được tạo ra từ các tế bào não. That's a very large number. Đó chắc hẳn là một con số rất là to lớn đúng không ạ? So how many connections can our entire brain make with 1 trillion brain cells? Vậy thì là các anh chị mình thử nhẩm thôi, là bên trong não bộ của mình sẽ có tổng cộng bao nhiêu là các mối liên kết với cả 1.000 tỷ tế bào não như vậy à? If I were to write the number of brain cells 1,0,0,0,0, how long would that number be? Và bây giờ nếu mà mình thử làm một cái phép tính ha, mình sẽ viết nó ra những cái con số là bao gồm số 1 và cứ rất là nhiều số 0 ở đằng sau trên một cái tờ giấy. I could write 1 trillion easily on this page.
Và thầy có thể là viết khoảng chừng đâu đó 1.000 tỷ, viết được ra con số 1.000 tỷ ở trên cái trang giấy. So for all the possible connections and thinking power of our brain, how long would this piece of paper need to be to write that number? Vậy thì là để mà mình viết ra được hết tất cả những cái con số đó, thể hiện ra được hết tất cả những cái mối liên kết mà bên trong não bộ của chúng ta đang có, viết ra trên một tờ giấy, thì anh chị nghĩ là cái tờ giấy đó nó sẽ phải dài tới bao nhiêu để mà có thể chứa được những cái thông tin này? Would it be from one side of my office to the other side? That's a long piece of paper. Và cái tờ giấy mà mình dùng để mình viết các anh chị, nó có thể rất là dài, nó có thể phủ kín cả cái văn phòng của thầy Marek luôn. Would it be 1 kilometer long piece of paper? Và cái tờ giấy này nó có thể kéo dài cả 1 km luôn đó anh chị. What do you think? Show me on the chat. Tell me how many kilometers or part of a kilometers does the paper need to be? Dạ, còn các anh chị thì sao ạ? Các anh chị nghĩ là cái tờ giấy này nó sẽ có cái chiều dài là khoảng bao nhiêu cây số, bao nhiêu km của mình để mà có thể chứa được tất cả những cái thông tin này? Anh chị gõ xuống phần chat cho em và thầy có thể thấy được câu trả lời của mình nha. 5 kilometers, 10 kilometers. Dạ, mình nghĩ nó là bao nhiêu ạ? 5 cây, 10 cây, 9 cây hoặc là bao nhiêu? If I had a piece of paper 5 kilometers long and wrote a number, it would be a very, very big number. Và cho nên là nếu như một tờ giấy mà nó có độ dài tương ứng với lại 5 km mà viết ra những cái thông tin là số 1 rồi 0,00000 ở trên đó thì nó rất là nhiều. Tờ giấy đó nó vô cùng dài luôn. 7 kilometers, 10 kilometers, 100. Somebody said 1,000 kilometers. That's all the way across the country. Có vài người chia sẻ ra là dài đâu đó khoảng chừng cả 100 cây, xong rồi là có khoảng chừng 10 cây, rồi 100 cây là cũng là dài, nó đủ để mình đi từ thành tỉnh này luôn tới một cái tỉnh khác luôn á các anh chị. I would get a very sore hand writing this number. The answer you may be very surprised to learn. Và câu trả lời thầy Marek sắp nói ra thì chắc chắn sẽ làm các anh chị rất là bất ngờ luôn nè. The piece of paper needs to be 10.5 million kilometers long. Và chiều dài của cái tờ giấy này nó sẽ là cần khoảng là 10.500.000 km đó các anh chị. How long is that? 10.500.000 km. Vậy thì là cái chiều dài này mình có thể tưởng tượng là nó dài đến đâu các anh chị ha? 10.500.000. Ôi, quá trời dài luôn. That piece of paper is not 10 kilometers long. It can go around our Earth 260 times. Thì lúc này tại vì cái đơn vị là nó quá lớn rồi, cho nên là mình sẽ không có cần dùng cái km để mình đo lường nữa, mà mình sẽ đo lường cái chiều dài nó sẽ có thể là đủ để mà đi vòng quanh trái đất 260 lần các anh chị, 260 lần. Or the piece of paper could go to the moon and back 54 times. Và cũng với cái chiều dài đó là mình có thể là đi từ cái vị trí của mình ở trái đất đi ha, mình lên mặt trăng, mình đi xong rồi mình đi về, đi lên đi về, cứ như vậy mình đi đủ 54 lần. These numbers make me very happy. Và cái kết quả này, cái con số này làm cho thầy cảm thấy vô cùng là sung sướng. It tells us we have almost infinite mind power. Tại vì là con số này giúp cho thầy và giúp cho chúng ta nữa hiểu được rằng là
ai cũng có một cái trí lực, một cái khả năng mà vô hạn, đúng không ạ? That is brilliant. Và điều này cũng có nghĩa là chúng ta đều là thiên tài. It is the same for men and women, no difference. Và đều là thiên tài thì không có bất kể mình là nam hay là mình là nữ hết, mình là trẻ hay mình là già, ai cũng đều là thiên tài. This makes me very happy, but there is some bad news as well. Điều này làm cho thầy cảm thấy rất là hạnh phúc, rất là vui sướng luôn. Nhưng mà bên cạnh đó cũng có một cái tin mà làm cho thầy cảm thấy cũng buồn không kém. If you think that we have such amazing brain power, why do some people fail? Vậy thì nếu như chúng ta có được một cái năng lực vô hạn, một cái bộ não của thiên tài, vậy thì là tại sao vẫn có người chưa được thành công, vẫn có người là đâu đó còn bị thất bại? This is a very, very important question to answer. Và để mà trả lời câu hỏi này được đặt ra là rất là quan trọng, cần phải đi tìm hiểu được cái lý do để mà trả lời được cho câu hỏi này. We need to discover why so many people fail. Và chúng ta cần phải tìm cái lý do rằng là tại sao vẫn có rất là nhiều người còn đang thất bại. Tony Buzan looked at this question very, very carefully. Và thầy Tony Buzan đã đi tìm câu trả lời cho cái câu hỏi này trong rất là nhiều năm. Tony told me that this question was worrying him because when he was at university, he was failing. Và câu hỏi này nó làm cho thầy Tony Buzan cảm thấy rất là trăn trở và rất là lo lắng. Tại vì là cái việc học của thầy Tony Buzan khi mà thầy còn đang học ở trường đại học á, thì là nó không có nhiều thành tích tốt đẹp sáng sủa cho lắm. This was of great concern to him, so he worked very hard to discover why people fail. Và đó là nó được biến thành một cái nỗi trăn trở rất là lớn của thầy Tony Buzan để mà thầy có thể nghiên cứu nè, tìm tòi và để đi trả lời được cho cái câu hỏi này. And he discovered Và cuối cùng he discovered that this is the reason we fail. It's the way we feed our brain with information. Và cuối cùng thầy Tony Buzan đã tìm được câu trả lời, đó chính là chúng ta thất bại là vì cái cách mà chúng ta đưa thông tin vào bên trong não bộ của mình. When we're at school, when we're at university or business, we write information like this. Và khi mà chúng ta tham dự vào một cái lớp học nè, hoặc là khi mà mình tham dự một cái cuộc họp, khi mà chúng ta ngồi ở trong cái giảng đường của trường đại học, chúng ta tiếp nhận thông tin, mình ghi chép lại theo một cái cách rất là truyền thống luôn, giống như là trên cái màn hình mà thầy đang chia sẻ vậy đó các anh chị. This is how I recorded information for most of my life. Và đây cũng là cái cách mà thầy Marek đã áp dụng và gọi là ghi chép và là học trong suốt rất là nhiều năm cho cái công việc học của thầy. And this was the worst thing I could do. Và đó là một cái điều mà nó là thầy được coi là một cái điều rất là tệ của thầy để mà làm cho trong cái việc học hành của mình. When I write like this, it is very difficult to remember what I have written. Và khi mà thầy Marek viết và trình bày với cái hình thức như vậy á, thì làm cho thầy cảm thấy rất là khó để có thể ghi nhớ được thông tin. It takes a lot of time to write notes like this. Và nó làm cho thầy phải lãng phí, tốn rất là nhiều thời gian để mà ghi nhiều thông tin như vậy. We spend our concentration on writing and not thinking of new ideas. Tại vì là chúng ta đã dành toàn bộ cái sự tập trung của mình để mà viết ra được những cái thông tin như vậy, thì mình sẽ không có còn cái sự sáng tạo mới mẻ nào hết khi mà mình tiếp nhận những cái thông tin kiến thức mới.
And when we read these notes later, it's very, very hard to do revision and find important information. Và khi mà chúng ta ôn tập lại đó các anh chị, khi mà mình sẽ coi lại những cái thông tin mà mình ghi á, thì nó rất là khó để cho chúng ta có thể xem lại, review lại kiến thức, những cái nội dung mà mình đã ghi. There are too many unnecessary words. Và trong nội dung này ta cũng sẽ có rất là nhiều từ không cần thiết. My university students would always write their notes when I say something important. Và khi mà thầy Marek có những cái lớp dạy ở trên trường đại học á, thì là các học sinh của thầy cũng đã sử dụng những cái cách này để mà ghi chép lại cái bài giảng của thầy Marek. So if I said something, they would write exactly what I said. Và ví dụ như là thầy Marek nói một cái câu nào đó, thì là tất cả những bạn học sinh này sẽ ghi chép lại y chang luôn, từ dấu chấm dấu phẩy trong cái câu nói của thầy. This is a problem. Và cái này thật sự là một cái vấn đề rất là to lớn. Another way people take notes is to make notes whenever they think of an idea. Và còn một cái cách khác mà học sinh sẽ thường ghi chú, đó chính là ghi lại những cái ý mà gọi là được đề cập tới, những cái ý mà quan trọng trong cái ý mà được nói tới các anh chị. And the last way people tend to make notes is just jotting down important information in a categories. Yeah. Hoặc là còn một cái cách cuối cùng, đó chính là họ sẽ cắt nhỏ những cái ý đó ra, những cái ý mà đối với họ là quan trọng, những cái ý mà đối với họ là lúc đó là họ cảm thấy họ muốn ghi nhớ được nó, và họ sẽ cắt nhỏ nó ra và sẽ ghi chú lại, xong rồi sẽ sắp xếp theo một cái thứ tự, giống như là một la mã, hai la mã, ba la mã, xong rồi là ABC sẽ có bao gồm ý chính, và ý chính đó sẽ có nhiều cái ý phụ nhỏ bên trong. 95% of people will use one or a combination of these ways to make notes. Và các anh chị có biết không, là có tới 95% tất cả những học sinh, sinh viên hay là những người đi làm trong các công ty, trong các doanh nghiệp là đều sử dụng một trong ba cái cách kiểu ghi chép phổ biến truyền thống mà thầy Marek vừa chia sẻ. Tony Bazan discovered that this is why most people fail. Và đó chính là câu trả lời cho lý do tại sao mà có rất là nhiều người vẫn chưa được thành công, vẫn còn thất bại. Tony Bazan was failing at university and he needed to find a new way of writing information so he would remember. Và cũng như là thầy Tony Bazan đã rất là chật vật với cái việc học của mình ở trên trường, cho nên là thầy quyết tâm cần phải tìm một cái cách nào đó mới mẻ hơn, nó sáng tạo hơn để mà thầy có thể ghi chép đưa thông tin vào bên trong não bộ của mình, để mà thầy có thể nhớ được thông tin kiến thức nó được lâu hơn, được tốt hơn. This is where mind maps was invented. Và đó cũng là một cái thời khắc, cũng là một cái lúc để mà cho MINDMAP, sơ đồ tư duy, được ra đời. So before we have a break, I am going to look at the way and the reasons writing is bad, and then how mind maps are better. Dạ, và trước khi mình có một cái giờ giải lao thì là thầy Marek sẽ chia sẻ với các anh chị về những cái lý do tại sao mà mình không có nên làm theo cái kiểu ghi chép truyền thống, mà thay vào đó là mình sẽ sử dụng phương pháp sơ đồ tư duy. This will help you understand why recording information using mind maps is so much better for understanding and memory. Và qua những cái chia sẻ này thì mình sẽ hiểu được rằng là tại sao mà mình sử dụng sơ đồ tư duy để mà ghi lại những cái thông tin kiến thức thì nó lại là quan trọng và nó hiệu quả hơn nhiều so với lại cách ghi chú theo kiểu truyền thống. When
I teach my university students, I ask them to write some notes about what I am saying. Và khi mà thầy Marek có những cái lớp dạy ở trên trường, thầy sẽ nói với học sinh rằng là sẽ phải ghi chú lại những cái ý quan trọng mà thầy giảng cho sinh viên. They take a pen and write the information. Và lúc đó là học sinh của thầy bắt đầu cầm trên tay một cái viết, xong rồi là viết xuống những cái ý quan trọng mà thầy giảng. A pen is one color. Và lúc đó là một cây bút thì nó chỉ có một màu thôi, đúng không các anh chị? Notes taken in one color are much harder to remember. Và lúc đó cái bài ghi chú của mình đó là nó chỉ xuất hiện có một màu thôi, thì lúc đó là nó sẽ làm cho não bộ của mình rất khó để có thể ghi nhớ được thông tin. They also do not stimulate your brain. Và khi mà không có nhiều màu sắc như vậy á, thì nó cũng sẽ không có kích thích được não bộ của mình đó. How often have you read a book and then used this to highlight the most important information? Và khi mà các anh chị đọc sách thì các anh chị có thường á là hay lấy mình lấy một cái cây bút highlight để mà mình tô lên những cái ý hoặc là những cái đoạn nào đó mình cảm thấy nó hay, mình cảm thấy là nó cho mình được cái thông tin giá trị hữu ích, đúng không ạ? Everyone. Tất cả chúng ta đều làm như vậy. Khi mà mình đọc sách này hay mình đọc một cái bài nghiên cứu nào đó, mình đều dùng cái bút highlight để mà mình đánh dấu lại những cái nội dung mà mình thấy là nó hay. You use a bright color and you remember it better. Thì lúc đó là mình dùng một cái màu sắc nó nổi bật hơn, và thì những cái màu sắc đó nó làm cho cái thông tin mình cũng sẽ dễ dàng ghi nhớ được hơn. It's hard work to write a lot of notes or to type a lot of notes. Và khi mà phải viết rất là nhiều chữ, rất là nhiều thông tin như vậy thì sẽ làm cho mình phải tốn rất là nhiều thời gian và công sức. Also, we write in sentences. Và đồng thời thì các bạn ghi chú theo những cái kiểu truyền thống như vậy á, là sẽ thường viết theo một cái dạng câu, viết hết câu này tới viết câu khác. We also include many words that are just there for grammar. Và có những cái câu á là nó không có cần thiết, nó chỉ dùng khi nào mà mình cần viết những cái bài tập bằng văn, hoặc là mình viết những cái bài gọi là cho quyển viết thôi, viết thư thôi à. They do not send us information. Và lúc đó là những cái câu viết nó dài như vậy thì nó sẽ không thật sự truyền tải được cái thông điệp, những cái nội dung thông tin ghi nhớ của mình. When we look at many pages of notes, it is hard to look at the big picture. Và khi mà mình cần phải ôn tập lại tổng quát kiến thức á, mà mình phải xem hết trang này, mình lật từ trang này lật qua trang khác, thì lúc đó là cái gọi là cái nội dung tổng quan của cái kiến thức của cái bài đó, thì nó làm cho mình rất là khó để mà xem được bao quát nội dung. It is hard to find important information unless you use one of these. Và nó sẽ làm cho mình rất là khó để mà có thể truy lại, để mà xem lại những cái nội dung nào mà quan trọng mà mình muốn xem. So a lot of time is wasted. Cho nên là lại một lần nữa phải tốn rất là nhiều thời gian. Once you have written a page of notes, it is very hard to add extra information on that page. Và khi mà mình có một cái trang, mình viết cái ghi chú của mình vào cái trang giấy đó rồi á, và lúc đó là mình viết xong rồi cái mình mới nhận ra là cần phải có bổ sung thêm một vài thông tin. The information is disconnected. Và lúc đó là những cái thông tin mà mình thêm vào á, nó không có được gọi là liên tiếp với nhau, cho nên là lúc đó coi như cái thông tin mà mình bổ sung lúc sau rồi nó đã có một cái sự không còn liên kết với lại cái nội dung mà mình đã viết trước đó. And importantly,
lots of notes are very hard to remember. Và cuối cùng là với những cái nội dung ghi chú nó dài dòng như vậy á, thì nó sẽ làm cho mình rất khó để có thể ghi nhớ. So when it comes to revision, whether it's schoolwork or business work, it is difficult. Vậy thì cho nên là tới những cái lúc mà nó vô cùng là quan trọng, như là đi thi giữa kỳ, đi thi cuối kỳ, hoặc là mình cần phải tổng hợp lại thông tin để mình làm báo cáo cho cái công việc của mình á, thì lúc đó mình cảm thấy vô cùng là khó khăn để mình có thể tổng hợp được thông tin, đúng không các anh chị? So we are now going to take a short break. Every 1 hour, we just take a short break. Và bây giờ là mình sẽ có một cái phần giải lao ngắn. Thì khi mà mình học một tiếng đồng hồ thì mình sẽ có một cái giờ giải lao ở giữa. As you are going to learn tomorrow, taking a break has amazing effect on your remembering. Và trong buổi học ngày mai thì các anh chị sẽ hiểu được là tại sao nghỉ giải lao nó lại là quan trọng đến như vậy cho cái việc học của mình. So let's take a break and I will explain that tomorrow. 10 minutes and then we will be back to look at how mind maps are much better than writing notes. Dạ rồi bây giờ thì các anh chị sẽ có 10 phút để mà nghỉ giải lao. Thì trong 10 phút nghỉ giải lao rồi mình sẽ quay trở lại với lớp học các anh chị ha. Trong 10 phút này thì mình không có cần phát ra Zoom, thì mình tranh thủ mình đứng dậy đi giải lao, rồi mình xả nước, rồi mình đi duỗi gân cốt gì đó. Hết 10 phút mình quay lại tiếp tục với lớp học các anh chị nha. So get yourself a nice drink, relax, and I will see you in 10 minutes. Dạ rồi bây giờ mình đi lấy cho mình một cốc nước, mình uống nước, mình bổ sung, xong rồi là 10 phút sau mình sẽ quay lại với lớp học ạ. Okay, goodbye Marek. See you Bye-bye. later. Yes.
Hello. Dạ các anh chị ơi, mình quay trở lại với lớp học nha. Mình kết thúc giờ giải lao của mình rồi. Welcome back, everyone. Chào mừng các anh chị quay trở lại với lớp học ạ. I'm very grateful for you to be so patient with me this morning. Và thầy cảm thấy rất là vui vì các anh chị đã dành thời gian kiên nhẫn để mà mình cùng tham dự cái khóa học ngày hôm nay. It is very important that we understand why mind maps are so important, and that is what we have been doing. Và chúng ta đang cùng nhau tìm hiểu rằng là tại sao sơ đồ tư duy lại có một cái hiệu quả vô cùng là quan trọng tới như vậy. We will now talk a little bit more about mind maps and how they were invented and how they are so good for learning. Mình đã nói về những cái cơ bản về sơ đồ tư duy nè, và cái sơ đồ tư duy được ra đời như thế nào, và tại sao sơ đồ tư duy lại đem đến những cái hiệu quả lớn tới như vậy. Just before the break, we talked about how typing or writing notes was very difficult. Và trước khi mà mình có cái giờ giải lao đó các anh chị, thì mình cũng đã tìm hiểu lý do tại sao mà cái cách ghi chép truyền thống nó lại không hề giúp ích được gì trong cái việc là mình ôn tập và ghi nhớ được thông tin. We'll now look at how mind maps are better. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu rằng là tại sao sơ đồ tư duy sẽ lại tốt hơn như vậy. The first thing is mind maps are very colorful. Và điều đầu tiên mình nhìn vào mind map thì mình sẽ thấy rằng là mind map là một cái công cụ vô cùng là nhiều màu sắc rực rỡ, đúng không ạ? They leave a very strong memory and they help our imagination and our creativity. Và mind map sẽ giúp cho chúng ta thể hiện được những cái tư duy nè, được những cái ý tưởng của mình một cách vô cùng là sáng tạo. Just like this does. Cũng sẽ giống như là những cái hình mà các anh chị có thấy ở trên màn hình không ạ? The other thing about mind maps is they're very easy to draw. Và để mà vẽ được một cái sơ đồ tư duy là vô cùng là dễ dàng. They're quick and they give an overview of the whole topic. Và để mà mình có thể vẽ được sơ đồ tư duy thì rất là nhanh chóng nè, và mình cũng có thể là mình kiểm tra lại được cái nội dung tổng quát, được cái bao quát được cái nội dung mà mình thể hiện trên cái bài vẽ sơ đồ tư duy của mình. They do this all on one page. Và tất cả nội dung đó chỉ thể hiện trên một trang giấy mà thôi. This is a mind map that I drew and everything can go on the one page. Và anh chị có thể thấy được không, mà cái bài vẽ mind map của thầy là thầy vẽ tất cả toàn bộ nội dung trên đó là chỉ xuất hiện trên một cái trang giấy mà thôi. Also, mind maps only use keywords. Và bên cạnh đó thì mind map chỉ sử dụng từ khóa. The keywords are just the most important words, the most meaningful words. Và từ khóa đó nó phải được chọn lọc rất là kỹ lưỡng. Cái từ đó phải là cái từ nó quan trọng nhất, và cái từ đó là phải là một cái từ mà thể hiện được những cái ý nghĩa nhất cho cái nội dung mà mình muốn trình bày, cho cái nội dung mà mình muốn thể hiện trên cái sơ đồ tư duy của mình. Also, mind maps are easy to add new information. Và khi mà mình muốn bổ sung một cái thông tin nào đó mới thì nó cũng cái thao tác của mình bổ sung thông tin nó cũng sẽ rất là dễ dàng. If I have a branch here that I called exercise, I can easily think of more words to add to that idea.
Và như các anh chị có thể thấy trên màn hình là mình có một cái ví dụ là exercise là tập thể dục, và thầy vẫn còn có thể bổ sung được rất là nhiều những cái ý tưởng khác mà có thể đi ra từ cái nhánh exercise tập thể dục về sức khỏe, rồi có thể là thêm nhiều những cái nhánh khác xa hơn nữa. This is difficult to do with written notes. Và cái điều này á, nó sẽ là mình sẽ không có thể nào thực hiện được khi mà mình sử dụng các phương pháp ghi chép truyền thống của các anh chị. Keywords are easy to remember. Và từ khóa, mình quay lại cái từ khóa thì từ khóa rất là dễ nhớ được nội dung. Keywords trigger our imagination and our ideas start flowing. Và từ khóa sẽ giúp cho cái sự sáng tạo của mình, cái sự tưởng tượng của mình được kích hoạt hơn, được kích thích rất là nhiều. To give you an example of this, I did a mind map at Tony's funeral. Và để mà các anh chị có thể gọi là mình hiểu được hơn về cái từ khóa này, thì thầy Marek sẽ có một cái nội dung mà thầy đã chuẩn bị cho các anh chị. Rather than writing a speech, I did a mind map. Thay vì là mình phải soạn ra một cái bài nói, một cái bài gọi là bài thuyết trình đó, diễn thuyết đó, nó rất là dài, rất là nhiều chữ, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì mình chỉ cần những cái từ khóa với lại phần sơ đồ tư duy mà thôi. I had to talk for 20 minutes and I only had 10 keywords that I used to remember what I was going to say. Và cái bài diễn thuyết này thì thầy Marek phải nói liên tục trong vòng 20 phút. Đó, nhưng mà với 20 phút này phải cái nội dung của thầy Marek để mà ghi nhớ thì thầy chỉ cần khoảng đâu đó chừng 10 từ khóa mà thôi. Thì 10 từ khóa này nó sẽ là về những cái nội dung mà thầy sẽ nói trong cái bài thuyết trình của mình. One key word would help me remember so many different things. Và chỉ với một từ khóa là có thể giúp cho thầy ghi nhớ được vô cùng là nhiều thông tin luôn. It is also easy to do revision of the notes you have taken on a mind map. Và từ khóa sẽ giúp cho các anh chị có thể là ôn tập lại những cái nội dung nè, những cái kiến thức mà mình đã ghi chép trong cái bài học của mình. As we are going to find out tomorrow, I am going to show you a way that you can remember 85% of what you learn. Và trong ngày mai thì thầy Marek sẽ chia sẻ với các anh chị một cái bí quyết làm sao để mà mình có thể ôn tập lại, để mà ghi nhớ được cái kiến thức mà sau khi mình đã học á, thì kiến thức mà mình có thể nhớ và mình sử dụng lại được nó sẽ lên tới 85%. I think every child would love to know how to remember 85 to 90% of what they learn at school. Và thầy nghĩ rằng là cái phương pháp này là mỗi đứa trẻ cũng nên được biết, tại vì là nó sẽ giúp cho học sinh của mình có thể ghi nhớ được thông tin sau mỗi cái bữa học, là cái lượng kiến thức đó nó sẽ lên đến 85 cho đến 90%. I am going to show you how, and it is easy once you know. Thầy sẽ chia sẻ với các anh chị về những cái nội dung này sớm thôi, và để thực hiện được những cái hướng dẫn này thì nó cũng rất là đơn giản thôi các anh chị. I want to look at how our imagination and associations are improved by using mind maps. Và một cái phần tiếp theo là thầy Marek cũng sẽ chia sẻ với các anh chị về cái phần là trí tưởng tượng của mình nè, và cũng như là cái sự liên tưởng của mình sẽ hoạt động như thế nào khi mà mình sử dụng sơ đồ tư duy. Imagination and associations are a key feature of mind maps. Và trong sơ đồ tư duy thì hai cái yếu tố chính, hai cái yếu tố đặc trưng của MINDMAP đó chính là trí tưởng tượng và là trí liên tưởng của mình. I want to look at this in great
detail because it is so important. Và bây giờ là mình sẽ cùng nhau đi tìm hiểu chi tiết về cái phần là trí tưởng tượng trước, tại vì là hai cái điều này nó cũng rất là quan trọng khi mà mình bắt đầu thực hành trong cái việc là luyện tập sơ đồ tư duy. So many businesses are now wanting people who are very creative. Just look at Apple and Samsung and all of these companies. Như các anh chị có thể thấy là hiện tại đang có rất là nhiều doanh nghiệp là họ muốn nhân viên của họ là trở nên sáng tạo hơn nè, ví dụ như là những cái tập đoàn lớn như là Apple rồi Samsung đó các anh chị. They want creative people. Họ muốn tuyển những cái nhân viên, những cái người là có trí tưởng tượng tuyệt vời, bay cao bay xa. I have good news for you. Và thầy MINDMAP có một cái tin vui muốn chia sẻ với các anh chị. Our brain is very good at imagination. Và bộ não của chúng ta rất là giỏi về cái việc là sử dụng cái trí tưởng tượng của mình. We love filling in gaps in our mind. Và lúc đó là bộ não của chúng ta sẽ rất là yêu thích cái công việc là lấp đầy những cái khoảng trống ở bên trong cái thông tin mà mình tiếp nhận á, sẽ là rất là thích lấp đầy những khoảng trống của những cái thông tin đó. Imagination is important. Và tại vì lúc này là cái trí tưởng tượng của chúng ta sẽ được phát huy. If you have a problem and you're looking for a solution, our imagination can join ideas to come up with a new idea. Và ví dụ như là trong những cái tình huống mà mình gặp phải những cái gọi là những cái pha ngặt nghèo quá các anh chị, thì mình cần phải tìm một cái giải pháp nào đó để mình xử lý, thì lúc này là cái trí tưởng tượng của mình sẽ tham gia vào công việc này để mà đưa cho mình những cái giải pháp để mà mình có thể xử lý được cái khó khăn, cái khủng hoảng của mình. Have you ever laid on your back and looked up at the sky and seen shapes in the clouds? Dạ, ở đây á, có anh chị nào là lúc mình còn nhỏ đó, cái mình rất là thích cái việc là mình nằm xuống đất, nằm xuống đường, nằm xuống cỏ, cái mình nhìn lên trời, cái mình nhìn lên trên những cái đám mây ấy các anh chị, xong rồi mình bắt đầu mình tưởng tượng đủ thứ ở trên đó không à. I used to do that as a child and I still do it now. Thầy lúc nhỏ là thầy MINDMAP cũng thích làm cái việc này lắm luôn á, nhưng mà thậm chí là tới bây giờ thầy MINDMAP vẫn còn hưởng thụ cái điều này. In the German language, they have a word for this and it's called Gestalt. Và ở trong tiếng Đức các anh chị thì sẽ có một cái từ để mà gọi cho cái hành động này, thì cái từ này được gọi là Gestalt. Our brain is very good at seeing parts of information and then imagining a complete picture. Và lúc này á, não bộ của chúng ta rất là giỏi trong cái việc gọi là mình nhìn vào một cái hình đấy phải là một cái hình cụ thể nào đó, xong rồi mình sẽ chuyển cái hình đó ra một cái hình ảnh khác. Let me give you an example. I will show you some pictures of clouds and tell me what you see. Put it in the chat. Và để mà làm rõ hơn về cái ý này, thầy MINDMAP sẽ có một vài cái ví dụ để mà mình hiểu được cái nội dung mà thầy muốn chia sẻ. Thì thầy sẽ giới thiệu trên màn hình những cái bức hình của đám mây, xong rồi các anh chị thấy được cái này thành cái hình gì, xong rồi các anh chị sẽ gõ xuống phần chat cho thầy MINDMAP biết nha. People are seeing things in these clouds already. How about this one? Dạ, còn đám mây này thì sao ạ? Mình đang thấy được cái hình gì? Mình gõ xuống phần chat giúp em nha. Dragon, elephant. Many people see an elephant in these clouds. Có rất là nhiều anh chị đã thấy được là cái đám mây này nó giống như là con voi vậy đúng không ạ? We are very good with our imagination because we want to
complete things. Dạ, mình có thể thấy được là não bộ của mình rất là thích cái sự tưởng tượng, đúng không ạ? Tại vì là mình muốn một cái gì đó, một cái hình mà nó một cái sự hoàn chỉnh trong cái thứ mà mình đang thấy á các anh chị. What do we see in this picture of clouds? Vậy còn đám mây thứ hai thì sao ạ? Các anh chị thấy được gì ạ? A baby. Em bé. And the last one, what do we see here? Vậy thì còn bức hình cuối cùng thì sao ạ? Mình thấy được cái hình gì ạ? I see a dog or a wolf. Và thầy Marek thì lại thấy đây là con chó sói. Dạ, em thấy là có anh chị trả lời là con chó sói và con gấu nữa. This is just a simple example of how our creativity is working to fill in missing parts. Và như những cái ví dụ vừa rồi đó thì các anh chị cũng sẽ thấy được rằng là não bộ của mình rất là thích những cái gì gọi là tưởng tượng sáng tạo để mà mình lấp đầy những cái chỗ mà nó đang còn thiếu. Imagination. Đó chính là trí tưởng tượng đó các anh chị. A very important part of mind maps, as I will show you. Và như hồi nãy thầy Marek cũng đã có chia sẻ rằng là trí tưởng tượng là nó góp một phần rất là quan trọng trong cái việc là mình thực hành vẽ sơ đồ tư duy. Another very important part of mind maps is making associations between things. Và còn một yếu tố nữa quan trọng không kém trong sơ đồ tư duy, đó chính là mình sẽ tạo ra được cái sự liên tưởng với nhau. Our brain loves to be creative. Và não bộ của chúng ta vô cùng là say mê, rất là thích với những cái gọi là sáng tạo. So let me ask you a question. What bây do giờ, you see in this picture? và bây giờ thầy Marek có một câu hỏi dành cho các anh chị. Các anh chị nhìn lên trên màn hình đó là mình đang thấy cái gì không ạ? There we go. What do you see? Tell me what you can see. Dạ, ở trên màn hình các anh chị đang thấy có cái gì không ạ? Mình gõ vào trong phần chat giúp em nha. Mình lên trên màn hình đó, mình thấy cái gì ạ? Most people say the same thing because the answer is obvious. Chắc câu trả lời của các anh chị đều hầu như là giống nhau hết, tại vì là câu trả lời này nó rất là rõ ràng, đúng không ạ? They are gifts or presents. Of course they are. Đây có thể là những cái món quà, hộp quà nè, mình nhìn vào là mình biết ngay rồi, đúng không ạ? How do you know? Nhưng mà làm sao các anh chị biết được đây là món quà? I haven't seen them. Thầy đâu có nói cái này sẽ là tặng cho ai đâu, thầy đâu có nói cái này là sinh nhật của ai đâu. Sao mà các anh chị biết được đây là món quà? We don't know what is inside. Mình đâu có biết được là ở bên trong là nó có cái món quà thiệt sự ở bên trong đâu. Sao các anh chị biết được à? How do you know they are gifts? Mình gõ cái lý do mà các anh chị biết được đây là cái món quà trong phần chat giúp em nha. Because you associate boxes that look like this to be gifts. Tại vì là các anh chị đang liên tưởng những cái hộp này là những cái hộp ở bên trong này nó giống như là những cái món quà mà mình thường hay thấy hoặc là mình thường hay được nhận trong những cái dịp đặc biệt. That is normal. That is what I think. Và cái điều này là cái điều rất là bình thường mà chúng ta thường hay nghĩ tới. We make certain associations. Things that look like this must be gifts. Và tại vì là mình đang liên tưởng cái thông tin nó rất là quen thuộc, những cái thông tin nó rất là thường ngày với những cái hộp này, và mình liên tưởng mà mình nghĩ rằng là cái hộp này nó sẽ giống như là những cái hộp quà. This is how our radiant thinking works. Và đó cũng chính là mình sẽ nói về cái tư duy bức xạ, hay còn gọi là cái tư duy mà mình tỏa ra từ nhiều hướng của các anh chị. We see a box. Chúng ta thấy được là một cái hộp rồi, đúng không nào? We see
pretty, shiny paper. Mình thấy được là cái hộp này nó có được những cái giấy gói quà, nó nhìn nó rất là xinh xắn, nhìn nó rất là lấp la lấp lánh kim tuyến luôn. We see a beautiful ribbon tied in a bow. Và mình thấy được là trên cái hộp này nó có những cái dây nơ, những cái dây gói quà nhìn rất là dễ thương. We associate these images with presents, gifts. Và tất cả những cái thông tin này, tất cả những cái hình ảnh này sẽ làm cho chúng ta liên tưởng được tới một món quà. So now we can understand how creative thinking works. Và bây giờ thì chúng ta cũng đã hiểu được rằng là cái trí tưởng tượng sáng tạo của mình đã hoạt động bên trong não bộ của chúng ta ra làm sao. And this is the very, very important part of mind mapping. Và đây cũng là một cái phần rất là quan trọng để mà mình hiểu thêm về cái cách thực hành sơ đồ tư duy. When you think of associations, you come up with more original ideas. Và khi mà mình hoạt động được nhiều, mình hiểu thêm nhiều về cái sự liên tưởng sáng tạo đó các anh chị, thì mình sẽ có được rất là nhiều những cái ý tưởng độc đáo và mới lạ luôn. And mind maps will help you achieve this. Và sơ đồ tư duy sẽ giúp chúng anh chị đạt được điều này. Written notes, not so much. Và nếu như mà mình cứ không thay đổi hoặc là mình chỉ thực hiện bằng cái cách phương pháp ghi chép truyền thống á, thì nó sẽ không có giúp mình đạt được cái điều này đâu ạ. So we need to think now about the features of mind maps. What are the rules of drawing a mind map? Và bây giờ là mình sẽ bắt đầu tìm hiểu về những cái đặc tính của sơ đồ tư duy. Vậy thì là đặc tính của sơ đồ tư duy sẽ bao gồm những cái quy luật lập như thế nào? There are 5 rules of mind mapping. Và trong sơ đồ tư duy mình sẽ có bao gồm 5 quy luật về sơ đồ tư duy ạ. The rules are very simple, but we must apply them all. Những cái quy luật này á các anh chị, nó rất là đơn giản, nhưng mà mình cần phải đảm bảo 5 quy luật này đều được áp dụng đúng trong cái bài vẽ mind map của mình. Tony Bazan called them the laws of mind maps. Thầy Tony Bazan đã gọi 5 cái quy luật này gọi là 5 cái quy tắc, 5 cái luật lệ luôn đó các anh chị. I said to Tony, that's a bit silly calling them laws. Why not just call them the rules? Và thầy Marek cũng có phản hồi với thầy Tony rằng là trời đất ơi, sao mà gọi là luật lệ thì nghe nó ghê quá, nghe nó gọi là nghiêm khắc quá, tại sao mình không có dùng cái từ khác, mình không có gọi nó là quy luật đi cho nó dễ nghe hơn. And Tony explained that if you break one of the laws of mind mapping, there are consequences. Và theo như chia sẻ của thầy Tony Bazan thì thầy nói rằng là tại vì gọi nó là luật lệ, nếu như mà trong cái bài vẽ sơ đồ tư duy của mình không có đảm bảo được một trong cái 5 quy luật này, mình chỉ cần phá vỡ một trong 5 quy luật này thôi, thì là cái bài vẽ mind map của mình nó sẽ không có được phát huy tối đa những cái hiệu quả của nó. He explained to me that the consequences of not following every law is that the mind map is less effective. Và thầy Tony cũng có chia sẻ rằng là và cái hậu quả mà nếu mà mình không có đảm bảo được 5 cái quy luật đó được áp dụng đúng á, là nó sẽ làm giảm đi cái giá trị, giảm đi cái sự hiệu quả của sơ đồ tư duy mang lại cho mình. It didn't take me very long to understand that this is absolutely true. Và trong khoảng một khoảng thời gian ngắn thôi, thì khi mà tiếp xúc, khi được học về sơ đồ tư duy, thì thầy Marek cũng sẽ phải công nhận được cái điều này cùng với thầy Tony Bazan. So now I will share my screen with you and go through the 5 laws very quickly.
Và bây giờ thì tiếp tục thầy Marek sẽ share lại cái màn hình để mà các anh chị có thể cùng nhau tìm hiểu về 5 quy luật này của sơ đồ tư duy ạ. And then I will go through them one at a time, explaining what they mean and how they help our imagination and creativity. Và khi mà mình được giới thiệu về tổng quan cả 5 cái quy luật này á, thì thầy Marek sẽ đi chi tiết từng cái để giúp anh chị có thể hiểu được là mình sẽ áp dụng cái này ra làm sao để mà có thể giúp cho cái sự sáng tạo hoặc cái sự liên tưởng, trí tưởng tượng của mình một cách hiệu quả nhất trong cái bài mind map của mình. Law number 1. Dạ, quy luật số 1, quy luật đầu tiên. We use branches to write our ideas on. Trong sơ đồ tư duy á, chúng ta sẽ sử dụng các nhánh. Chúng ta sẽ sử dụng các nhánh để mà thể hiện được những cái ý tưởng trong cái bài vẽ của mình. Law number 2, we use keywords. Và quy luật số 2 là chúng ta sẽ sử dụng từ khóa các anh chị ha. Law number 3, we use color. Quy luật số 3, chúng ta sẽ sử dụng màu sắc. Law number 4, we use pictures. Quy luật số 4, chúng ta sẽ sử dụng hình ảnh ạ. And the last law is we create them in a certain structure. Và quy luật số 5, quy luật cuối cùng là chúng ta sẽ sử dụng một cái về bố cục để mà thể hiện cho cái bài sơ đồ tư duy của mình được theo một cái trình tự. That's all. It's very easy. Dạ, như là tổng cộng chỉ có 5 quy luật như vậy thôi các anh chị. Dễ không, đúng không? Mà mình gõ vào trong phần chat giúp em dễ. However, each one of these laws is very, very important. Nhưng mà tuy nhiên những cái khi mà mình có những cái chi tiết nhỏ của 5 quy luật ở bên trong á, thì là nó sẽ có những cái phần vô cùng là quan trọng để mà mình cần phải nắm bắt được và áp dụng đúng trong cái bài vẽ của mình. We must do them correctly. Mình cần phải gọi là mình phải tuân theo những cái quy luật này một cách chính xác nhất. So let's now look at each one of these in order. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình tìm hiểu về một cái quy luật đầu tiên các anh chị nha. I will give you a lot of time to practice your mind mapping, and I will help you as well. Và ở trong những cái phần mà mình tìm hiểu về quy luật tư duy với các anh chị thì thầy Marek sẽ cho mình thêm thời gian để mà mình có thể cùng với thầy luyện tập về những cái quy luật của sơ đồ tư duy. The first question is, how do you orientate your paper? Dạ, thì câu hỏi đầu tiên đó chính là khi mà mình vẽ sơ đồ tư duy thì là cái chiều của cái tờ giấy mà mình vẽ đó thì mình nên để ở hướng nào ạ? Portrait or landscape? Mình nên để ở chiều dọc hay là chiều ngang? Or does it matter? Hoặc hay là anh chị nghĩ rằng là dọc hay ngang gì cũng không có quan trọng lắm đâu. We like to have the paper landscape so there is more room for your ideas. Nhưng mà theo như thầy Marek khuyên, dạ, theo như thầy khuyến khích thì mình nên vẽ sơ đồ tư duy ở cái bộ giấy là theo chiều ngang. There's more room for your branches and your ideas to expand. Tại vì là khi mà mình sử dụng ở giấy chiều ngang các anh chị thì mình sẽ có được nhiều không gian hơn nè, mình sẽ có được nhiều cái gọi là cái không gian của nó sẽ được rộng rãi hơn để mà mình thể hiện ra được nhiều cái ý tưởng. If you have a portrait, you can run out of room very quickly. Tại vì là nếu như mà mình sử dụng bộ giấy theo chiều dọc á, thì là mình có rất là ít chỗ để mà mình vẽ được các nhánh, và mình vẽ được vài nhánh thôi là mình đã chạm tới cái rìa của giấy rồi. If we are doing mind mapping competitions, we like to use a larger piece of paper. Và trong những cái cuộc thi gọi là giải vô địch sơ đồ tư duy thế giới các anh chị thì là mình sẽ sử dụng cái bộ giấy gọi là
rất là lớn nhất dành cho thí sinh để mà các bạn có thể trình bày được cái bài vẽ của mình ở trên khổ giấy đó. A3 size paper is better only because it is bigger. Và cái lý do tại sao mà phải sử dụng giấy A3 là tại vì giấy A3 nó sẽ to hơn, nó sẽ rộng hơn của giấy A4. If it is bigger, you have more room for your ideas. Và nếu như mà cái cuộn giấy nó to hơn thì rõ ràng là các anh chị sẽ có được nhiều cái không gian, nhiều chỗ để mà mình thể hiện được cái nội dung, những cái ý tưởng trong cái bài của mình. We also need to create a central image in our mind map. Và tại vì là trong cái bài sơ đồ tư duy của mình cần phải có một cái hình ảnh trung tâm. Why an image? Why can't we just write the word about what our mind map is about? Vậy thì tại sao là chúng ta không có thể sử dụng được cái từ mà phải cần sử dụng cái hình ảnh trung tâm cho cái bài mind map của mình ạ? A picture is worth 1,000 words. Tại vì là mình có một câu nói rất là quen thuộc, đó chính là hình ảnh đáng giá bằng 1.000 từ. It stimulates your memory, your associations, and your thoughts. Và hình ảnh đó sẽ giúp cho các anh chị có thể là kích thích được trí nhớ của mình nè, nó có thể giúp cho mình kích thích được cái sự liên tưởng, kích thích được những cái ý tưởng của mình. Did you know that an image will stimulate your brain 60,000 times quicker than words? Và hình ảnh đó các anh chị sẽ giúp cho não bộ của chúng ta, để kích thích não bộ của chúng ta gấp 6.000 lần so với lại là từ ngữ không thôi. So we put our central image, which represents the idea of the mind map. Và đó là lý do tại sao mà chúng ta sẽ sử dụng cái hình ảnh trung tâm thay vì mình viết chữ hay là mình dùng những cái nội dung khác. Cho nên là đó là lý do tại sao mà mình cần phải sử dụng hình ảnh. If a mind map was a book, then the central image is the title of the book. Và mình thử tưởng tượng nếu như mà cái sơ đồ tư duy của mình là một cái quyển sách các anh chị ha, thì cái hình trung tâm đó nó sẽ giống như là cái tiêu đề của quyển sách đó vậy đó. It is a picture that represents what the mind map is about. Và cái hình trung tâm đó nó phải thể hiện được những cái chủ đề, những cái nội dung cho cái quyển sách đó. So the central image is very important. Vậy thì cho nên là hình trung tâm là một cái yếu tố vô cùng là quan trọng. We don't want it too big and we don't want it too small. Và khi mà các anh chị vẽ sơ đồ tư duy như vậy thì mình không có vẽ nó quá to, mà mình cũng không có được vẽ là nó quá nhỏ. For an A4 piece of paper, we need to have it about this big. Và các anh chị có thể thấy được màn hình thầy Marek chia sẻ không, mà thầy đang làm ký hiệu cái tay OK anh chị, thì lúc này á, là cái kích thước của hình trung tâm mà mình sử dụng cho cuộn giấy A4 nó sẽ bằng với lại cái hình tròn mà khi mà mình làm cái biểu tượng này. If we want to measure the maximum size of the central image on A4 paper, it would be 45 millimeters. Và nếu như mà các anh chị muốn được có một cái kích thước chuẩn, kích thước chính xác á, thì mình sẽ sử dụng một cái cây thước, và lúc đó là mình sẽ đo cái đường kính của cái hình trung tâm của mình trên khổ giấy A4 là không được to hơn 4,5 cm à. If you're using an A3 piece of paper, no bigger than a fist. Và nếu như mà mình có một cái khổ giấy lớn hơn là khổ giấy A3 thì lúc này kích thước của hình trung tâm nó sẽ không có được to hơn bằng cái cú nắm đấm của mình khi mà mình chụm các ngón tay lại. Or no bigger than 95 millimeters.
Hoặc là mình sẽ sử dụng cái thước đo để mà mình đo cái đường kính trên cái hình trung tâm của mình. Thì lúc này kích thước của đường kính nó sẽ không có được to hơn 9,5 cm cho cuộn giấy A3. I use one of these to help me draw a circle that is the maximum size. Và thầy có một cái cây thước ở các anh chị, và cây thước này là cái đường kính của nó cũng bằng là 9,5 cm, cho nên là có thể giúp cho thầy là xác định được cái kích thước của hình trung tâm khi mà thầy vẽ trên cuộn giấy A3 của mình. Why do we have this rule? Nhưng mà tại sao mình cần phải hiểu và phải làm đúng những cái quy luật này? It is just so we leave enough room to add branches with our ideas. Tại vì là mình cần phải đảm bảo được kích thước của hình trung tâm là một cái kích thước đúng, để mà mình còn có được những cái không gian, những cái chỗ trống khác để mà tất cả những các nhánh của mình, những cái nội dung đó nó được gọi là nó được phân bổ và nó được bố trí đều trên cái tờ giấy, trên cái bài vẽ của mình. It's as simple as that. If our image is too big, our ideas will get to the edge of the page too quickly. Thì mình cứ nghĩ hiểu đơn giản rằng là nếu mà bây giờ cái hình trung tâm đó nó quá to đi, thì là tất cả những cái các nhánh mà một lát nữa mình vẽ đó là mình chưa kịp vẽ, mình chưa kịp thêm cái gì hết thì là nó đã hết chỗ rồi. So let's now look at the 5 laws and what we have to do them correctly. Dạ rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu đến với một cái quy luật đầu tiên, đó chính là quy luật về các nhánh, và mình sẽ xem là các nhánh sẽ có những cái yêu cầu như thế nào. Law number 1 are branches. Quy luật đầu tiên đó chính là về các nhánh của sơ đồ tư duy. We have a branch with a keyword on that branch. Và các anh chị có thể thấy rằng là ở trên mỗi nhánh đó, thì là nó sẽ có được một từ khóa. Our first branch or primary branch is much thicker and has a pattern on it. Dạ, và các anh chị có thể thấy rằng là ở các nhánh đầu tiên, các anh chị hay mình còn gọi là nhánh chính đó, thì là trong cái nhánh này nó sẽ được vẽ là to nhất, dày nhất, và ở bên trong của nhánh nó sẽ có được những cái hoa văn, những cái họa tiết trang trí ở bên trong của nhánh. Let's use the example of a book again. Và mình sẽ lấy lại là cái ví dụ nếu như mà MINDMAP là một quyển sách. Our first branch is like a chapter heading. Và lúc này là cái nhánh đầu tiên, cái nhánh chính của mình đó các anh chị, nó sẽ có nội dung giống như là những cái tiêu đề chính. It is the most important idea for all of the branches that follow. Và lúc này đó là trong cái quyển sách của mình, những cái mà có tiêu đề chính hay là những cái tên của chương sách á, là nó sẽ nói lên được những cái nội dung gọi là quan trọng nhất, là một cái ý nó lớn nhất trong cái chương đó. So just like a book, it is the biggest word. Và lúc này á, là trong cái sách của mình, ở cái phần mà trình bày chương đó các anh chị, là cái tên, cái tiêu đề chương á, cái kích thước của cái từ nó cũng là cái từ lớn nhất, đúng không ạ? The next branch, the word is smaller, like a subheading in a book. Và cái kích thước của từ khóa ở các nhánh cách tiếp theo á, thì nó sẽ nhỏ hơn một chút nữa. Và cũng giống như là trong cái quyển sách của mình, những cái tiêu đề mà là tiêu đề phụ, thì cái kích thước của cái tiêu đề đó nó cũng sẽ nhỏ hơn so với lại kích thước của chương. The branches are thicker on the inside of the mind map and thinner when you go out. Và ở cái đường nét của các nhánh chính, nhánh cấp 1 á, thì nó sẽ là dày hơn, nó sẽ là lớn hơn. Nhưng mà khi mà ở các nhánh cấp 2 tỏa ra dần á, thì lúc này á, là các anh chị chỉ cần vẽ là nó là cái nhánh đơn thôi, mình không có cần phải vẽ nó dày giống như là ở các nhánh chính. Our brain likes to think radially, spreading out in every direction.
Và tại vì là não bộ của chúng ta tư duy theo kiểu là tỏa ra từ khắp các hướng á, các anh chị, cho nên là não bộ của mình sẽ rất là thích những cái gọi là các nhánh. So none of our branches are straight lines. Vậy thì cho nên là khi mà tất cả những các nhánh vẽ ra, mình không có được vẽ những cái đường thẳng, tại vì nó đang tỏa ra từ khắp các hướng, cho nên nó cần phải là những cái đường cong mềm mại. When our ideas are zapping across our brain, the neurons in our brain look like this. Tại vì là ở bên trong não bộ của mình đó các anh chị, khi mà mình có được những cái ý tưởng nào đó mới, có những cái suy nghĩ mới, thì là ở cái dây neuron thần kinh của mình nó cũng sẽ tạo ra được những cái đường cong, những cái nếp cong giống như cái đường cong mà mình vẽ trên cái sơ đồ tư duy vậy đó. It is very important that the word and the branch are approximately the same length. Và có một điều quan trọng tiếp theo mình cần phải đảm bảo, đó chính là cái chiều dài của cái từ khóa nó phải là bằng xấp xỉ với chiều dài của các nhánh. The length equals the word. Hoặc là mình có thể hiểu một cách đơn giản rằng là chiều dài của từ phải bằng với chiều dài của nhánh. I asked Tony, why do we have this rule? Và thầy Marek cũng đã hỏi thầy Tony một câu rằng là và tại sao phải yêu cầu cái điều này, tại sao phải bắt cho cái chiều dài của từ bằng với lại chiều dài của nhánh. He said to me, if we have a long branch with a very small word, it tells our brain these are not connected. Và thầy Tony đã trả lời rằng là tại vì á, nếu như mà mình có một cái nhánh nó dài ơi là dài, mà mình chỉ có một cái từ nó ngắn ngủn nó nằm lọt thỏm ở trong cái nhánh này, thì lúc này não bộ của chúng ta sẽ hiểu rằng là cái từ này là nó không có liên kết, nó không có kết nối được với cái nhánh này. When the words are close together, we connect them as a train of thought. Tại vì là nếu như mà tất cả những cái từ khóa này nó được đặt liền kề nhau, thì nó sẽ tạo ra một cái dây chuỗi, và lúc đó là mình sẽ kết nối được tất cả những cái từ khóa, những cái nội dung này lại với nhau. And for the same reason, we connect all of our branches so there are no gaps. Và tương tự như vậy, tương tự cho những cái yêu cầu về nhánh các anh chị, thì mình thấy rằng là tất cả các nhánh này nó phải được kết nối chặt với nhau, mình sẽ không có thấy được một cái khoảng cách nào ở giữa các nhánh hết cả. That's law number one. It's easy. Và đó chính là tất cả những cái nội dung về quy luật về nhánh của sơ đồ tư duy, đơn giản phải không các anh chị? Law number two is the one that most people break. Và ở cái quy luật số 2 thì ở quy luật này là một cái lỗi mà có khá là nhiều người không có đảm bảo được cái quy luật này. And that is the law of keywords. Và quy luật này đó chính là về từ khóa của sơ đồ tư duy. Keywords are so important. It is very important you understand this. Và từ khóa là một cái yếu tố nó rất là quan trọng trong cái sơ đồ tư duy, nó có thể giúp cho mình đạt được cái giá trị, cái hiệu quả khi mà mình thực hành cái điều này. This is one of the reasons, the most important reason that mind maps fail. Và thầy Marek cũng đã có nhắc đi nhắc lại rằng là từ khóa là một cái yếu tố rất là quan trọng trong cái sơ đồ tư duy. Nếu như mà mình không có đảm bảo được cái yếu tố này, thì rằng là cái sơ đồ tư duy của mình nó sẽ có những cái hậu quả, nó như là nó không có đem lại tuyệt đối cái giá trị mà mình mong muốn các anh chị. The law is simple. One word per branch. Và quy luật cái số 2, cái từ khóa này nó rất là đơn giản, một nhánh, một từ. Not two words, not three words, one word per branch. Các anh chị nhớ nha, không phải là 2 từ, cũng không phải là 3 từ đâu, mà chỉ cần là một từ thôi, một từ trên một nhánh.
This is the hardest law to get used to doing. Và đây thầy Barrett cũng phải thừa nhận rằng là đây là một cái quy luật mà rất là khó nhất để mà mình cần phải đảm bảo khi mà mình vẽ sơ đồ tư duy. I'm going to give you a very good example in just a moment about how important one keyword is. Và một lát nữa thì thầy Barrett sẽ giải thích với các anh chị rằng là tại sao mà cái yếu tố, cái từ khóa nó lại quan trọng tới như vậy. Just like a book, the keywords are different sizes. Và lúc này thì các anh chị cũng thể thấy rằng là cái kích thước của các từ khóa các anh chị thì nó cũng sẽ có cái sự khác nhau, tương tự giống như là khi mà mình mở một quyển sách ra, những cái kích thước của các tiêu đề trong quyển sách đó nó cũng sẽ có cái sự khác nhau. The primary branch is the largest, the secondary branch is the second largest, and then the rest are a little bit smaller again. Và kích thước của cái từ khóa ở các nhánh chính hoặc là mình còn gọi là ở các nhánh đầu tiên, thì lúc này nó sẽ là một cái kích thước là to nhất, lớn nhất, và sau đó là ở kích thước của từ khóa ở các nhánh cấp 2, là ở các nhánh tiếp theo các anh chị là sẽ là nhỏ hơn một chút xíu, nhỏ hơn một chút so với lại là kích thước của từ khóa ở các nhánh cấp 1. Và từ các nhánh cấp 2 trở đi, em xin lỗi, từ các nhánh cấp 3 trở đi là mình sẽ làm cho nó nhỏ hơn so với nhánh cấp 2, nhưng mà nó sẽ không thay đổi cho những các nhánh về sau, tức là từ nhánh cấp 3, cấp 4, cấp 5 thì kích thước là nó cũng sẽ giữ nguyên, nó không có cần phải nhỏ hơn nữa. When we use a sentence on a branch, it will imprison our brain. Tại vì là khi mà các anh chị sử dụng một câu quá dài trong cái sơ đồ tư duy của mình thì nó sẽ kìm hãm cái sự gọi là cái sự sáng tạo, sự liên tưởng của não bộ của mình. A single keyword gives us impact and also freedom of ideas. Và lợi ích khi mà chúng ta sử dụng từ khóa như vậy là từ khóa sẽ cho chúng ta được rất là nhiều những cái ý tưởng, những cái suy nghĩ vô cùng là khác biệt. Also, a keyword is much easier to remember when you are revising your mind map. Và khi mà mình sử dụng một cái từ khóa như vậy đấy các anh chị, thì mình cũng sẽ rất là dễ dàng nhớ được nội dung so với việc là mình phải viết một cái đoạn quá dài. Keywords also trigger lots of associations, lots of extra ideas. Và từ khóa sẽ giúp cho mình kích hoạt được rất là nhiều sự liên tưởng khác nhau, cũng như là làm cho não bộ mình có thêm được nhiều cái ý tưởng sáng tạo. Also, keywords force you to think exactly which word is the best for that idea. Tại vì là khi mà mình bắt buộc phải sử dụng từ khóa đó, là mình phải cố gắng động não suy nghĩ coi là mình sẽ chọn cái từ nào để mà nó có thể diễn đạt được cái ý của mình đang muốn nói một cái cách gọi là cô động nhất, một cách chính xác nhất. This makes you focus on what you are thinking about. Tại vì là những cái điều này, những cái việc mà mình phải suy nghĩ về từ khóa sẽ làm cho chúng ta phải vô cùng là tập trung để mà chọn ra được một cái từ nó chính xác. When you have written notes, this does not happen. Khi mà các anh chị viết rất là nhiều những cái câu ghi chú, những cái kiểu ghi chú chép truyền thống thì mình đâu có cơ hội để mà mình thực hành được cái việc này đâu à. Let's play a game. Rồi, bây giờ mình sẽ có một cái trò chơi nho nhỏ các anh chị nha. I want all of you to participate. Và trò chơi này là thầy muốn tất cả các anh chị phải đều tham gia cùng với thầy. In this exercise, I want you to think of as many ways you can use a brick. Và trong cái trò chơi này các anh chị, thầy muốn là mình hãy liệt kê ra càng nhiều càng tốt
những cái công dụng mà mình có thể sử dụng ở một cái viên gạch. I want you to write down your ideas. Và thầy Marek muốn là các anh chị sẽ viết xuống những cái suy nghĩ, những cái ý tưởng đó của mình. Once you finish, I want you to count how many ideas you have had. Và khi mà mình đã liệt kê ra những cái ý tưởng đó xong rồi á, là mình sẽ bắt đầu mình đếm coi là mình có bao nhiêu ý tưởng. You have 3 minutes to do this exercise. Và mình sẽ có 3 phút để mà mình thực hiện cái trò chơi này các anh chị nha. Your time starts now. Dạ rồi, thời gian bắt đầu. Oh, somebody said they will crash a brick to make a color for their water painting. That's a very good answer. Great answer. Dạ, em vừa mới chia sẻ với thầy là có một cái anh chị nào đó nói là sẽ nghiền cái cục gạch đó ra, xong rồi mình sẽ lấy cái màu nung của cái cục gạch đó để mà mình tô màu tạo thành cái màu nước đó. Thì thầy có lời khen cho cái ý tưởng này, nó rất là sáng tạo. Some very good answers I'm seeing in the chat. Great answers that people are giving. What we're going to do is we're going to have another short break, and then we will continue. Do we have the music off, please? Dạ, tắt phòng kỹ thuật ơi, tắt nhạc giúp em à. Thank you. What we are going to do is have a short break. A time to think about what we've done in the last hour. And then what we will do is we will look at what we can use a brick for just by thinking of different ideas. And then we will do the exact same exercise using a mind map and see what happens. Yeah. So let's have a 10-minute break. Dạ rồi, bây giờ là mình sẽ lại có tiếp tục thêm 10 phút để mình nghỉ giải lao nữa các anh chị nha. Và trong 10 phút giải lao này thì mình sẽ tranh thủ, mình sẽ suy nghĩ coi là mình có thêm một cái ý tưởng nào đó nó sáng tạo, nó mới lạ hơn hay không. Đó, và sau khi mà mình quay trở lại với lớp học thì mình sẽ xem coi là mình sẽ áp dụng cái sơ đồ tư duy trong cái việc này, trong cái việc là sáng tạo ra những cái ý tưởng mới sẽ là như thế nào các anh chị. Okay, 10 minutes and I will see you back here then.
Dạ rồi, mình sẽ có 10 phút nghỉ giải lao và 10 phút nữa mình sẽ quay lại lớp học. Hay các anh chị vui lòng không rời Zoom giúp em nha. Mình nghỉ có 10 phút thôi, cho nên là mình cứ để đó, xong rồi hết 10 phút mình sẽ quay lại. Dạ. Ok, thank you Marek.
Hello Marek. Hello, welcome back everyone. Dạ các anh chị ơi, mình quay trở lại với lớp học nha. Mình hết giờ giải lao rồi. Okay, we were talking about all the things we can use a brick for. Và lúc nãy thì mình cũng đã thấy được các anh chị có chia sẻ về những cái công dụng mà mình có thể nghĩ ra để mà mình sử dụng cho cái viên gạch của mình. I would like you to write on the chat, write the number of ideas you had. Dạ, và bây giờ là các anh chị sẽ gõ trong cái phần chat, mình coi là mình có được bao nhiêu công dụng mình có thể suy nghĩ ra được với cục gạch của mình ạ. Mình gõ cái con số mà mình nghĩ ra đó các anh chị, mình gõ cho phần chat giúp em nha. Có anh chị 20 luôn. These are the numbers I expect to see. Some people have had many more ideas than others, but normally people get around 5 to 10 different ideas, and they need to be different ideas. Và thầy Marek có chia sẻ rằng là những cái con số mà các anh chị vừa mới gõ cho phần chat đó thì là một con số mà thầy cũng có thể là đoán được rồi, và đâu đó là dao động một người sẽ suy nghĩ được khoảng chừng từ 5 cho đến 10 cái công dụng khác nhau cho một cái viên gạch. So this is very normal. Và cái điều này thì nó rất là bình thường các anh chị ha. Typically people would associate a brick with building. Và thông thường á, là mọi người sẽ thường chỉ liên tưởng một cái cục gạch đến nghĩ đến cái việc là mình xây dựng một cái gì đó thôi. This is where our associations work. Và đó cũng là một cái mà để mà mình bắt đầu có được những cái sự liên tưởng đầu tiên về cái viên gạch. I use a brick for building. Và thầy sẽ dùng cái viên gạch này cho những cái việc là xây dựng nè. A path or a wall or a house. Mình có thể sử dụng viên gạch để mà mình làm thành cái lát đường của mình, hoặc là mình xây một cái ngôi nhà, hoặc là mình xây lên một cái bức tường. And so we just think of what we are using a brick for rather than using our imagination.
Dạ, và cái việc mà mình suy nghĩ ra cái công dụng coi là cái viên gạch này sử dụng được bao nhiêu á, thì nó cũng sẽ kích thích được cái trí tưởng tượng sáng tạo của mình khi mà mình bắt đầu mình suy nghĩ càng nhiều công dụng càng tốt. I noticed some people had a very large number of ideas. One that I saw had 50 ideas. Và thầy Marek thấy rằng là có một anh hoặc là một chị nào đó đã trả lời trong phần chat là mình có tới 50 ý tưởng công dụng khác nhau trong một cái viên gạch, và là một con số rất là ấn tượng. That is very good, but it is unusual. Và con số 50 này á, là một con số rất là thú vị, và một con số nó gọi là nó khác thường, nó khác so với lại những cái số lượng mà các anh chị khác có thể nghĩ ra do một cái công dụng của một cái viên gạch. If I were to use a mind map to do the same exercise, the results may be quite different. Và nếu như mà bây giờ chúng ta sử dụng sơ đồ tư duy để mà mình áp dụng cho cái việc mà mình coi là mình sẽ liên tưởng nè, mình sẽ sáng tạo ra được bao nhiêu công dụng dùng cho được một cái viên gạch. So here I have a picture of bricks. That is my central image. Và như trên màn hình thì các anh có thể thấy là mình sẽ có một cái viên gạch, và cái hình này sẽ là một cái hình ảnh trung tâm của cái sơ đồ tư duy. And my primary branches are my main ideas. Và những cái nhánh chính của sơ đồ tư duy á, là nó sẽ là những cái ý tưởng chính, là những cái từ khóa chính, nội dung chính cho cái sơ đồ của thầy. So I think a brick is hard. Và cái ý chính đầu tiên là mình sẽ nói về cái viên gạch, nó có tính chất giống như là nó cứng, đúng không các anh chị? So then I can focus on this key word and think of things that I associate with a hard brick. Và tại vì là mình biết được là cái viên gạch của mình nó rất là cứng, cho nên là mình sẽ bắt đầu mình tập trung, mình liên tưởng đến những cái công dụng gì mà mình có thể tận dụng được từ cái việc cứng của viên gạch. Here are some ideas. Và sau đây là sẽ một vài ví dụ mình sẽ đi ra từ cái việc mà cái viên gạch cứng mình sẽ sử dụng nó ra làm sao. If a brick is hard, I could use it as a weapon. Tại vì là nó cứng, đúng không các anh chị, cho nên là mình có thể sử dụng nó như là một cái vũ khí vậy đó. If a brick is hard, I could use it to store explosives like fireworks. Như là nó cứng này, cho nên là mình có thể tận dụng nó, sử dụng nó để mà mình chứa những cái chất mà gây nổ ở bên trong á. I could use it to build a safe for valuables because it is hard to get into. Hoặc là mình có thể sử dụng cái này để mình xây thành một cái hầm, hoặc là xây thành một cái nơi gọi là nơi mà có thể chứa được những cái món đồ mà nó có vừa giá trị mà nó vừa bí mật nữa. I could use it as a hammer because it is hard. Hoặc là mình có thể dùng nó để mà thay thế cho cây búa. Then I think that it is durable. It lasts a long time. Tại vì là nó cứng nè, nhưng mà mình có thể sử dụng nó trong thời gian dài, tại vì nó rất là bền, đúng không các anh chị? This keyword makes me think of different things. Và cái từ khóa bền này nó lại làm cho thầy có được những cái ý tưởng, những cái suy nghĩ khác nữa. I could use a brick to sharpen a knife. Mình có thể sử dụng cái viên gạch để mà mình mài thành cái cây dao. I could use a brick to break with karate. Mình có thể sử dụng cái cục gạch này để mà mình làm thành trong cái việc mà luyện tập võ karate. Mình thường thấy mấy cái võ sĩ rồi biểu diễn rồi đập bể cái viên gạch đó các anh chị. If I have a very heavy fish tank, I could use it as a base. Và mình có thể mình xây thành những cái gọi là cái hồ cá mà nó to, để mà mình có được, mình xây thành cái hồ hòn cảnh Nam Bộ á, thì mình có thể sử dụng cái viên gạch đó để mà mình xây thành một cái nền ở dưới cho cái hồ cá của mình. I now have 1, 2, 3, 4, 5, 8 ideas, and I've only just started.
Và mình sẽ đếm đâu đó là mình có khoảng chừng 8 cái ý tưởng rồi các anh chị ha. Nhưng mà là mình chỉ mới 8 cái ý tưởng đó là chỉ mới được đi ra từ 2 cái nhánh chính thôi. Let's think about the shape of a brick. Và tiếp theo là mình sẽ nói về cái hình dạng của cái viên gạch. Because it is rectangular, I can think of ideas that relate to this keyword. Và tại vì hình dạng của viên gạch của mình đó là nó sẽ có hình dạng là hình của chữ nhật, cho nên là mình sẽ coi là mình có thể sử dụng được cái công dụng gì bằng cái hình dạng của cái viên gạch này. If my handbrake in my car is not working, I could put it behind a wheel to stop it rolling back. Trong trường hợp nếu mà xe ô tô của thầy á, cái phanh á, nó bị hư á, các anh chị, thầy không có làm cho xe đứng lại được á, thì mình có thể lấy cái viên gạch này mình chặn cái bánh xe để mà làm cho cái bánh xe nó không có lăn đi nữa. Another idea is they are the same size, so I can use it to measure things. A path is 6 bricks wide. Tại vì là tất cả các viên gạch đó các anh chị nó đều có cái chiều dài đồng nhất với nhau, cho nên là mình có thể sử dụng nó để mà như là một cái công cụ đo lường của mình vậy đó. And my ideas keep growing. A brick is a good insulator from heat. Và một cái ý tưởng tiếp theo nữa được suy nghĩ tới đó chính là cái viên gạch của mình đó là nó có cái tính là tỏa nhiệt, đúng không ạ? We can use a brick to build things. Hoặc là mình có thể sử dụng viên gạch để mà mình xây dựng lên những cái công trình. I could build a path, a house, a letterbox, a bench, all sorts of things. Mình có vô số là cái thứ mà mình có thể xây được từ cái viên gạch nào. Mình xây thành mình lát thành cái con đường, mình xây cái hòm để thư, mình xây cái nhà, mình xây cái hòn 5 bộ, mình xây quá trời thứ luôn. A brick is heavy, so now I think of all the things that I associate with a heavy brick. Và viên gạch của mình thì nó còn một cái tính chất nữa, đó chính là nó rất là nặng, cho nên là mình sẽ coi là mình có thể làm được gì với cái sức nặng của cái viên gạch. I could use it as a dumbbell for exercising my muscles. Và mình có thể sử dụng viên gạch để mà thay thế cho cái tạ của mình để mà mình tập thể dục cho nó lưng cơ bắp, đúng không ạ? I could use it to hold books together. Mình có thể sử dụng nó để làm thành cái đồ chặn sách đó. So many ideas. Rất là nhiều ý tưởng luôn. Most bricks have holes in them. So I now think about what could I use holes in a brick for? Anh chị có để ý là những cái viên gạch đó là mình sẽ có thêm những cái lỗ ở bên trong, đúng không ạ? Vậy thì là mình thử coi là mình sẽ tận dụng được cái gì từ cái lỗ của những cái viên gạch đó. I could use it as a house for small animals. Mình có thể sử dụng cái lỗ đó để mình làm thành một cái nhà cho những cái con vật nào mà nó nhỏ thôi. As you can see, mind maps are forcing us to make connections between keywords. Và như các anh chị có thể thấy trong ví dụ vừa rồi là mình bắt buộc mình phải suy nghĩ ra những cái từ khóa, và từ những cái từ khóa đó nó sẽ có những cái ý tưởng liên quan đến các từ trước, và từ đó là các ý tưởng nó cứ tiếp tục và tỏa ra như vậy. As you can see, it didn't take very long to look at different keywords to make 50 or 60 different uses for a brick. Và các anh chị có thể thấy rằng là nó sẽ không có tốn của mình quá nhiều thời gian hoặc thậm chí là không gian để mà có thể liệt kê ra rất là nhiều những cái công dụng từ cái viên gạch, đúng không ạ? My students that I had some years ago, I gave them this experiment, and on average when they started, they had about 5 different uses for a brick.
Và cách đây vài năm á, là cũng có một cái học sinh của thầy Marek, và thầy đã đưa cái bài tập này cho những cái học sinh của mình để mà cùng luyện tập, và coi như là một cái thí nghiệm nho nhỏ vậy đó. Thì lúc đó là học sinh của thầy là chỉ đưa ra là khoảng chừng 5 cái công dụng thôi. After we did our mind mapping course, I gave them the same exercise to do. Và sau khi mà những cái học viên của thầy, học viên này được học và hoàn thành cái khóa học về sơ đồ tư duy, và thầy đưa lại cái bài tập này để cho các học sinh của mình làm lại một lần nữa. This time, the average number of ideas was 30 to 40 ideas. Và lúc này kết quả là vô cùng bất ngờ luôn đó chị. Con số trung bình mà các học sinh đưa ra được đó là nằm trong khoảng từ 30 cho đến 40 cái công dụng mà các bạn có thể liệt kê ra được từ một cái viên gạch thôi. And the largest number of ideas was 96 different ideas. Và chị biết không, con số lớn nhất, con số kỷ lục, con số nhiều nhất công dụng mà học sinh có thể liệt kê ra đó chính là 96 công dụng từ viên gạch. The only thing that had changed was their understanding and use of mind maps. Và cái điều khác biệt để mà tạo nên cái sự khác biệt đó, đó chính là sự khác nhau giữa cái việc là có sử dụng sơ đồ tư duy và là không sử dụng sơ đồ tư duy mà thôi. One student gave me a very creative answer. Và trong đó là có một học sinh đưa ra một cái ý tưởng vô cùng là sáng tạo luôn. He said, I am going to get my ex-boyfriend's letters and tie them on a brick and throw them into the river. Và lúc đó là cái bạn này có một cái chia sẻ rằng là bạn sẽ gửi cho cái người bạn trai cũ của mình á là một cái lá thư, nhưng mà cái lá thư này á là nó được buộc ở trong một cái cục gạch, và lúc này á là cái người bạn gái này sẽ lấy cái cục gạch này là sẽ quăng xuống sông luôn, thì quăng kèm theo cái người bạn trai đó, đó là cùng với cái lá thư và cùng với cục gạch đó là quăng hai người xuống sông luôn. As you can see, creativity increases when you use mind maps. Và như các anh chị có thể thấy được là qua những cái chia sẻ vừa rồi, qua những cái ví dụ vừa rồi, thì là mình có thể có được cái sự gọi là phát triển về cái khả năng tư duy sáng tạo của mình thông qua việc sử dụng sơ đồ tư duy, đúng không ạ? And creativity is very, very important. Và cái kỹ năng tư duy sáng tạo là một kỹ năng vô cùng là quan trọng luôn. So let's summarize this exercise. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cùng nhau gọi là tổng kết lại những cái nội dung mà mình vừa được học cùng với thầy Marek. Tony Buzan believed that everything is connected to everything else if you look hard enough. Và thầy Tony Buzan có một cái niềm tin rất là mạnh mẽ rằng là tất cả mọi thứ trên đời này á nó đều được liên kết với nhau bằng cách này hoặc là bằng cách khác thôi. Chỉ là lúc đó là mình cần phải nỗ lực, mình cần phải dành thời gian để mà mình suy nghĩ rằng là mình phải tìm ra được cái sự liên tưởng, cái sự kết nối giữa các vật đó với nhau. The ability to make connections, to join the dots is a sign of creativity and intelligence. Và nếu mà một người có khả năng tạo ra được nhiều cái sự kết nối giữa một vật hoặc là giữa một cái gì đó với một cái khác, các anh chị, thì đó chính là một cái dấu hiệu để mà mình dấu hiệu cho thấy rằng là đây là một cái sự thông minh và là khả năng sáng tạo rất là tốt. I want to play a little game with you to help you understand making connections or associations. Và bây giờ là mình sẽ có một cái trò chơi nho nhỏ các anh chị ha, để mà mình có thể hiểu được rằng là cái sức mạnh cũng như là cái giá trị của cái việc mình tạo ra cái sự kết nối hoặc là sự liên kết với nhau.
It's very easy. I want you to tell me how many words you can associate with nuts, like peanuts or cashew nuts. Và cái trò chơi này rất là đơn giản luôn các anh chị. Mình chỉ cần nghĩ ra được những cái điều mà nó liên quan nè, nó có kết nối, nó giúp cho anh chị liên tưởng về các loại hạt. Ví dụ như là mình sẽ có hạt đậu phộng hoặc là hạt điều rồi hạt dẻ các anh chị. Thì những cái loại hạt như vậy á giúp các anh chị liên tưởng đến điều gì? Start typing your answers. Dạ, mình nghĩ được cái gì thì mình sẽ viết vào trong phần chat giúp em nhé các anh chị nha. Mình được nghĩ càng nhiều càng tốt. Mình nghĩ được cái gì mình gõ vào trong phần chat để mà em và thầy cùng biết được cái suy nghĩ, câu trả lời của các anh chị. I can't see any answers. Vitamins. Nutrition. Nutrition. Yeah, sweet dessert. Yeah, good ideas. Nutrient, omega, cake. Oil, very good. Candy, milk. Milk is very good. Food, yes. Great ideas. Cake, toy. Fast food, medicine, all good ideas. Thank you for thinking of those ideas. Many people, when they think of nuts, they may think of things like they can be small. Và thầy Marek sẽ có một cái vài ví dụ các anh chị ha. Đầu tiên là khi mà mình nói tới cái hạt á, mình sẽ có những cái sự liên tưởng giống như là nhỏ nè, tại vì thường là mình không có thấy cái hạt nào nó to đúng không? Nó chỉ là thường cái size của cái hạt nó rất là nhỏ thôi. They could be tasty or an almond nut. Hoặc là khi mà mình ăn cái hạt á thì mình thấy cái hạt nó rất là ngon đúng không ạ? Hoặc là cái tên của các loại hạt nè, thì mình sẽ có cái hạt là hạt hạnh nhân hoặc là hạt ốc chó. I might think of something very creative, like a squirrel is. Yeah. Dạ, hoặc là thầy có thể nghĩ đến một cái ý tưởng nó sáng tạo hơn, đó chính là thầy liên tưởng tới một cái con sóc. Tại vì thường con sóc là nó ăn hạt rất là nhiều đúng không ạ? Many people will think of the same thing. Rất là nhiều người sẽ là có những cái câu trả lời rất là giống nhau. When we use mind maps, we can start being much more creative. Và khi mà mình kết hợp với cái việc sử dụng sơ đồ tư duy á, thì mình sẽ có được thêm nhiều ý tưởng mới lạ và sáng tạo. When I think of nuts, I think of the composer Tchaikovsky. Và khi mà mình nói đến cái hạt đó các anh chị, thì thầy có một cái liên tưởng rất là đặc biệt. Thì thầy chợt nghĩ ngay đến một cái nhà gọi là nhà soạn nhạc tên là Tchaikovsky. People think why? Mọi người bắt đầu suy nghĩ, mọi người bắt đầu đặt câu hỏi là ủa tại sao lại là suy nghĩ tự nhiên cái liên tưởng đến cái nhân vật này vậy? Because there was a ballet that was written by Tchaikovsky called The Nutcracker Suite. Dạ, tại vì là như thầy Marek có chia sẻ rằng là Tchaikovsky là một nhà soạn nhạc, nhà biên kịch cho một cái vở ballet rất là nổi tiếng. Và cái vở ballet này tiếng Anh của nó tên là The Nutcracker. Và trong tiếng Việt của mình hình như là nó tên là vở kẹp hạt dẻ các anh chị. Cho nên là nó làm cho thầy liên tưởng đến ngay cái vở kịch nhạc kịch này. Key words will help us be imaginative and creative. Dạ, và thầy Marek cứ nhắc lại với chúng ta rằng là từ khóa sẽ giúp cho mình có được những cái ý tưởng, những cái suy nghĩ rất là sáng tạo và một cái sự liên tưởng vô cùng là độc đáo. How many times have you been talking to somebody, they say something and you say, oh,
that reminds me to do something. Dạ. Có bao giờ các anh chị có trong một cái trường hợp rằng là một cái ai đó nói với mình cái điều gì, xong rồi cái tự nhiên cái mình cũng reo lên với người ta là ôi cái này nghe quen lắm nè, cái này làm tôi nhớ tới gì đó. Có bao giờ các anh chị trong trường hợp đó chưa ạ? Keywords trigger our imagination. Tại vì lúc này chính là từ khóa đã kích thích làm cho cái não bộ của chúng ta có được những cái sự liên tưởng đó. So if we use a sentence on our mind map, it doesn't work very well. Vậy thì mình quay trở lại với cái việc là sử dụng từ khóa trên sơ đồ tư duy, và nếu như mà mình sử dụng một câu đi, nhưng mà mình không có viết cả một câu dài, nhưng mà các anh chị, các bạn sử dụng những cái từ như là ngắt trong chỉ ở trên một nhánh, mình để một cái chữ, xong rồi đấy mình nhìn đó mình đọc thành một cái câu, thì là nó sẽ không có thật sự phát huy được hết những cái gọi là cho mình được sáng tạo, cho mình được liên tưởng nhiều hơn. In this case, I've just written a sentence on different branches. I've written, today is Tony Bazan's birthday. Và như các chị có thể thấy rằng là ở cái nhánh mà thầy đang chia sẻ trên màn hình đó là giống như một cái hình thức khác của viết câu thôi, là trên mỗi cái nhánh cái mình có một cái chữ. Thì cái cách này là nó sai. Vậy thì là tại sao nó lại sai à? The way of writing a sentence on branches is incorrect. Vậy thì là cái cách trình bày của thầy như vậy á, là mình đã thấy rằng là viết câu như vậy trên cái nhánh là sai, là không có đúng với quy luật của sơ đồ tư duy. Breaking down each word of a sentence is not the solution. Bởi vì là cái giải pháp của mình là mình muốn sử dụng từ khóa, chứ không có phải là mình đi ngắt câu ra thành những cái chữ nhỏ mình trình bày trên các nhánh. So if I read this branch, today is Tony Bazan's birthday, where can I go from there? Vậy thì là bây giờ nếu mà mình không có ngắt ra mỗi cái chữ trên một cái nhánh như vậy, thì là mình sẽ có cái giải pháp nào, sẽ có những cái hình thức nào để mà mình có thể trình bày cái nhánh của mình nó được tốt hơn không ạ? I can't go anywhere else. Vậy thì là bây giờ mình sẽ thấy rằng là mình đâu có còn cái chỗ nào để mà mình cho cái từ khóa nó nữa đâu, đúng không các anh chị? If we choose our words carefully, then we can have so many more ideas. Thì là nếu mà bây giờ mình phải chọn lại cái từ khóa, thì mình sẽ chọn được một cái từ nó chính xác hơn, và từ cái từ khóa đó thì mình sẽ có được vô vàn là những cái ý tưởng đi ra. In this way, I am going to break it down into meaningful keywords. Và bây giờ là mình sẽ bắt đầu mình vẽ lại cái nhánh này ha. Bây giờ mình sẽ giữ là cái nhánh đầu tiên là cái nhánh chính. The key primary branch has the most important word for this idea, which is birthday. Và ở nhánh chính của mình sẽ là một cái nhánh có nội dung quan trọng nhất, là nội dung lớn nhất. Thì cái nhánh chính này nó tên là sinh nhật. Now we are going to create more thoughtful words. Và bây giờ là mình sẽ bắt đầu mình lựa chọn cái từ khóa làm sao cho nó được đầy đủ nhất và nó trọn vẹn cái nghĩa nhất các anh chị. Birthday, Bazan. Và cái nhánh tiếp theo mình sẽ viết đó là cái nhánh của Bazan. What do I think of when I think of the word Bazan? Vậy thì là từ cái nhánh Bazan là thầy Tony Bazan, thầy Marek còn có thể nghĩ thêm được cái điều gì nữa? I think of the father. Thầy nghĩ đến một cái từ khóa đó là người cha. Tony Bazan. Và tên nhánh tiếp theo chính là nhánh thầy Tony. His brother, Barry Bazan. Và nhánh tiếp theo đó chính là một người anh trai hoặc là em trai gì em cũng không có rõ. Và người này tên là Barry.
His mother is another idea that comes to my mind. Và lúc này là sẽ có một người nhân vật xuất hiện, đó chính là mẹ của thầy Tony Buzan. Now, if I want to talk about Buzan Tony birthday, I add another one to that. Và lúc này thì là mình sẽ bắt đầu mình thấy cái nhánh là sinh nhật của Tony Buzan, thì mình sẽ có thêm một cái nhánh tỏ ra từ cái chữ Tony, thì đó sẽ là một cái ngày chúc mừng, một cái ngày lễ chúc mừng của thầy Tony. I add celebration and party and guests and guest list. Và mình sẽ có những cái nhánh tỏa ra từ cái ngày lễ chúc mừng, thì chúc mừng thì sẽ có những cái bữa tiệc này các anh chị, và cái bữa tiệc đó thì nó sẽ có những cái vị khách. The guest list makes me think of friends and relatives. Và từ những cái vị khách này thì mình sẽ cần phải có một cái danh sách khách mời, đúng không ạ? Và khách mời này thì mình có thể mời rất là nhiều người, cho nên là mình sẽ có một cái nhánh là bạn bè, và một cái nhánh khác ở dưới nữa là cái nhánh của họ hàng, người thân, bà con. When I think of the celebration, I now think of the venue of the celebration. Và khi mà mình muốn tổ chức một cái buổi lễ hoặc là một cái bữa tiệc nào đó, là mình cần phải có một cái địa điểm, đúng không ạ? Cho nên là nhánh tiếp theo là chính là nhánh về địa điểm, địa chỉ, nơi chốn. When I think of the venue, I think of catering, drinks, regular food, vegetarian food, vegan food, so many ideas. Và khi mà mình muốn tổ chức một cái bữa tiệc ở cái chỗ đó đi, mình sẽ bắt đầu mình nghĩ coi là mình sẽ phục vụ cái khách mời của mình là họ sẽ ăn những cái món ăn gì, họ sẽ có những cái thức uống như thế nào. Và về món ăn đó ha, mình sẽ có được là vô vàn cái thứ mà mình có thể chọn luôn, hoặc là các thực khách có thể là sử dụng, có thể là ăn những cái món ăn thông thường bình thường thôi, hoặc là họ là những người ăn chay, hoặc là ăn thuần chay, để mà mình có thể lên các menu, lên các món ăn đó cho nó phù hợp với lại cái khách mà mình mời. Keywords are very important. Dạ, và các anh chị có thể thấy rằng là từ khóa đóng một cái vai trò vô cùng là quan trọng trong sơ đồ tư duy, đúng không ạ? Let's now go further and look at the third law of mind mapping. Và bây giờ tiếp theo mình sẽ đi đến một cái quy luật số 3 của sơ đồ tư duy, đó chính là quy luật về màu sắc ạ. The rest are easy to explain. Và màu sắc thì cái quy luật số 3 này nó rất là dễ để mà có thể là giải thích cho các anh chị nắm được cái quy luật này. The third law is the use of color. Là quy luật số 3 này chỉ là nói về cái việc mà chúng ta sẽ sử dụng màu sắc xuyên suốt trong cái bài MINDMAP của mình. You notice that the first group of branches are blue, the second group are red. Và các anh chị có thể thấy ra là ở cái gốc của cái nhánh số 1 và nhánh số 2 các anh chị, thì nó đều có cái màu là màu xanh dương nè, và cái màu đỏ. We use the same color for the branches and the words. Và chúng ta bắt buộc phải sử dụng màu sắc của các nhánh tỏa ra đó, tức là từ cái nhánh cấp 2, cấp 3 trở đi là nó phải có cùng màu giống như cái nhánh của cái nhánh chính. This creates a much stronger memory trace for our brain. Tại vì là những cái điều này nó sẽ giúp cho não bộ của chúng ta ghi nhớ được thông tin tốt hơn, và nó sẽ làm cho não bộ của mình sẽ ghi nhớ được làm cho kiểu thông tin nó đi thẳng vào đầu của mình, nó được nhanh hơn. It means that all of these keywords are connected to each other. They are connected because they are the same color. Và khi mà mình trình bày các nhánh các từ khóa có cùng màu với nhau, thì sẽ giúp cho não bộ của mình nhận diện được là tất cả những cái từ khóa này nè, những cái nhánh này là nó có liên kết với nhau, nó kết nối với nhau, để mà mình có thể hiểu được những cái thông tin này là nó đang cùng thuộc một cái nhánh. This is very easy for our brain to process. Và nếu mà mình đảm bảo được cái quy luật về màu sắc trong sơ đồ tư duy thì là sẽ cho não bộ của mình có thể có được một cái gọi là cái quá trình để mà cập nhật thông tin, đưa thông tin vào não bộ sẽ tốt hơn và dễ dàng hơn.
If we look at this rail map, it is much harder to understand quickly. Các anh chị hãy thử nhìn vào cái bản đồ trên màn hình xem, là đây là một cái bản đồ gọi là các tuyến xe, và mình cảm thấy là mình rất là khó để mà xác định được là mình muốn đi cái tuyến nào, mình muốn đi cái lộ trình nào sẽ là nhanh nhất để mà đi tới cái chỗ mà mình muốn đi, đúng không ạ? If we add color, it is very, very easy to understand. Dạ rồi, và bây giờ thêm màu sắc vào thì nó sẽ thành một cái việc vô cùng là đơn giản. Mình có thể dễ dàng xác định được là cái tuyến xe, cái lộ trình mà mình muốn đi nó sẽ ra làm sao. Color is very important. Cho nên là màu sắc là một yếu tố rất rất là quan trọng cho não bộ của chúng ta. Law number 4 is using pictures. Và quy luật số 5 đó chính là về cái quy luật số 4, dạ em xin lỗi. Quy luật số 4 đó chính là về cái việc chúng ta sẽ sử dụng hình ảnh trong cái sơ đồ tư duy. A picture is worth 1,000 words. Và các anh chị có nhớ rồi là cái nội dung lúc ban đầu thầy Marek có chia sẻ không, mà hình ảnh này nó sẽ có đáng giá bằng cả 1000 từ. We can use symbols as well as pictures. Chúng ta có thể sử dụng các biểu tượng này, các anh chị những cái biểu tượng đơn giản trong cái bài mind map của mình. And we could use pictures and symbols all through our mind map, anywhere. Và chúng ta có thể sử dụng cái hình ảnh hoặc là cái biểu tượng của mình xuyên suốt cả cái bài mind map của mình luôn. Mình có thể sử dụng ở bất kỳ đâu cũng được. They immediately convey information. Và những cái hình ảnh đó của mình nó cần phải truyền tải được cái thông điệp, cái nội dung của cái từ khóa, nội dung của cái bài vẽ sơ đồ tư duy của mình. I had a translator in a country I was visiting and teaching, and I was teaching mind mapping, and she said, "How do you remember everything?" Và thầy có một câu chuyện muốn chia sẻ với các anh chị rằng là thầy có một cô thông dịch viên ở một cái đất nước ở lúc đó mà thầy đi tới mà thầy để mà hướng dẫn dạy cho cái khóa sơ đồ tư duy của thầy á, thì lúc đó là cô thông dịch viên cảm thấy rất là bất ngờ, tại vì là thầy Marek có thể nhớ được tất cả mọi thứ luôn. I said, "It is easy. You can do it as well." And she said, "No." Và lúc đó là thầy Marek có nói là trời đất ơi, chuyện này dễ lắm, cô cũng làm được nữa. Nhưng mà lúc này cô thông dịch viên mới nói là trời ơi, không có đâu, cái chuyện này khó lắm, tôi làm không có được. So I said to her, "I'm going to give you a picture to put in your mind, and it relates to my lesson." Và lúc này thầy Marek bắt đầu đưa cho cái cô thông dịch viên 2 cái hình ảnh, mà 2 cái hình ảnh này là nó sẽ có cái sự liên quan đến với cái bài giảng của thầy Marek vừa nói lúc nãy. I said, "Picture of bee." Và cái hình ảnh này đó là hình ảnh của một cái con ong. And she said, "Yes, I remember you were talking about bee and flower and honey." Cái lúc này cái cô thông dịch viên mới bắt đầu là từ từ ngờ ngợ ra, nhớ rồi nha, hình ảnh con ong là tôi nhớ là ông có nói về con ong, xong rồi cái ông có nói về bông hoa xong rồi là có nói về mật ong nữa. And I said, "Yes, tell me more, tell me more." Và lúc này là thầy Bảo Rác bắt đầu, đúng rồi đó, đúng rồi, bắt đầu bây giờ ông cô có thể nói cho tôi nghe được nhiều thêm nữa không, nói thêm nữa đi. And she said, "It has something to do with right brain and left brain." And then she told me about what the right brain was about and what the left brain and how mind maps use all of the brain. Và lúc này bắt đầu cô thông dịch viên bắt đầu liên thuyên cả buổi luôn. Cô nói về là trong bài giảng mà thầy Marek có nói về bán cầu não trái, rồi bán cầu não phải, bán cầu não trái có cái gì, bán cầu não phải có cái gì, rồi sơ đồ tư duy là mình sẽ sử dụng như thế nào, mình vận dụng cả 2 bán cầu ra làm sao. Rồi cô bắt đầu cứ nói liên thuyên cả buổi luôn. She talked for 20 minutes. Và các anh chị biết không, cô thông dịch viên này đã nói liên tục trong suốt 20 phút mà không nghỉ luôn. One picture
one key word, be, and she talked for 20 minutes. Chỉ với hai cái thông tin, hai nguồn thông tin rất là đơn giản các anh chị. Đầu tiên là hình ảnh con ong, tiếp theo nữa đó là cái từ khóa là từ con ong. Vậy mà cô thông dịch viên đã có thể nhớ lại được rất là nhiều cái nội dung và là có thể chia sẻ với thầy Marek vô cùng là những cái nội dung thông tin trong bài dạy của thầy. This is a very powerful example. Và những cái ví dụ này để các chị có thể thấy được là cái sức mạnh của hình ảnh và của từ khóa mang lại cho chúng ta là như thế nào. When we draw our pictures, if you can, add 3 dimensions to your pictures. Và nếu như có thể, tức là khi mà cái khả năng vẽ của mình đã tốt hơn rồi đó các anh chị, thì mình có thể thêm những cái yếu tố, những cái hiệu ứng như là hiệu ứng 3D cho các hình vẽ của mình. You can also use codes and have fun if you like. Hoặc là anh chị có thể thêm những cái ký tự mật mã riêng của mình cho cái bài vẽ đó, hoặc là mình sẽ có thêm những cái gọi là sáng tạo, những cái hài hước trong cái hình vẽ của mình. If possible, use 3 or more colors. Và các anh chị phải sử dụng, gọi là mình phải sử dụng nhiều hơn 3 màu cho cái màu sắc trên cái bài vẽ sơ đồ tư duy của mình. The last law is structure. Và mình sẽ đi đến một cái quy luật cuối cùng, đó chính là về bố cục của sơ đồ tư duy. Just like a book will order ideas using major heading, subheading, and then the information. Và cũng giống như là trong một quyển sách, khi mà mình đọc nội dung của các anh chị sẽ thấy được là nội dung đã được sắp xếp theo một cái thứ tự, có trình tự. Thì cái đầu tiên đó chính là nội dung chính, tiếp theo đó là sẽ một cái tiêu đề phụ, và tiếp theo đó sẽ là những cái thông tin chi tiết, những cái nội dung chi tiết của cái nội dung đó. We do the same, but we go out, further out. Và với sơ đồ tư duy thì cũng sẽ tương tự như vậy thôi, nhưng mà là chỉ là ở đây là mình sẽ dùng cái một hình thức, đó là cắt nhánh, là các nhánh của mình sẽ được tỏa ra. It's called the basic ordering of ideas. Và những cái ý như vậy đó các anh chị, tức là những cái ý nó phải được sắp xếp theo cái trình tự, từ ý lớn nhất, ý nhỏ dần và ý chi tiết hơn. Thì cái mà mình sắp xếp như vậy nó sẽ gọi là BOI, đó là cái viết tắt cho cái 3 chữ là Basic Ordering Ideas. So our most important idea is towards the middle, then our next most important ideas, and then the next. Và cái cách mà để mà mình trình bày những cái ý tưởng của mình đó, là mình sẽ cho những cái nội dung quan trọng nhất, những cái từ khóa mà nó gọi là nó ý chính, ý lớn nhất đó, là nó sẽ nằm ở cái nhánh đầu tiên, cái nhánh số 1, và tiếp theo đó là những cái tiêu đề phụ, những cái nội dung nó quan trọng thứ hai thì nó sẽ nằm ở cái nhánh thứ hai, và những cái nội dung mà nó chi tiết hơn, nó nhỏ hơn thì mình sẽ cho nó ở nhánh cấp 3, cấp 4, tức là cái nội dung của mình nó sẽ được phân tầng theo thứ tự với các anh chị. This is called radiant thinking. Và cái này cũng sẽ được gọi đó chính là cái tư duy theo kiểu tỏa ra, tức là cái ý tưởng nè, cái thông tin, cái kiến thức nó sẽ được tỏa ra từ nhiều phía. You can also use links to link ideas together. Hoặc là các anh chị có thể sử dụng những cái mũi tên, những cái đường liên kết để mà mình có cái sự chỉ ra sự liên quan giữa các nhánh với nhau. Many people say structure is not important. Có một vài người cho rằng là bố cục là một cái yếu tố, một cái quy luật nó không có hề quan trọng trong cái việc sơ đồ tư duy. So this little exercise is the last one we will do before lunch. Và bây giờ mình sẽ có một cái phần bài tập nho nhỏ trước khi mình có cái giờ nghỉ trưa các anh chị nha. I am going to put some dots on the page and I just want you to count them. Và ở trên màn hình thì thầy Marek sẽ có những cái dấu chấm đen, và các anh chị sẽ cùng nhau đếm coi là trên màn hình mình có tổng cộng là bao nhiêu dấu chấm. This is so easy. Cái này dễ thôi mà đúng không anh chị, chỉ cần nhìn và đếm thôi à.
except you only have 4 seconds to count them. Nhưng mà các anh chị chỉ có vài giây thôi để mà mình đếm coi có tổng cộng là bao nhiêu dấu chấm trên màn hình. Okay, watch the screen. Dạ rồi, bây giờ mình bắt đầu đếm nha các anh chị, tập trung nhìn lên màn hình để mà đếm nè. Hết giờ. How many did you see? Dạ các anh chị đếm được bao nhiêu dấu chấm ạ? 25, 20, 52, 32, 45, 26, 40, 35, 30, 40. So many different answers. Wow, vậy là có rất là nhiều câu trả lời khác nhau phải không các anh chị? There are so many different answers because the dots were not structured. Lý do Go on. okay. Dạ, lý do tại sao mà các anh chị có những cái câu trả lời khác nhau như vậy á, là tại vì là các dấu chấm này á, nó không có được sắp xếp theo một cái bố cục. We are going to do the same exercise again. Và bây giờ là mình sẽ cùng nhau làm lại cái trò chơi này một lần nữa nha. This time, I think everyone will get the same answer. Và lần này thì thầy tin rằng là câu trả lời các anh chị sẽ giống nhau rồi đó. Everything is the same number of dots, the same amount of time. Anh chị sẽ có lại cùng cái số lượng chấm nó giống như lúc trước, và cái thời gian đếm của mình thì cũng sẽ là 3 giây thôi. The only thing different is the structure. Sự khác biệt duy nhất lần này chỉ là các dấu chấm nó sẽ được sắp xếp theo một cái bố cục để mà cho mình đếm. Okay, get ready to count. Dạ rồi, bây giờ mình chuẩn bị mình đếm lại lần thứ hai nha. How many did you see? Dạ, câu trả lời của các anh chị là bao nhiêu ạ? Can you see what a difference structure makes? Bây giờ là mình có thể nhận thấy được là cái kết quả, cái sự khác biệt mà bố cục, một cái khi mà mình trình bày một cái gì đó mà nó có bố cục thì nó sẽ đem lại kết quả khác biệt, đúng không ạ? If we structure our mind map in a proper way, our brain will be able to read it very quickly. Và tương tự với cái việc là sơ đồ tư duy, và nếu như mà mình trình bày các nhanh sơ đồ tư duy theo đúng bố cục á, thì khi mà mình đọc lại các thông tin trên cái sơ đồ tư duy thì nó sẽ giúp cho mình đọc được thông tin nó rất là nhanh. Okay, it is now time for lunch. Dạ rồi, bây giờ là đã đến giờ chúng ta nghỉ ăn trưa rồi các anh chị ạ. After lunch, we are going to start drawing our mind maps. Và sau cái giờ nghỉ trưa thì mình sẽ quay lại cái lớp học của mình vào lúc 1 giờ chiều. Thì lúc này là mình sẽ bắt đầu mình học với cách mình làm sao để mà vẽ được sơ đồ tư duy đạt chuẩn quốc tế. I will be sharing my mind maps with you. Thầy sẽ chia sẻ với các anh chị về cái bản mind map mà thầy sẽ vẽ. And we will go through the process step by step. Và thầy sẽ cùng với các anh chị mình cùng nhau thực hành từng bước một luôn các anh chị ha. So enjoy your lunch, everyone. I will see you in time now for some more serious work. Và bây giờ là sau khi có được cái bữa trưa ngon lành rồi, thầy sẽ quay trở lại với lớp học của chúng ta. I've given you a lot of information about mind mapping and our brain and how we take in information. Và trong buổi sáng của lớp học ngày hôm nay á, là thầy đã cùng với các anh chị tìm hiểu về những cái kiến thức rất là cơ bản về sơ đồ tư duy cũng như cách hoạt động của não bộ của chúng ta và những cái quy luật của mind map. So now it is very important that we start learning about how
we draw our mind map, how we do it so it is the most effective for us. Và bây giờ trong buổi chiều ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hành luyện tập làm cách nào để mà vẽ được một cái sơ đồ tư duy nó được đạt chuẩn và có thể áp dụng được cả 5 quy luật của sơ đồ tư duy. So first, I will show you some slides of different elements of a mind map, and then I'll give you a subject in which I want you to create a mind map. Và đầu tiên thì thầy sẽ trình chiếu một vài cái slide để mà mình cùng hiểu rằng là một cái mind map cần có những cái yếu tố gì cần phải đảm bảo, và sau đó là thầy sẽ cho mình một cái đề tài, và cái đề tài này là các anh chị sẽ thực hiện sau khi mà cái khóa học sơ đồ tư duy của mình kết thúc. So, how do we draw a mind map? Vậy thì làm cách nào để mình có thể vẽ được một sơ đồ tư duy đạt chuẩn quốc tế ạ? We need to have a nice place where we have room to put all of our equipment. Và mình sẽ cần một cái không gian để làm cho mình cảm thấy thoải mái nhất khi mà mình bắt đầu vào cái việc là mình vẽ sơ đồ tư duy, và lúc đó thì mình sẽ cần có những cái dụng cụ để mà thực hiện hỗ trợ cho mình vẽ được cái bài mind map đẹp nhất có thể. If we prepare everything in advance, we will not be interrupted with our ideas by looking for things. Tại vì là khi mà mình chuẩn bị đầy đủ tất cả các dụng cụ này, tất cả các tài liệu để mà trước khi mình bắt đầu vẽ đó các anh chị, thì khi mà mình đã vẽ rồi á, mình sẽ không có bị sao nhãng, hoặc là mình sẽ không có phải dừng lại để mà mình đi kiếm cái này, mình đi kiếm cái kia. Tại vì nếu mà mình phải dừng giữa chừng như vậy á, thì cái dòng ý tưởng của mình, cái mạch của mình á, nó sẽ bị ngắt đoạn. If it is possible, use A3 paper so you have more room. Tại vì nếu như mà có thể thì các anh chị có thể lựa chọn những cái khổ giấy như là giấy A3, tại vì nó sẽ lớn hơn và nó sẽ cho mình nhiều không gian hơn để mà mình có được nhiều ý tưởng thể hiện trên cái bài của mình. If you only have A4 paper, that is absolutely fine, no problem. Nhưng mà nếu như mà mình không có tìm được giấy A3 đó, thì mình cũng có thể lấy giấy A4, không có sao hết các anh chị nha. So we need our paper, and we also need colored pens or pencils or both. Mình đã có giấy rồi nè, và tiếp theo đó là mình sẽ chuẩn bị bút của mình. Thì bút sẽ bao gồm có đầu tiên là bút chì, hoặc là mình có thể chuẩn bị những cây bút chì màu. I like to use pens and a whole range of equipment, pens and pencils, and any kind of drawing equipment. So these are my fine tip pens. Và về những cái loại bút mà thầy Marek để mà vẽ cho sơ đồ tư duy á, các anh chị, thì thầy khuyến khích là mình nên gọi là mình có càng nhiều loại càng tốt. Mình có thể là sử dụng bút chì màu, hoặc là mình có thể sử dụng những cây bút lông có cái đầu nhọn, hoặc là những cây bút lông kim nó có cái đầu cái nét nó mảnh, để mà mình có thể vẽ, mình trang trí được có những đường nét chi tiết trên cái bài vẽ của mình. These pens are very thin. They are 0.3 of a millimeter thick. Những cây bút này các anh chị, cái ngòi của nó rất là nhỏ, cái size của nó là chỉ có 0.3 mm thôi. And they are perfect for doing a very fine outline. Và những cây bút này nó sẽ giúp cho mình có thể đi được những cái nét mà nó mảnh, hoặc là những cái chỗ mà nào mà nó cần mình vẽ những cái chi tiết nhỏ cho cái hình của mình, hoặc là mình có thể dùng mà viết từ khóa cũng thích hợp đó các anh chị. I also use thicker pens. Và thầy cũng sẽ có dùng thêm những cái cây bút gọi là bút lông, và cái lúc này thì cái ngòi của bút lông nó cái kích thước của cái ngòi đó nó to hơn cây bút hồi nãy. And these are useful for filling in color. Và cây bút này thì thích hợp cho những cái lúc mà mình cần tô màu. Dạ.
I also have many pencils. Và thầy cũng sẽ sử dụng rất là nhiều cây bút chì màu. I like using these very much because they give me a large variety of color and they're very soft. Và thầy rất là thích sử dụng những cái bút chì màu này, và tại vì thứ nhất là nó có rất là nhiều màu sắc để mà thầy chọn nè, cũng như là cái cách mà thầy phối màu cùng với nhau, và một cái nữa là cái ngòi, cái màu của nó đó, nó cũng không có quá đậm, nó để dễ dàng để mà thầy có thể tô màu, thầy trang trí trên cái bài vẽ của mình. So use whatever you can. Cho nên là các anh chị có cái gì mình dùng cái đó các anh chị ha. Nếu mà được thì mình mua thêm, còn không có thì mình cứ tận dụng những cái gì mình có sẵn. Make sure also you have any material with you to help you with your mind map. For example, if you were mind mapping a book, have a book close by. Và nếu như mà mình sử dụng, mình vẽ một cái sơ đồ tư duy về một cái chủ đề nào đó mà mình cần có nội dung tham khảo, mình cần có sách, mình cần có một cái thông tin nào đó, thì mình cần phải như là mình chuẩn bị những cái thông tin đó kế bên mình, để mà khi mà mình vẽ đó mình cần có một cái nguồn để mình tham khảo. We need to start with our central image. Và hình trung tâm, dạ em xin lỗi, và mind map thì sẽ luôn luôn bắt đầu bằng một cái hình ảnh trung tâm. This obviously must be located in the center of the page. Tại vì là mình đã gọi là hình trung tâm rồi á, cho nên là chắc chắn vị trí của cái hình này nên là nó sẽ nằm ở ngay chính giữa của trang giấy luôn à. I'm very fussy, so I draw lines from corner to corner to find the middle part. Và tại vì thầy là một người cũng khá là kỹ tính, cho nên là thầy muốn cái hình của mình á, là nó sẽ phải nó phải nằm đúng ngay ở chính giữa của trang giấy, cho nên là thầy sẽ gọi là thầy sẽ vẽ theo những cái đường chéo trên tờ giấy để mà thầy tìm ra được cái vị trí ở ngay chính giữa là ở đâu, thì thầy sẽ đặt cái hình trung tâm ở ngay vị trí đó. This is a central image from one of my students. It is very good. Và như các anh chị thấy ở trên màn hình đó, mình sẽ có một cái hình đó là có cái con thuyền, xong rồi có cái cánh buồm. Và các anh chị, cái hình này là một trong những cái hình trung tâm mà học sinh của thầy Marek đã vẽ. This top one is the central image made by me. It is not so good. Và cái hình ở phía trên á, là cái hình này là do chính tay thầy Marek vẽ, và thầy nhận xét là cái hình mà của bạn học sinh vẽ còn đẹp hơn của thầy nữa. When I ask people to draw a central image, the first thing they say to me is, I cannot draw. Và khi mà những học sinh của thầy nghe nói đến cái việc vẽ đó các anh chị, thì có một vài người lại nói rằng là trời ơi, vẽ hả? Tôi đâu có biết vẽ gì đâu. In the chat, tell me yes or no if you can draw beautifully. Dạ, trong cái phần chat á, thì các anh chị có thể là chia sẻ với em và thầy là mình có thể vẽ được một cái hình nó đẹp hay không? Các anh chị vẽ được hay không? Yes hoặc là no à? Nếu mà được thì mình vẽ yes. No. Yes. No. Many no. Many no. Có rất là nhiều các anh chị trả lời rất là thật thà, nói là no là không có vẽ được. I have good news. Và thầy có một tin vui dành cho các anh chị đây. You do not have to be an artist to draw a central image. Các anh chị không cần phải trở thành một nhà họa sĩ hoặc là một nghệ sĩ tài ba để mà mình vẽ được một cái hình trung tâm vô cùng là xuất sắc đâu. As long as the central image means something to you. Mình chỉ cần vẽ cái hình trung tâm đó, miễn làm sao là nó có ý nghĩa với mình. Mình nhìn những cái hình đó mình thấy nó có kết nối, nó làm cho mình cảm thấy có một cái ý nghĩa gì đó. Như vậy là được rồi đó các anh chị. The central image simply needs to start your imagination, not anyone else. Tại vì là hình trung tâm là nó sẽ là những cái ý tưởng riêng của mình, và nó phải xuất phát từ cái trí tưởng tượng
từ các anh chị mà ra, cho nên là nó là tác phẩm của các anh chị chứ nó không phải là một cái hình của một ai khác. So if you are not good at drawing, it doesn't matter. Cho nên là nếu như mình không có tự tin về cái khả năng hội họa của mình nghĩ rằng là mình vẽ không có đẹp thì các anh chị đừng có lo lắng về cái điều này quá nha. Nó không có nghiêm trọng tới mức như vậy đâu à. It just needs to mean something for you. Và mình nhớ rằng là cái hình này nó chỉ cần có ý nghĩa riêng đối với mình, như vậy là được rồi. So we like to draw a picture and we can have words inside the picture also. Và khi mà mình vẽ một cái hình trung tâm các anh chị, bên trong cái hình này á, thì mình có thể có thêm một vài từ để mình viết, mình chú thích trên cái hình trung tâm của mình. Như vậy là cũng được, cũng không sao hết. Try and use 3 or more colors. Và trong cái hình trung tâm, các anh chị hãy sử dụng từ 3 màu trở lên nha. Why? Because they are more memorable. Tại sao phải có nhiều màu sắc đến như vậy? Tại vì là màu sắc sẽ giúp cho cái hình trung tâm của mình trở nên nó đáng nhớ hơn và nó nổi bật hơn. What we don't want is just a shape with words inside. Và thầy Marek khuyên rằng là cái điều mà mình không nên làm cho cái hình trung tâm đó là mình sẽ không có được vẽ những cái dạng như là hình học của các anh chị. Ví dụ như là hình tròn, hình vuông hoặc là hình oval các kiểu, thì mình sẽ không có được vẽ những cái dạng hình như vậy. This does not help your imagination and thinking of new ideas. Tại vì là những cái dạng hình như vậy á, nó sẽ không có kích thích được cái trí tưởng tượng hoặc là cái sự sáng tạo của chúng ta, cho nên là mình không có được sử dụng những cái hình đó để mà làm thành cái hình trung tâm cho cái bài mind map của mình. Quite recently, people have been starting to draw their central images very large. Và khi mà trong những cái lần đầu tiên mình thực hành sơ đồ tư duy á, là có những anh chị đã vẽ cái hình trung tâm, và lúc đó là kích thước của hình trung tâm thì nó hơi lớn so với quy định. They want to show me how they're great artists. Tại vì lúc đó là những anh chị này là muốn cho mọi người thấy rằng là ôi, cái hình trung tâm của tôi là vẽ kỳ công lắm nha, vẽ là vô cùng là đặc sắc, ấn tượng luôn, mọi người coi cái hình trung tâm của tôi đi nè. There's no need to do this. Nhưng mà thật sự là cái điều này nó không có cần phải thể hiện ra trên cái bài sơ đồ tư duy của mình. For a 3 paper, the central image should not be bigger than 95 millimeters. Và theo quy định á, là kích thước của hình trung tâm khi mà mình vẽ trên khổ giấy A3 là cái hình đó nó sẽ không có được, cái đường kính đó các anh chị, nó không có được lớn hơn 9,5 cm đâu ạ. For a 4 paper, no more than 45 millimeters. Và đối với lại kích thước của hình trung tâm trên khổ giấy A4 thì là cái đường kính nó sẽ không có được lớn hơn 4,5 cm ạ. And the reason for this is because we simply want more room for branches and ideas. Và lý do tại sao là như vậy là tại vì đơn giản rằng là mình cần phải có một cái kích thước phù hợp cho hình trung tâm để mà mình còn có chỗ trống để mà cho các nhánh khác nó tỏa ra. If we reach the edge of the paper too soon, we will stop our creativity. Tại vì là nếu như mà những cái nội dung, những cái ý tưởng của mình chưa được trình bày đầy đủ nè, mà nó đã chạm tới cái ngoài rìa của trang giấy rồi, thì như vậy là cái sự sáng tạo của mình sẽ coi như là dừng lại ở đó luôn. This mind map, the central image is too big. Dạ, như ở trên màn hình thì các anh chị có thể thấy rằng là cái hình trung tâm á, so với khi mà áp lên cái hình tròn mà có kích thước chuẩn á, thì là cái hình trung tâm này nó đang lớn hơn rất là nhiều so với lại kích thước 9,5 cm. And then the primary branches are also too big.
Và cái kích thước của các nhánh chính được vẽ trên bài này thì nó cũng khá là to nữa. It reduces the room for our new ideas. Khi mà mình đã có một cái hình trung tâm quá lớn, xong rồi là các nhánh chính cũng quá lớn, thì lúc đó là cái không gian còn lại để mà cho các nhánh tỏa ra nó không còn nhiều nữa. So we want the central image to be a good size, and this is an example of a good central image. Và ở cái ví dụ thứ hai, ví dụ này thì là các anh chị phải thấy là nó là một cái kích thước của hình trung tâm đúng chuẩn, là nó sẽ đạt được là đúng 9,5 cm. If I put a circle of the maximum size, it will look like this. Và bây giờ là thầy sẽ để cái gọi là cái khung của cái hình tròn, đường tròn lên trên cái hình trung tâm này, thì là nó vừa khít luôn, đúng không ạ? The little feet are sticking out, and a little bit of hair is also past the circle, but that is okay. Và mình có thể thấy rằng là khi mà mình áp cái hình tròn lên với các anh chị, có hai cái chân nhỏ nhỏ thò ra ở dưới với lại một cái nhúm tóc ở trên, nó hơi dư ra ngoài rìa của hình tròn này, nhưng mà như vậy thì nó không có đáng kể, cho nên là nó không sao hết, chấp nhận được. So this is the size we are looking for, but smaller than this is okay. Và đó chính là một cái gọi là cái quy chuẩn cho cái hình trung tâm của mình. Và so với lại cái hình này, nếu mà mình có một cái vài yếu tố nào đó nó hơi gọi là hơi thò ra ngoài cái hình tròn của mình đó, thì như vậy cũng không sao hết, nghĩa là nó không có đáng kể. I also encourage you very much to use 3 or more colors for your central image. Và thầy cũng khuyến khích các anh chị nên sử dụng nhiều màu sắc cho cái hình trung tâm của mình, tốt nhất là 3 màu trở lên. A colorful image makes it more memorable. Tại vì là một cái hình trung tâm mà nó có nhiều màu sắc thì nó sẽ vô cùng là rực rỡ, vô cùng là đáng nhớ, nổi bật, đúng không ạ? In mind mapping competitions, you must use 3 or more colors to score points. Trong những cái cuộc thi quốc tế về sơ đồ tư duy với các anh chị, thì thí sinh bắt buộc phải sử dụng trong cái hình trung tâm của mình có 3 màu trở lên, thì như vậy là mới được ghi điểm, còn nếu mà ít hơn 3 màu thì sẽ không có được tính điểm cho bài thi của mình. So now that we know how to draw our central image, we now need to practice. Và bây giờ là tới lúc là mình học xong rồi là mình sẽ thực hành. Dạ, và bây giờ mình sẽ cùng thực hành là vẽ một cái hình trung tâm. Now I am going to summarize all the things that I want you to do to create a central image. Và bây giờ là thầy sẽ gọi là tóm tắt lại những cái kiến thức mà mình cần phải ghi nhớ để mà làm sao cho mình vẽ được một cái hình trung tâm nó đúng chuẩn. I will give you a subject that I want you to draw. Và trước khi vẽ thì thầy sẽ đưa ra một cái chủ đề để mà các anh chị có thể cùng thực hành trên cái chủ đề này. And I am also going to give you some ideas on how to draw good images if your drawing skills are not good. Và bên cạnh đó thì thầy cũng sẽ đưa ra cho anh chị một vài mẹo, một vài cách để mà mình có thể cải thiện được cái kỹ năng vẽ ra cái hình trung tâm của mình, nếu như mà đâu đó thì cái phần khéo tay của mình có một chút hạn chế đó các anh chị. Remember, A3 no more than 95 millimeters, A4 no more than 45 millimeters. Và các anh chị nhớ nha, một cái điều rất là quan trọng là kích thước của hình trung tâm cho phần giấy A3 là không được lớn hơn 9,5 cm, còn A4 là không được lớn hơn 4,5 cm ạ. Remember, I use this, and the inside circle is the perfect size for my mind map. Và trong cái cây thước của thầy Marek có một cái cây thước đó, thì thầy sẽ lấy cái đường tròn ở bên trong cây thước đó để mà thầy căn vào đó, thầy sẽ vẽ ra một cái hình trung tâm nó được đúng chuẩn với lại kích thước cho phép.
If I was in a mind mapping competition, this would be very good to use. Nếu như mà mình có tham gia vào một cuộc thi vẽ sơ đồ tư duy quốc tế thì các anh chị, thì cây thước này nó sẽ là một cái bảo bối để mà giúp cho mình có được cái điểm số khi mà mình nộp bài dự thi của mình. If you are just doing a mind map to think of new ideas, then just try and do the size approximately. Và nếu như mà mình không có tham gia cuộc thi không sao hết, thì mình ở nhà mình luyện tập, mình vẽ mind map, mình làm cho mình có thêm những cái ý tưởng sáng tạo hơn nè, thì mình có thể lấy một cái kích thước mà nó tương đối thôi các anh chị, thì lúc đó là mình sẽ căn vào cái biểu tượng ngón tay OK của mình á, hoặc là cái cú nắm đấm để mà mình lấy một cái kích thước nào đó nó tương đương, nó mang tính tương đối thôi. Remember, 3 or more colors. Và quan trọng không kém là trong cái hình trung tâm đó các anh chị phải có 3 hoặc là nhiều màu sắc trở lên. And I want your central image to be easily recognizable as the subject of your mind map. Và cái hình trung tâm của mình á, nó phải thể hiện được, nó phải gọi là nó tượng trưng được cho cái chủ đề mà cái mind map của các anh chị đang thể hiện. If I give you a subject such as summer holiday, I would like to see an image that reminds me of a summer holiday. Dạ, ví dụ như là cái chủ đề của thầy Marek sẽ là nói về mùa hè, thì cái hình trung tâm của mình vẽ nó phải có những cái gì, nó phải ra làm sao để mà có thể gợi nhớ cho mình, gợi cho mình cái cảm giác rằng là mình biết cái hình này nó đang nói về chủ đề mùa hè. If you can use fun in your central image, that would be good, but you don't have to. Và nếu như mà mình có thêm những cái ý tưởng nó sáng tạo, nó hài hước, mình lồng ghép vào trong cái hình trung tâm của mình thì như vậy cũng là càng tốt. Nhưng mà nếu mà mình không có thì cũng không sao hết luôn. And also, if you can use 3 dimensions in your central image, that will be good. And I'll be showing you how you can do that. Và khi mà cái kỹ năng vẽ của mình tốt hơn rồi đó, ổn hơn rồi, thì mình có thể luyện tập đến làm sao tạo cho cái hình trung tâm của mình nó có cái hiệu ứng 3D đấy ạ. Và trong cái phần tiếp theo thì thầy Marek sẽ hướng dẫn với các anh chị làm sao mình có thể tạo được cái hiệu ứng 3D cho cái hình trung tâm của mình. The subject for your practice mind map is... Và chủ đề để mà mình cùng nhau mình thực hiện luyện tập cái hình vẽ trung tâm đó chính là your favorite fruit. Đó chính là anh chị hãy vẽ về trái cây yêu thích của mình. Do you know what my favorite fruit is? Vậy là các anh chị cũng có thể nhìn và đoán được là cái trái cây yêu thích của thầy Marek là gì rồi, đúng không ạ? Chuối. Chuối là một cái trái cây rất là yêu thích của thầy luôn. So I am going to do a mind map with you, and my central image, chuối. Và thầy đã vẽ một cái mind map nói về cái trái cây yêu thích của thầy, đó chính là về trái chuối các anh chị. Chuối is also very easy to draw. Vẽ một trái chuối thì cái hình trung tâm vẽ về trái chuối cũng rất là dễ, đúng không ạ? I have some ideas for you if you are not good at drawing. Và thầy có một vài mẹo để mà làm sao mình có thể vẽ được một cái hình trung tâm thật là đẹp. Remember, it doesn't have to be a professional drawing. It just needs to mean something to you. Và thầy có nhắc lại rằng là các anh chị cũng đừng có quá căng thẳng rằng là cái hình trung tâm của mình cần phải nhìn nó thiệt là xịn sò, nhìn nó thiệt là đẳng cấp. Thì các anh chị đừng có nghiêm trọng cái vấn đề này nha. Miễn sao là cái hình này nó cần có một cái ý nghĩa gì đó đối với mình là được. So let's have a look at some ideas of drawing. Và bây giờ thì mình sẽ cùng tìm hiểu những cái cách, làm sao để mình có được cái ý tưởng để mà mình vẽ được cái hình trung tâm. I quite often like to look on the internet for ideas of how to draw things.
Và thông thường á, nếu như mà mình chưa biết vẽ cái hình nó ra làm sao thì mình có thể đi lang thang đi dạo trên Google để mà mình sẽ tìm kiếm thêm sự tham khảo trên đó. This morning, I looked on the internet for ideas on how to draw fruit. Và vào buổi sáng ngày hôm nay cũng vậy, thầy Marek đã lên trên internet để mà thầy tìm kiếm cách làm sao mà vẽ được một hình trung tâm là cái trái cây. And these are some of the images that I found. Và sau đây là một vài kết quả mà thầy đã tìm kiếm được. These are quite easy to draw. Những cái hình vẽ này thì nó cũng khá là đơn giản để mà mình có thể vẽ theo, đúng không các anh chị? The pineapple has a lot of detail and might take longer. Và như cái hình vừa rồi là hình trái dứa đó, thì trái dứa này nó cũng khá là có nhiều chi tiết để mình vẽ, cho nên là để vẽ được trái dứa thì nó cũng tốn của mình khá là nhiều thời gian đó. So in this way we can start drawing our central image. Và vậy thì bây giờ bước tiếp theo là chúng ta sẽ cùng nhau thực hành luyện tập vẽ ra một cái hình trung tâm. So what I will do is share my screen with you, and I will draw my central image, and I would like you to also draw your central image. Và bước tiếp theo là thầy Marek sẽ cùng với các anh chị thực hành vẽ cái hình trung tâm, và trong lúc đó nha, thầy vẽ và các anh chị cũng sẽ vẽ cùng với thầy luôn, được không ạ? Let me start the camera and I will show you what I mean. Dạ rồi, thì trong cái lúc mà thầy đang chỉnh camera để mà các anh chị có thể thấy được cái phần trình bày vẽ của thầy á, thì mình sẽ đi tìm cây bút nè, mình đi tìm giấy, mình tìm dụng cụ, mình chuẩn bị để mà mình có thể thực hành cùng với thầy trong cái buổi học ngày hôm nay. I cannot see the new camera. I don't know if you can. I don't see neither. No, something is not working. Or you frozen on the screen. Okay, Yeah, it's work now. I don't know why. I have the camera here. It should all be plugged in. I did show it before and it was working okay, but now it is not working. So I'm not happy that it's not working. Let me ask them. Dạ, các anh chị đợi mình chờ thầy một chút xíu để thầy kết nối camera. Okay, I see it. Yeah, okay. This is a mind map I did in the last class, and we did a mind map about our favorite pet, and you can see that my central image is very, very simple. It was very easy to draw, and I used a fine pen to do a picture of my cat, and then I used pencil to add color. And when I check for the size, it is quite small, which is okay. Dạ, và trong cái hình này anh chị thấy trên màn hình đó các anh chị, đây là một cái bài mind map vẽ về thú cưng trong cái buổi học lần trước của thầy Marek. Thì cái hình này của thầy thì nó cũng khá là đơn giản thôi, nó không có gì là phức tạp hết. Thì thầy vẽ cái hình này là bằng cây bút chì, thầy vẽ nháp trước bằng bút chì, thì sau đó là thầy sẽ lấy cái cây bút mà nó có cái đầu mảnh á, để mà thầy vẽ lên cái đường nét của cái hình trung tâm là con mèo. Và sau khi thầy vẽ xong hoàn chỉnh cái hình này, cái thầy đặt cái cây thước của mình lên để mà thầy đo coi là kích thước của hình trung tâm đó nó có đạt chuẩn hay chưa. Nhưng mà so lại á, thì cái kích thước này nó vẫn còn là hơi nhỏ một chút xíu, nhưng mà là không sao hết, tại vì cái này là nó ở trên cái cổ giấy là cổ giấy A4, và với lại là cái bài này là cũng để mà mình vẽ mình luyện tập thôi, cho nên là mình
có cần phải là quá là nghiêm trọng. Can I give you some advice? Và thầy sẽ có một vài lời khuyên trước khi mà các anh chị bắt đầu thực hành vẽ cái hình trung tâm của mình. What I do is I draw with a pencil first. Và đầu tiên thì thầy sẽ dùng bút chì để mà thầy vẽ nháp trước. Just very lightly. Và tại vì mình vẽ nháp đó, cho nên là mình vẽ cái đường đó, nó nhạt nhạt thôi, nó lật lật thôi các anh chị ha. And I play with the image until I am happy with the image. Và sau khi là mình phát thảo vài đường, mình vẽ nhạt nhạt rồi á, thì mình sẽ vẽ thêm vào những cái đường nét mà mình muốn cái hình đó nó ra làm sao, thì mình vẫn tiếp tục mình vẽ nháp bằng bút chì. Then I use a very fine pen to draw the black lines of my central image. Và sau đó là mình sẽ lấy một cái cây bút với các anh chị, nó có đầu kim á, đầu nhọn, để mà mình vẽ cái đường màu đen lên, coi như là một cái mình đồ lên cái nét vẽ của mình để mà mình cố định lại cái hình á. Then I use an eraser to take away the pencil lines. Và sau khi mà mình vẽ xong, mình đợi cho cái mực nó khô, mình chờ một xíu cho cái mực nó khô, thì mình sẽ lấy cái cục gôm, cục tẩy để mà mình xóa đi cái đường mà mình đã vẽ nháp trước đó. And then the last thing I do is I might use a pencil to do some shading and adding color. Và sau khi mà mình đã lấy cây bút màu đen, mình viền hết rồi, cái hình của mình nó đã hoàn chỉnh rồi, mình sẽ lấy thêm cây bút chì màu để mà mình tô màu lên, mình hoàn thành cái bức tranh của mình. So I would like you to start doing your central image. We will spend 10 or 15 minutes doing your central image, and while you are doing yours, I will do mine. Và bây giờ các anh chị sẽ có khoảng từ 10 cho đến 15 phút để mà mình cùng thực hiện, mình luyện tập, mình vẽ cùng với thầy. Và trong lúc các anh chị vẽ thì thầy cũng sẽ đồng hành, thầy vẽ cùng với các anh chị luôn ạ. I have already done my pencil drawing. Dạ, trên tờ giấy thì thầy đã có vẽ phác thảo trước bằng những cái đường nét màu bút chì. Tại vì thầy vẽ nháp á, cho nên là nhìn nó rất là nhạt, cho nên là em cũng không thấy được những cái đường nét của thầy luôn. So everyone, get to work. Dạ rồi, các anh chị ơi, mình bắt đầu mình thực hành nha, thực hành luyện tập để mà không có bị buồn ngủ, cũng như là học là phải đi đôi với hành, cho nên là mình thực tập mình vẽ các anh chị nha. As I draw mine, I will stop and explain what I'm doing. Và tại vì là thầy trong khi thầy vẽ đó, thì cho nên là thầy cũng sẽ không có nói được, thầy sẽ tập trung vào thầy vẽ, thì cũng để các anh chị có được sự tập trung, anh chị hoàn thành cái hình trung tâm của mình. Can everyone see my drawing? Dạ, anh chị có thấy được cái màn hình của thầy không ạ? Nếu mà có thì anh chị gọi yes vào được giúp em ạ. Joy. Thầy đang vẽ trái chuối rồi các anh chị.
Dạ, em thấy trong cái phần chat là có một vài anh chị đã nói là mình đã hoàn thành xong cái hình của mình rồi đúng không ạ? Vậy thì mình có thể là mình giơ lên trên cái camera để mà thầy cũng như là những anh chị khác có thể xem được cái tác phẩm của mình không ạ? Oh, I'm seeing some people sharing their central images with me. Thank you so much. Oh, great. They look good. Yes, they look good. Dạ, thầy Marek là thấy có rất là nhiều hình trung tâm rất là đẹp, rất là ấn tượng mà các anh chị vẽ, và thầy có lời khen cho tất cả các anh chị. Oh, beautiful banana. Fantastic. Sunglasses. Apple. Great apple. Thank you. The apple looks great. Thầy thấy là bài vẽ của một anh chị nào đó vẽ trái táo này, mà trái táo vẽ nhìn rất là đẹp đó nha. Oh, wow. Somebody's done a beautiful apple and already put branches on. That's great. And cherries too. Wow. Fantastic. Rồi, tuyệt vời quá các anh chị ơi. Nữa mình học mới một ngày thôi mà mình vẽ như vậy là mình vô cùng là mình tự tin rồi. Như vậy là mình có thể là hoàn toàn có thể chinh phục được sơ đồ tư duy. Tuyệt vời quá. Watermelon. Có cả dưa hấu nữa, có anh chị vẽ luôn trái dưa hấu nữa. Great. See how easy it is to do. Dạ, các anh chị thấy không? Đúng là mình học xong rồi mình nghĩ nó đơn giản thì mình sẽ thực hành nó rất là đơn giản thôi, đúng không các anh chị? Mình vẽ, mình tận hưởng nó, mình cảm thấy là cái hình của mình nó có ý nghĩa với mình thì mình cứ vẽ nó thôi. Mình không có cần phải vẽ thật sự là đẹp hoặc là hoàn hảo hoàn chỉnh gì đâu. Wow, some of them are very, very well drawn. Và thầy thấy là chỉ trong 10 đến 15 phút thôi mà có rất là nhiều tác phẩm đẹp được ra đời. And do you know what I like the most about all of these drawings is that I know exactly what your mind map is about. Tại vì là thầy cảm thấy rất là vui vì là các anh chị đã hiểu được nội dung của bài học ngày hôm nay, là chỉ cần nhìn vào cái hình trung tâm là thầy đã hiểu được rằng là cái chủ đề mà các anh chị muốn vẽ, cái nội dung mà các anh chị muốn thể hiện là cái gì. So for this, you have been successful. Vậy thì là ở cái nội dung là thực hành luyện tập vẽ về hình trung tâm là các anh chị đã nắm vững được rồi đó ạ. Great work, everyone. I'm very, very proud of what you have achieved. Và các anh chị đã thực hiện cái phần này vô cùng là tuyệt vời. Mình cho nhau một tràng pháo tay đi ạ. So you can see that creating a central image is not difficult, and I only spent 5 or 6 minutes finishing mine. There wasn't a lot of detail, but it looks okay. Và như anh chị có thể thấy rằng là cái việc mà mình vẽ một cái hình trung tâm để mà đơn giản thôi, để mà thể hiện được tất cả những cái nội dung đó thì nó sẽ tốn của mình không quá nhiều thời gian. Như là thầy đó thì thầy chỉ mất khoảng chừng 5 đến 6 phút để mà vẽ ra một cái hình trái chuối đơn giản. Thì như vậy là mình đã có thể là hoàn thành được một cái hình trung tâm cho cái bài sơ đồ tư duy của mình rồi. If your mind map central image takes you a very long time, try thinking of something easier to do. Và nếu như mà mình quá là chi tiết, mình tốn quá nhiều thời gian cho cái hình mind map của mình đó, thì như vậy là mình thử thay đổi, mình thử nghĩ làm sao mà để cho cái hình của mình nó đơn giản hơn, để mà mình không phải tốn quá nhiều thời gian cho cái hình trung tâm. I do not like to spend more than 5 minutes doing my central image. Thì thầy sẽ không có khuyến khích cho cái việc là mình ngồi mình nghiền ngẫm, mình chăm chú vào cái hình trung tâm đó quá lâu. I'm currently doing a mind map for the cover of my new book, so I need to take a bit more time.
Và tại vì là thầy rất là thích cái việc là mình sử dụng cái sơ đồ tư duy để mà mình vẽ lại cái nội dung của quyển sách, thì lúc đó là thầy sẽ dùng cái hình trung tâm để mà thể hiện lại cái nội dung quyển sách của mình. We now need to move on to the next step. Và bây giờ mình sẽ bước tiếp tới một cái phần tiếp theo, luyện tập một cái phần tiếp theo của sơ đồ tư duy The next step is to add our primary branches. Và ở phần này là mình sẽ bắt đầu mình thêm các nhánh cho cái hình trung tâm của mình các anh chị nha. Remember, our primary branches are our main ideas. Và các anh chị phải ghi nhớ, lưu ý được cái điều này, đó chính là các nhánh chính của mình đó, là nó phải là những cái nội dung chính và nó phải được chạm vào trong cái hình trung tâm. So if I think about joy, I think about color and taste and appearance. Và ví dụ như cái hình trung tâm của mình là hình trái chuối đi các anh chị, thì những cái nhánh chính đó nó sẽ là những cái nội dung, là cái từ khóa quan trọng nhất, ví dụ như là màu sắc nè, hoặc là về kết cấu nè, hoặc là về mùi vị của trái chuối nè. These will form these main ideas will form the words for my branches. Và những cái nội dung chính này nó sẽ hình thành lên cho những cái ý tưởng mà để mà mình có thể liên tưởng, những cái ý tưởng mà mình có thể sáng tạo đi ra từ cái nhánh này. What colors will we use for our branches? Vậy thì là chúng ta nên sử dụng màu sắc như thế nào để mà làm cho các nhánh chính của mình trở nên nổi bật hơn? Are there special rules about colors of branches? Liệu là có cái quy luật nào để mà mình áp dụng vào cho các nhánh của mình, để mà áp dụng cái quy tắc về màu sắc cho các nhánh chính của mình không ạ? Yes and no. Câu trả lời của thầy Marek là có quy luật đó, nhưng mà thực sự là cũng không có hẳn là một cái quy luật đó. Let me explain. Thầy Marek sẽ giải thích với các anh chị về điều này ha. It doesn't matter what color you use in your branches as long as you follow law number 3. Tại vì là chúng ta sẽ không có cái quy luật bắt buộc là cái nhánh của mình phải bắt đầu bằng một cái màu nào hết, mà sử dụng màu nào cũng được, nhưng mà làm miễn sao mình sử dụng được cái quy luật thứ 3 của sơ đồ tư duy. Remember, law number 3 says that our branches and our words need to be the same color. Các anh chị có nhớ là quy luật số 3 của sơ đồ tư duy là về gì không ạ? Nó chính là về màu sắc, và ở trong cái nội dung của quy luật này là bắt buộc chúng ta phải sử dụng màu của nhánh và màu của từ khóa là phải cùng màu với nhau. That's the only rule that we need to remember. Và đó cũng chính là một cái quy luật về màu sắc, quy luật duy nhất thôi mà chúng ta cần phải đảm bảo và cần phải áp dụng đúng trong cái bài sơ đồ tư duy của mình. But I have a suggestion for you. Nhưng mà thầy có một cái gợi ý, một cái lời khuyên để mà mình áp dụng và làm cho cái bài của mình được nổi bật hơn. If you start with one color, say a very pale orange. Ví dụ như là mình sẽ bắt đầu một cái nhánh của mình bằng một cái màu cam nhạt, một cái tông màu cam nhạt. Then the next branch that will be next to it should be as different as possible. Và ở cái nhánh tiếp theo, cái nhánh màu cam này nó nên là một cái màu, nó một cái tông khác hoàn toàn so với tông màu cam. And then the one next to that should be as different as possible. Và ở cái nhánh tiếp theo, mà cái nhánh màu xanh vừa rồi, mình sẽ chọn một cái tông màu nó đối lập, nó có một cái tông nó ngược hoàn toàn so với lại cái tông màu xanh dương. And the same with the next one. Và cứ thế là mình sẽ xen kẽ liên tục với nhau như vậy, mình chọn một cái tông màu nào mà nó khác lại cái tông mà màu mình vừa chọn.
Now, there is very good reason we do this. Và đây sẽ là một cái lý do mà tại sao mà thầy Marek sẽ chia sẻ với các anh chị là mình nên sắp xếp cái màu sắc của mình như vậy. When we use a color on a mind map, all of the keywords that use this color are connected. Tại vì là khi mà chúng ta sử dụng màu sắc á, là chúng ta sẽ làm cho tất cả những cái từ khóa và các nhánh đó nó phải được kết nối, nó phải được liên kết với nhau. We want to make sure that the next set of branches are not confused with the first. Và khi mà mình đã sử dụng cái từ khóa và cái nhánh đó liên kết với nhau, các anh chị, là mình phải làm sao cho những cái nhánh tiếp theo á nó rạch ròi, tức là nó không làm cho mình bị nhầm lẫn, mình không có bị lầm tưởng là hai cái nhánh liên tục có cái màu nó gần giống nhau, mình sẽ bị rối, mình sẽ không biết là cái từ này nó thuộc về cái nhánh nào, nhánh trên hay là nhánh dưới. Cho nên là mình cần phải lựa chọn màu sắc để mà có cái tông màu, cái sắc thái nó hoàn toàn đối lập với nhau. As a rule, I like to use warm colors and then cold colors. Vì thế cho nên là mình sẽ có một cái gọi là một cái lời gợi ý để mà mình sắp xếp cái màu sắc cho cái bài của mình nó được hợp lý hơn. Đó chính là mình sẽ xen kẽ một cái tông màu ấm xong rồi đến một cái tông màu lạnh, và cứ thế là mình sẽ lặp lại cái sự xen kẽ này xuyên suốt cho cái bài MINDMAP của mình. A warm color is red, yellow, orange, and a cool color could be green, blue, purple, etc. Và màu ấm á, thì mình có thể sử dụng những cái màu như là màu đỏ, màu vàng hoặc là màu cam. Và tiếp đến là màu xanh thì mình sẽ có những cái màu như là màu xanh lá, màu xanh dương hoặc là màu tím. Otherwise, use whatever colors you have. Và tuy nhiên đây chỉ là những cái gợi ý thôi. Thì ngoài những cái ba cái màu cho cái tông màu ấm và lạnh ra thì mình còn rất là nhiều những cái màu khác. Thì lúc đó sẽ là tùy ý vào cái sở thích màu sắc của anh chị lựa chọn cho cái bài vẽ của mình. So the next step is to add our primary branches. Dạ rồi, vậy thì là ở cái phần thực hành tiếp theo là chúng ta sẽ bước đến một cái tiếp là thêm các nhánh chính vào trong cái hình, trong cái bài sơ đồ tư duy của mình. These primary branches need to be a very specific shape. Và ở cái hình dạng cho cái nhánh chính đó, nó cần phải có một cái hình dáng rất là đặc biệt, và mình cần phải vẽ cái nhánh đó đúng theo cái hình dáng này. They need to be very memorable. Và cái hình dáng cho cái nhánh trung tâm của mình nó cần phải được trang trí làm cho nó trở nên nổi bật và trở nên thực sự là đáng nhớ. It is time for a short break, and then I will teach you all the skills in making our primary branches. Và bây giờ là đến giờ giải lao của mình rồi, đến giờ giải lao buổi chiều của mình rồi, và các anh chị sẽ giải lao trong vòng ít phút, và sau khi mà mình giải lao xong mình quay trở lại thì mình sẽ cùng nhau học những cái kỹ năng, những cái bí quyết làm sao để mà vẽ cái nhánh chính của mình nó được đẹp hơn, nó được hoàn hảo, hoàn chỉnh hơn. After we finish our primary branches, the rest is easy. Và khi mà các anh chị gọi là thực hành được vẽ cái phần nhánh chính xong rồi á, thì tất cả mọi việc nó sẽ trở nên là dễ dàng. Everything will come together beautifully. Và khi đó là mọi thứ đó được kết hợp với nhau và nó sẽ tạo ra một cái bài MINDMAP vô cùng là hoàn hảo, vô cùng là đẹp mỹ mãn luôn. So please enjoy a 10-minute break, and then when we come back, we will create our branches. Và bây giờ là mình sẽ có 10 phút để mà mình nghỉ giải lao các anh chị nha. Trong 10 phút này thì mình cứ để thiết bị Zoom như vậy, mình không có cần phải thoát ra đâu, và sau 10 phút thì mình sẽ quay trở lại với lớp học. See you soon. Goodbye, Marek.
Hello. Hello. Dạ các anh chị ơi, mình đã kết thúc 10 phút nghỉ giải lao của mình rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với lớp học các anh chị nha. Okay, we are now going to our next step, and this is the last of the difficult parts of drawing a mind map, but less difficult than the central image. Và cái phần tiếp theo là mình sẽ đến một cái phần thực hành về nhánh chính của sơ đồ tư duy. Thì ở cái phần nhánh chính của sơ đồ tư duy á, là nó sẽ ít khó khăn hơn với cái việc là mình vẽ cái hình trung tâm. Nhưng mà vừa nãy các anh chị đã làm rất là tốt rồi, cho nên là em nghĩ là cái phần này nó cũng sẽ không có khó khăn như là nhiều đâu. Our primary branches, our first branches need to be a very special shape. Và cái hình dạng của các nhánh đầu tiên á, hay mình còn gọi là nhánh chính, và nó có một cái hình dạng rất là đặc biệt mà mình cần phải vẽ đúng. So our branches should be curved like this. Và cái nhánh đầu tiên của mình đó các anh chị, khi mà mình vẽ đó, nó cần phải ở một cái hình dạng là nhánh cong. They start widest at the central image, and then they continuously get narrower until it comes to a point. Và cái hình trung tâm của mình á, khi nó bắt đầu các anh chị ở hai cái điểm á, thì nó phải là điểm rộng nhất, và từ hai cái điểm đó khi mà nó tỏa ra xa thì nó sẽ trở nên nhỏ dần, nhỏ lại dần, và ở cái điểm kết thúc thì nó sẽ là một cái điểm nhọn. The primary branch must be connected to the central image. Và tất cả những cái nhánh chính các anh chị, nó cần phải được chạm vào cái hình trung tâm của mình. In this way, when it is connected, it means the idea from the central image is flowing to our branches. Tại vì là khi mà mình vẽ cho các nhánh chính nó được chạm vào trong hình trung tâm á, thì là mình sẽ nhìn vào các nhánh và mình sẽ hiểu được là cái ý tưởng này là nó được tỏa ra, nó được đi ra từ cái hình trung tâm, nó được đi ra từ cái chủ đề này. We can have a variety of shapes. They don't all need to look like this. Và về cái hình dạng của các nhánh á, thì tại vì là chỉ yêu cầu là phải có cái dáng là cái dáng nhánh cong, nhưng mà về hình dạng khi mà mình vẽ thì nó sẽ có vô cùng là nhiều cái kiểu, cái dáng khác nhau. I will show you some to give you some ideas of the different shapes, and we will also practice this in a moment. Và thầy sẽ cho các anh chị xem một cái vài gợi ý, một cái vài dáng mà gọi là nhánh mẫu để mà mình có thể tham khảo thêm, và một lát nữa để mà khi các anh chị luyện tập thực hành vẽ cùng thầy thì mình có thể tham khảo những cái mẫu đó. We also add a pattern in our main primary branch. Và ở trong những cái nhánh chính này mình cũng sẽ vẽ thêm những cái họa tiết, những cái đường nét, những cái gọi là cái trang trí ở bên trong cái nhánh chính của mình. Why do we do this? Mà tại sao mình cần phải tốn thời gian để mà mình vẽ, mình trang trí ở bên trong cho các nhánh như vậy? We do it because it becomes very memorable. Mình cần phải trang trí bằng những cái họa tiết như vậy đó các anh chị, để mà làm cho các nhánh nó trở nên độc đáo hơn, nó trở nên nổi bật và đáng nhớ hơn. And we want our main ideas to be easy to remember. Và những cái trang trí như vậy thì nó cũng sẽ làm cho những cái nội dung chính, những cái ý chính của mình có thể dễ dàng ghi nhớ được thông tin tốt hơn. With our central image of our favorite fruit, we now need to think of how many primary ideas we want to put on our mind map. Và sau khi mà các anh chị đã có được cái hình trung tâm của mình rồi á, thì bây giờ mình sẽ nghĩ xem là những cái nội dung chính nào mà mình sẽ để vào trong cái hình trung tâm của mình. This mind map is about happiness.
Như anh chị có thể thấy rằng là cái hình trung tâm của thầy ở trên màn hình đó là nó đang nói về sự hạnh phúc, sự vui vẻ. These are some of the things that make me happy. Và mình có thể thấy rằng là các nhánh tỏa ra đó các anh chị, những các nhánh chính này nó chính là những cái điều mà làm thầy cảm thấy hạnh phúc. Notice that every primary branch is a different color and the word is the same color. Và anh chị có thể thấy rằng là ở các nhánh chính đó, là màu sắc của các nhánh nó đều riêng biệt với nhau, và từ khóa ở trên các nhánh chính này là nó sẽ có cùng màu với các nhánh đó. And each primary branch I have chosen a different pattern. Và ở mỗi nhánh đó các anh chị, mình cũng thấy rằng là thầy lựa chọn một cái kiểu hoa văn khác nhau, riêng biệt cho mỗi nhánh luôn. Having a solid color instead of a pattern is okay. Và nếu như mà trong trường hợp mình không có nghĩ ra được cái hoa văn gì cho các nhánh á, thì lúc đó là mình cũng có thể là mình tô màu cho các nhánh này cũng được, không sao hết. So what we need to do is to make sure we have enough ideas for branches around our central image. Và tiếp theo là anh chị mình sẽ bắt đầu mình suy nghĩ xem là nội dung mà mình sẽ vẽ các nhánh chính cho cái hình trung tâm của mình là gì. You can see in this mind map that I've drawn, I've used a whole range of different colors, and all the branches and words are the same color. Dạ, và trên cái hình mà thầy đang chia sẻ với các anh chị đó là thầy sử dụng, gọi là thầy sử dụng toàn bộ các nhánh tỏa ra từ các phía của hình trung tâm luôn. Và mỗi cái nhánh đó là thầy sẽ có những cái họa tiết nào, hoa văn, màu sắc riêng biệt dành cho mỗi nhánh. And this takes practice. Và để mà thực hiện được cái điều này đó các anh chị, mình cần có thời gian để mà mình luyện tập ha. You can see this branch changes direction a couple of times. Và anh chị có thể thấy rằng là các nhánh của mình á, mặc dù nó có dáng cong nhưng mà là mình sẽ vẽ làm sao cho cái hướng á, để mà nó có thể linh hoạt, nó cong sang trái, nó nghiêng sang trái, hoặc là nó cong, nó nghiêng sang phải. Each one is a little bit different. Và mỗi cái nhánh nó đều có một cái nét riêng biệt và độc đáo riêng. So I find the best way to practice these is to draw as many as you can. Và cái cách tốt nhất mà thầy Marek để chia sẻ với mình rằng là chỉ cần có luyện tập thôi các anh chị, cứ luyện tập và mình vẽ cho đến khi nào mà mình quen tay á, mình dần nghĩ thì lúc đó là mình sẽ sáng tạo ra được thêm nhiều cái nhánh nó đẹp hơn, nó có những cái họa tiết hoa văn trang trí nó sáng tạo hơn. This is what I would like to do now, and I would like you to practice some as well. Và bây giờ là thầy cũng sẽ cùng với các anh chị mình vẽ ra những các nhánh mà mình có thể gọi là mình có thể suy nghĩ, mình có thể tưởng tượng ra được, và cùng lúc đó là thầy cũng sẽ vẽ và các anh chị cũng sẽ cùng đồng hành với thầy nha. I will do a number of steps in creating these branches, and you are most welcome to follow me and practice what I am doing. Và thầy sẽ vẽ một vài nét, một vài nhánh để mà các anh chị có thể tham khảo cái ý tưởng là cũng như là cái hoa văn của thầy, và mình cũng có thể tham khảo và vẽ cùng với thầy để mà mình luyện tập theo thầy đó các anh chị. I will show you the correct way of doing them, and then I will give you some examples of bad first primary branches. Và khi mà các anh chị thực hành vẽ theo thầy á, là mình sẽ vẽ những cái nhánh đúng, những cái hình dáng đúng, và tiếp theo đó là thầy cũng sẽ có những cái ví dụ để các anh chị biết rằng là cái nhánh của mình vẽ như thế nào là đúng và vẽ như thế nào là sai.
I like to start drawing my branches with a pencil. Và thầy cũng sẽ bắt đầu cái nhánh của mình bằng một cây bút chì. It is a little hard to see, but you can see if this is my central image, the branch is widest at the base and gets thinner and thinner and thinner to a point. Thì cái hình này nó hơi mờ một chút xíu các anh chị ha, tại vì là thầy đang vẽ nháp bằng bút chì á, cho nên là nó lâu lâu nó hơi bị out nét và cái đường nó cũng hơi nhạt, nhưng mà mình có thể thấy rằng là thầy đã bắt đầu hai cái đường của các nhánh đó là một cái khoảng cách rộng nhất, và từ đó là mình sẽ cho cắt được cái đường nó dài hơn, nó tỏa ra, nhưng mà khi mà nó đi ra xa đó là nó phải nhỏ lại dần, tức là nó vừa thu nhọn lại dần đó các anh chị. If you make a mistake with the pencil, I make a correction. Dạ, vì thì ở cái phần tiếp theo là thầy đang vẽ một cái ví dụ tiếp theo để các anh chị có thể thấy được. So I do shapes in different directions. Và ở cái nhánh thứ hai và nhánh thứ ba là thầy vẽ những cái nhánh đó mà nó đang theo một cái hướng khác, tức là nó không có đi thẳng, mà cái hướng của nó sẽ linh hoạt hơn. In this way, we are practicing different styles of branches. Và với những cái luyện tập khi mà mình vẽ cho mình điều hướng cho cái nhánh của mình, các anh chị, nó cong lên hoặc là nó cong xuống, nó cong qua trái hoặc là nó cong qua phải, thì nó sẽ làm cho cái nhánh của mình nó mềm mại hơn. Remember, these are like chapter headings, so they must be big and grand. Và các anh chị có nhớ không nội dung cái từ khóa của nhánh chính đó, nó sẽ tương tự giống như là cái chương của một quyển sách vậy đó, cho nên là nó cần phải là vừa rộng nè mà vừa dày nữa. Now I'm going to decide on a pattern that I want on this branch to make it memorable. Và bây giờ là khi mà mình đã có các nhánh rồi á, là mình sẽ suy nghĩ coi là những cái họa tiết, những cái hoa văn mình vẽ vào trong nhánh là cái gì. I will draw a line in the middle and then draw my pattern. Và thầy sẽ suy nghĩ đến một cái họa tiết đầu tiên là thầy sẽ vẽ một cái đường ở giữa, tức là chia cái nhánh ra làm hai ở bên trong, xong rồi thầy sẽ bắt đầu thầy vẽ thêm những cái hoa văn. If I make a mistake, it's okay. I've just drawn it in pencil. Nếu mà thầy lỡ vẽ có cái nét nào đó nó không đẹp thì nó không có sao hết, tại vì mình vẫn đang vẽ nháp bằng bút chì mà, đúng không các anh chị? Now I need to do the next step. Dạ rồi, bây giờ mình sẽ đi đến một cái bước tiếp theo. I need to use a black pen or a pen that is going to be the color for this branch. I'm going to use green. Rồi bây giờ là mình sẽ dùng một cái cây bút bút mực có màu để mà mình vẽ lên cái đường nét của cái nhánh này. And I go over my pencil with the green color. Và thầy sẽ lấy cây bút màu của mình đó, thầy đồ lên những cái nét mà lúc nãy thầy vẽ nháp bằng bút chì. And I mark in all of my lines. Và thầy sẽ vẽ đồ lên trên tất cả những các nét mà thầy đã vẽ nháp trước đó. In this way, I have already decided that my design is good in pencil, so now I finish in pen. Dạ rồi, vậy thì là mình đã hoàn thành được cái đường nét, những cái họa tiết trang trí cho các nhánh chính đầu tiên của mình rồi đó các anh chị. My next step is to erase all the pencil lines.
Vậy là sau khi mình đồ xong rồi, mình lấy cái bút mực mình đồ lên rồi thì mình sẽ lấy cục gôm, mình cục tẩy để mà mình bôi đi cái đường kẻ bút chì, đường nháp hồi nãy của mình đó. And now I am going to complete the color of my pattern. Và sau khi là mình bôi rồi, mình thấy có chỗ nào mà cái đường mà mình vẽ màu lên á, nó chưa được hoàn chỉnh, hoặc là mình muốn tô lên thêm để mà làm cho cái nhánh của mình nó nổi bật hơn, thì mình sẽ làm bước tiếp theo, mình lấy cái bút màu đó mình tô lên, hoặc là mình lấy bút lông á các anh chị, cái thao tác của mình tô nó sẽ nhanh hơn. And I will just spend a very short time to finish this primary branch. Và như vậy các anh chị có thể thấy rằng là cái thời gian mà thầy vẽ cho một cái nhánh chính đó là nó không có hề tốn của mình quá nhiều phút. I am now happy with that. Và bây giờ thầy thấy là cái nhánh của mình đẹp rồi đó, ok rồi nè. My last step is to get a green pencil. Và cái bước tiếp theo, bước cuối cùng của thầy là thầy sẽ lấy một cây bút chì màu có cùng tông màu với lại cái màu mà hồi nãy thầy vừa mới vẽ. And this green pencil is a lighter color than the ink pen that I've used. Nhưng mà cái cây bút chì màu này nè, nó có cùng tông màu, nhưng mà cái màu đó nó phải nhạt hơn so với lại cái màu mực mà thầy vừa tô ban nãy. It will create a very nice contrast between the dark and the light green. Và cái màu xanh của thầy á, thì nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng tương phản rất là gọi là hài hòa giữa cái màu xanh đậm và màu xanh nhạt. My primary branch is now finished. Và bây giờ thì các nhánh đầu tiên là coi như là đã hoàn thành rồi, các anh chị đã được hoàn chỉnh rồi nè. I can now practice doing a different one and a different idea. Và thầy có thể là cứ với những cái bước mà thầy hướng dẫn vừa nãy đó, thì thầy sẽ lặp lại tương tự để mà thầy tiếp tục luyện tập cho 3 cái nhánh tiếp theo. So I would like you to spend about 10 minutes now in designing and creating ideas for your branches. And while you're doing that, I will do the same. I will also create ideas. Và cho 10 phút tiếp theo, 10 đến 15 phút tiếp theo là các anh chị sẽ thực hành luyện tập vẽ ra những các nhánh chính cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. Và trong 10 phút này thì thầy cũng sẽ luyện tập vẽ ra cùng với các anh chị. One word of warning. Và nhưng mà có một cái lời lưu ý mà thầy muốn dành cho tất cả các anh chị đây à. Do not use a bright yellow pen on white paper. It is very, very hard to read. Mình nhớ này các anh chị, cái lỗi này là rất là nhiều thí sinh, nhiều bạn học sinh mắc phải. Đó chính là các bạn đã sử dụng những cái màu mà nó rất là khó thấy được khi mà mình vẽ trên cái tờ giấy trắng. Là các bạn sẽ dùng những cái màu vàng chói, vàng sáng hoặc là vàng neon, vàng highlight á, để mà vẽ trên cái nền giấy trắng. Thì như vậy là sẽ rất là khó để có thể nhìn được cái nhánh đó. Choose a color that is a little darker. Mình có thể là sử dụng những cái màu mà nó tối hơn, nó đậm hơn, thì như vậy là sẽ dễ để mà có thể thấy được cái đường nét của cái nhánh đó, cũng như là đọc được cái từ khóa ở trên cái nhánh đó. Okay, everyone, let's get to work and I will as well. Dạ rồi các anh chị ơi, bây giờ mình bắt đầu thực hành cùng với nhau nha.
Okay. Dạ rồi, có anh chị nào đã hoàn thành xong một vài nhánh chính của mình được chưa ạ? That should have been enough time for you to start getting an idea on how you can draw your branches. Dạ, và trong những 10 phút vừa rồi đó là để cho các anh chị cùng nhau làm quen, cũng như là để cho mình có thể là sáng tạo thêm những cái hoa văn và cách làm sao để bảo vệ được các nhánh chính nó có được cái hình dáng đúng nhất. In that short time, I had drawn 5 different styles of branches. Và trong 10 phút vừa rồi thì thầy Marek đã vẽ được thêm 5 cái vẽ được tổng cộng là 5 cái nhánh chính khác nhau với những cái họa tiết và hoa văn màu sắc khác nhau. What I like to do is I like to practice them when I have some time available where I cannot do anything else. Và có một điều mà thầy làm thầy cảm thấy rất là thoải mái, rất là thư giãn, đó là khi mà thầy có thời gian rảnh đó, thì thầy sẽ ngồi và vẽ, và thầy sẽ tưởng tượng là sáng tạo thêm những cái nhánh chính. Khi mà thầy không biết phải làm gì nữa thì thầy sẽ ngồi thầy luyện vẽ. Sometimes I just sit on an aeroplane and I draw branches. Rồi khi mà ví dụ như là lúc mà thầy ngồi trên máy bay ấy các anh chị, mình không có biết làm gì hết, lúc đó mình có thời gian chết rất là nhiều, thì lúc đó là thầy lôi giấy và bút ra, thầy ngồi thầy vẽ. Here are some ideas that I had, and there was one that I didn't like, so I put a cross through it. Và như anh chị có thể thấy rằng là trên tờ giấy mà thầy vừa mới chiếu lên trên màn hình đó các anh chị, là những cái nhánh mà thầy ngồi thầy suy nghĩ ra, thầy vẽ vời ra để mà thầy có thêm cái ý tưởng cho cái bài MINDMAP của mình. This one here reminds me of a pineapple. Và anh chị có thấy là cái nhánh chính thứ hai á là nhánh màu cam, nó sẽ làm cho thầy liên tưởng đến trái dứa. And if a pineapple was my favorite fruit, I might think of doing that style of branch for one of my branches. Tại vì là ví dụ như cái hình trung tâm của mình là mình vẽ trái dứa đi, thì những cái nhánh như vậy nó sẽ làm cho mình có cái sự liên tưởng, có sự kết nối, vì thế là cho nên mình vẽ một cái nhánh như vậy để mà mình cho nó chạm vào trong cái hình trung tâm của mình. Remember, our primary branches are like the heading of a chapter in a book. Dạ, và các anh chị hãy nhớ rằng nha, cái nhánh chính lúc nào nó cũng sẽ giống như là một cái chương sách trong một cái chương trong cái quyển sách của mình vậy đó. They need to be bigger than the other text. Và cái kích thước của cái từ khóa của cái chương sách lúc nào nó cũng sẽ to hơn so với kích thước của những cái nội dung khác. But sometimes people make them too big. Nhưng mà thỉnh thoảng là có những người vẽ đó thì họ đã làm cho các nhánh của mình nó to quá đi. The shape of some of these is not good. Và bên cạnh đó thì các anh chị có thể thấy là cái ví dụ ở trên màn hình đó là hình dạng của nhánh chính nó cũng không có đúng với quy luật của là nhánh cong là phải rộng nhất ở điểm bắt đầu nữa, đúng không ạ? The shape of others are good, but the branches and the central image is too big. Và mình có thể thấy là cái nhánh mà chấp nhận được á, là có nhánh màu đỏ nè và cái nhánh màu xanh lá, nhưng mà nhìn chung về kích thước của 5 cái nhánh chính này là nó quá to đi. It does not give much room for new ideas. Tại vì nó quá to cho nên là mình đâu có còn cái chỗ trống nào để mà cho những cái ý tưởng, những cái nhánh khác tỏa ra được đâu. This is better. Và cái hình ở phía bên tay phải thì là nó sẽ tốt hơn. The primary branches are larger, but they are not too big. Và cái nhánh chính ở bên tay phải các anh chị là nó có kích thước vừa đủ, nó có kích thước đúng với quy định để mà nó có thể có những cái nhánh khác còn cái không gian đủ chỗ để mà tỏa ra.
they give a lot of room for great ideas. Cho nên là mình thấy là với cái kích thước của nhánh chính đó vừa phải á, thì là mình sẽ có rất là nhiều chỗ để mà cho những cái ý tưởng sáng tạo tuyệt vời của mình để mà mình được thể hiện trên cái bài vẽ mind map của mình. This is a very good mind map. Và theo thầy Marat nhận xét thì là cái mind map ở bên phải là một cái mind map rất là đẹp và rất là tốt. The branches are all different. Tất cả các nhánh ha, mình nhìn vào mình đều thấy tất cả các nhánh nó khác nhau. And the branch color and words are the same. Và quy luật về màu sắc là màu của từ khóa phải giống với màu của nhánh cũng được áp dụng rất là chính xác trong cái bài sơ đồ tư duy này. This is a great example. Và đây là một cái ví dụ rất là tốt để mà các anh chị có thể tham khảo cho cái bài sơ đồ tư duy. So we like to use patterns to make the branches very distinctive. Dạ, như thầy Maret có chia sẻ với các anh chị thì ở bên trong các nhánh chính đó, mình cần phải có những cái hoa văn độc đáo để mà mình trang trí, mình làm cho các nhánh trở nên nổi bật hơn. And you can also mix similar colors together to create different shades of the same color. Và mình có thể gọi là mình trộn các màu sắc lại với nhau các anh chị, nhưng mà là những cái màu này á, nó phải là có cùng một cái tông màu với nhau, chứ mình không có gọi là trộn phối màu giữa hai màu riêng biệt, thì lúc đó là mình sẽ không có xác nhận được là cái màu của cái nhánh này là màu gì. Cho nên là nếu mà mình muốn làm cho cái nhánh của mình nó có màu sắc nó nổi bật hơn, nó hài hòa hơn, thì mình nên sử dụng những cái màu nhưng mà nó màu khác nhau nhưng mà nó là tông màu các anh chị nha. This is beautifully done, but the branches are a little too big. Và mặc dù á, thầy thấy rằng là cái đường nét của cái nhánh này á, nó rất là hài hòa, nó rất là sáng tạo, rất là đẹp, nhưng mà kích thước của nhánh chính thì đâu đó nó vẫn còn khá là to. It is, however, a very good example of different branch ideas. Nhưng mà dù sao đi nữa thì nhìn tổng quan thì mình vẫn thấy là bài này là một cái bài nó rất là đẹp, rất là tốt để mình thấy được rằng là tất cả các nhánh đã được trang trí bằng những cái đường nét họa tiết là riêng biệt, là gọi là khác biệt nhau hoàn toàn á. We now have to start adding these branches to the central image we have drawn of our favorite fruit. Như lúc nãy các anh chị đã thực hành, mình vẽ những cái các nhánh chính của mình rồi, và các nhánh chính này á, là nó sẽ nói về cái hình trung tâm của mình là trái cây yêu thích. Remember all the different rules that I have said to you, the rules about size, color and patterns. Và các anh chị có nhớ về những cái quy luật, quy tắc mà lúc nãy thầy vừa chia sẻ không ạ? Là đầu tiên là về kích thước của nhánh nè, cái thứ hai nữa là về màu sắc của nhánh nè. So I would like you to using a pencil first, start drawing the shape of your branches on your fruit that you have decided to do, and make sure the branches are touching the central image, and that the branch has the correct shape like a cow's horn. Như là hồi nãy các anh chị, em thấy là có một vài anh chị đã vẽ những các nhánh, nhưng mà lúc nãy là mình chỉ mới vẽ nhát ở ngoài thôi, mình đang luyện tập vẽ các nhánh ở ngoài, còn bây giờ là mình sẽ bắt đầu mình cho các nhánh này nó chạm vào trong cái hình trung tâm mà mình vẽ lúc nãy luôn. And you can see here I'm choosing to do a pattern, and so I do that, and I'm also going to put the key word on this branch to make sure I have room.
Và khi mà thầy Marek vẽ nháp trước với các anh chị thì thầy cũng sẽ viết lên từ khóa sẵn luôn, để mà thầy muốn biết chính xác rằng là cái từ khóa này nè, mình có cái đủ chỗ, liệu là mình có đủ không gian, đủ chỗ để mà cho những các nhánh khác nó tỏa ra hay không. I have just enough room for my word. I have the shape of my primary branch that looks like a cow's horn, and everything is perfect. Và khi mà thầy đã vẽ nháp bằng bút chì rồi thì thầy thấy là cái nhánh chính của mình ok, nó giống như là cái hình dáng của nhánh sừng trâu rồi, mà cái chiều dài kích thước của từ khóa nó cũng bằng với lại chiều dài kích thước của nhánh nữa, thì chỗ này thầy thấy là ổn rồi. Thầy sẽ lấy cái bút mực, thầy viền lên cái đường nét mà thầy vẽ nháp trước bằng bút chì. The primary branch is touching the central image. It always must touch. Và cái nhánh chính của mình các anh chị, nó bắt buộc nó cần phải chạm vào trong cái hình trung tâm của mình nha. Now I have drawn my branch in purple color, and I'm going to fill in the word, the keyword. Và sau khi là thầy đã vẽ cái đường nét của nhánh chính bằng bút màu tím rồi thì thầy sẽ lấy cây bút này thì viết lên cái từ khóa của mình, và cái từ khóa nó cũng là màu tím luôn. Now that I have done that, I can erase the pencil lines. Và sau khi mà thầy đồ lên cái đường nét, thầy thấy nó ổn rồi, nó đẹp rồi, thì thầy sẽ bôi đi những cái đường nét bút chì mà thầy đã vẽ nháp trước đó. And I will start finishing my pattern, and then I am ready to do the next one. Và sau đó thì thầy sẽ lấy một cái bút chì màu để mà, hoặc là cái bút mực các anh chị, thầy tô lên những cái họa tiết ở bên trong nhánh, và thầy tiếp tục vẽ như vậy cho cái nhánh tiếp theo của mình. Once I have filled in all the parts with a pen, an ink pen, I will use a pencil to finish. Và sau khi mà thầy đã dùng cái bút mực á, thầy tô lên những cái đường nét trang trí đó, thì thầy sẽ dùng thêm một cái cây bút chì màu, để mà thầy tô kín luôn cả cái nhánh này. And I make sure everything is finished all the way up to the central image. Và khi mà mình hoàn thành á, thì mình sẽ thấy rằng là cái nhánh chính của mình đã được hoàn thiện hơn, nó có đầy đủ màu sắc ở bên trong cái nhánh. And my first primary branch is now complete. Vậy thì là cái nhánh đầu tiên cho cái bài vẽ sơ đồ trung tâm mình về trái cây yêu thích là trái chuối của thầy là hoàn thành rồi đó các anh chị. Hết sức là đơn giản ha. I would like you to now, with your pencil first, to get a nice shape for your primary branch, and use your pencil to determine the pattern as well. Và bây giờ là tới lượt các anh chị rồi nè. Mình sẽ lấy cây bút chì, mình sẽ vẽ nháp trước những cái nhánh mà mình sẽ cho nó chạm vào trong cái hình trung tâm của mình. Và lúc đó là khi mà mình vẽ những cái nhánh như vậy á, thì mình cũng sẽ làm thêm một bước nữa là mình cho cái họa tiết, cái hoa văn mình trang trí ở bên trong cái nhánh đó là những cái họa tiết gì. Once you have done this, you can add color and complete your first primary branch on your mind map. Và khi mà các anh chị đã vẽ nháp xong rồi đó, thì mình có thể là lấy cái bút màu của mình hoặc là cái bút lông gì đó để mà mình thêm một cái bước tiếp theo là mình thêm màu sắc để mà mình hoàn thiện cái nhánh chính cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. As you do this, I will start on my next branch. Và khi mà các anh chị thực hành cùng với thầy á, thì thầy cũng sẽ vẽ thêm những các nhánh chính tiếp theo. Because this one is going up, my next one, I think I'm going to make it go down to give more room for my new branches.
Tại vì là cái nhánh màu tím mà thầy vừa vẽ đó là nó đã có cái hướng là đi lên rồi, cho nên là cái nhánh tiếp theo là thầy sẽ vẽ nó là theo cái hướng đi xuống, để mà khi mà những cái nhánh phía sau nó tỏa ra thì nó sẽ không có bị trùng với nhau, không có bị đụng với nhau, để mà nó sẽ được dàn trải đều ra khắp trên cái trang giấy. Before I do too much work, I'm going to put the keyword on there as well. Và trước khi mà mình có những cái từ khóa chi tiết hơn á, thì mình sẽ viết cái từ khóa chính ở trên cái nhánh chính này. My branch is a little bit too long. Các anh chị có thể thấy rằng là khi mà thầy vẽ nháp á, là cái chiều dài của cái nhánh thứ hai nè, là nó đang hơi dài so với lại cái kích thước của cái từ khóa thầy viết lên. I'm going to make a small adjustment. Cho nên là thầy vừa lấy cục tẩy để mà thầy bôi đi và thầy sửa nó lại, thầy làm sao mà để cho cái kích thước của cái từ khóa nó phải là tương đương, nó bằng với lại cái chiều dài của cái nhánh. I'm now going to, with my pencil, do my new pattern. Và thầy đang lấy cây bút chì của thầy để mà thầy sáng tạo, thầy vẽ thêm vào trong cái nhánh chính những cái hoa văn trang trí. If I am not happy, I will use the eraser and start again. Và nếu như mà thầy cảm thấy là cái hình này nó không có đẹp thì thầy sẽ lấy cục gôm để mà thầy bôi đi và thầy vẽ thêm một cái hoa văn mới. I am using a warm color so that it is different to the first one. Tại vì là cái nhánh đầu tiên á thì thầy có sử dụng màu xanh rồi, là một cái tông màu lạnh rồi, cho nên là bây giờ thầy sẽ sử dụng một cái màu nóng, nó chính là màu đỏ. I am happy with this. So I want you to do the same. Do your first branch and then we will continue. Dạ, thì thầy đã thực hiện xong cái nhánh thứ hai của mình rồi đó các anh chị, thì mình cũng sẽ cùng thực hành với thầy. Mình sẽ luyện tập vẽ thêm vào những cái nhánh chính đầu tiên, và nếu mình xong cái nhánh đầu tiên rồi mình cũng sẽ vẽ thêm cái nhánh thứ hai, thứ ba. 5 to 6 minutes. Và các anh chị sẽ có khoảng đâu đó từ 5 cho đến 6 phút để mà mình luyện tập nha.
Okay, everyone. Dạ, các anh chị đã vẽ được bao nhiêu nhánh rồi ạ? Mình đã vẽ xong chưa ạ? I hope your branches are going well. Hy vọng là các anh chị đã vẽ cái nhánh của mình nhìn nó cũng được ha. We are due for a break, so 10 minutes for our break, and then we are going to now add our secondary and all our other branches. Dạ, và bây giờ là mình sẽ có 10 phút để mà mình nghỉ giải lao. Và sau khi mà mình quay trở lại lớp học sau cái giờ giải lao này á, là mình sẽ tiếp tục thực hành ở những cái nhánh gọi là nhánh cấp 2 và nhánh cấp 3, là những cái nhánh tỏa ra từ cái nhánh chính của mình. And later on, I will give you my Facebook link. So if you want to share your mind maps with me, I'd very much like to see them. So post them on Facebook and share them with all the other mind mappers around the world. And I'd like to see them. But for now, 10 minutes and I'll see you after the break. Dạ, thì sau khi mà mình nghỉ giải lao xong á các anh chị, thầy sẽ cho các anh chị cái địa chỉ, cái link Facebook của thầy để mà có anh chị nào muốn chia sẻ tác phẩm của mình với thầy á, là mình có thể đăng tải trên Facebook và mình share với thầy, và lúc đó là mọi người sẽ cùng biết cái tác phẩm của mình luôn. Và thì bây giờ là để mình cùng nhanh chóng mình được nghỉ giải lao để mà mình quay trở lại với lớp học cái giờ cuối cùng của lớp học ngày hôm nay rồi. Mình nghỉ giải lao các anh chị nha. Ok. See you later. See you soon.
4.000 video bài học các môn theo sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 4.000 video bài học các môn theo sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12 sẽ được chuyển ngữ sang tiếng Anh để bất cứ học sinh nào cũng có thể tiếp cận.
Welcome back, Marek. Thank you. Hello. Dạ các anh chị ơi, mình quay lại với lớp học nha. Mình chỉ còn một chút xíu nữa thôi là mình đã kết thúc cái buổi học ngày đầu tiên của chúng ta rồi. Welcome back, everyone. We are almost through for the day. We only have another 45 minutes. So I want to finish our mind map. Và trong 45 phút cuối cùng của ngày học đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng nhau hoàn thành cái sơ đồ tư duy này. Before we finish with our primary branches, I'd like to show you some branches that are not well drawn. Và trước khi mà mình đi đến cái phần là mình sẽ vẽ những cái nhánh cấp 2, cấp 3 trong cái bài sơ đồ tư duy của mình, thì thầy sẽ cho các anh chị xem những cái mẫu để mà mình biết cái hình dáng của nhánh chính như thế nào là đúng và như thế nào là sai. The reason we draw a branch, a primary branch, like a cow's horn, because it's like a funnel. Lý do tại sao mà mình cần phải vẽ cái nhánh chính của mình nó giống như một cái sừng trâu là tại vì cái hình dáng của cái nhánh này nó sẽ làm cho giống như là một cái phễu vậy đó các anh chị. It's like funneling our ideas into the new branches. Tại vì là cái hình cái phễu thì nó sẽ làm cho mình liên tưởng đến cái việc là từ cái phễu này nó sẽ tuôn chảy ra những cái dòng nước, đúng không anh chị? Nhưng mà ở trong này thì là cái sơ đồ tư duy của mình thì nó sẽ có hình dạng là cái phễu, và từ đó nó sẽ tỏa ra, nó sẽ tuôn chảy ra những cái ý tưởng, những cái suy nghĩ của mình. So for example, these primary branches are not good. Và ở trên màn hình mình sẽ có hai cái ví dụ, và cả hai cái ví dụ này sẽ cho mình thấy rằng là cái hình dáng của cái nhánh chính như vậy là sai, là tại vì nó không có giống như là cái hình dạng của nhánh sừng trâu. This one gets bigger in the middle. Và anh chị có thể thấy rằng là cái nhánh màu xanh lá cây là ở giữa thì nó lại to hơn. And we like it to get gradually thinner to a point. Nhưng mà trong khi đó mình lại muốn cái nhánh chính của mình cái chỗ mà nó to nhất và nó rộng nhất là ở cái điểm bắt đầu, chứ không phải là ở giữa, là mình muốn là nó phải thu nhọn và nhỏ dần. This one is almost the same size all the way through. Và mình cũng thấy rằng là ở cái trường hợp của cái nhánh màu tím tiếp theo ấy thì cái nhánh màu tím này là mình thấy hầu như là cái kích thước từ đầu cho đến cái đuôi của cái chỗ mà kết thúc của cái nhánh là nó không hề thay đổi, cho nên là trường hợp này cũng là sai luôn. Now that we have done our main branches and we have put the keywords onto our branches, we need to go to our secondary branches. Và sau khi mà mình đã hoàn thành được cái nhánh chính của mình rồi đó các anh chị, thì mình sẽ bắt đầu mình viết từ khóa lên, mình lựa chọn từ khóa để mà mình viết lên trên các nhánh. Just like when we look at a book. Tương tự giống như là khi chúng ta nhìn vào cái nội dung cái mục lục của sách như vậy đó các anh chị. The main headings are very large. Lúc nào mình cũng thấy rằng là những cái tiêu đề chính, tiêu đề mục chính lúc nào cái kích thước cái từ đó nó cũng rất là to, đúng không ạ? The subheadings are smaller. Và cái tiêu đề phụ thì là nó sẽ nhỏ hơn. And the main writing is smaller again. Và tiếp theo nữa đó chính là những cái nội dung chính, nội dung chi tiết ở bên trong thì là nó lại có cái kích thước chữ nó nhỏ hơn. We need to do this with our keywords on our branches. Và chúng ta cũng sẽ áp dụng những cái quy luật này, cái kích thước quy luật của từ khóa này dành cho trong cái bài sơ đồ tư duy của mình. We need to put our keywords on our branches. Và cái từ khóa, lúc cái vị trí của từ khóa đó nó phải được đặt ở phía trên của các nhánh. The next branch, the keyword will be a little bit smaller. Và từ nhánh chính sẽ tỏa ra các nhánh cấp 2,
và kích thước của từ khóa ở nhánh cấp 2 nó sẽ nhỏ hơn so với kích thước của từ khóa ở nhánh chính. And then all other branches will be smaller again. Và từ cái nhánh tiếp theo sẽ là nhánh cấp 3 đó các anh chị, và kích thước ở các nhánh cấp 3 nó sẽ nhỏ hơn so với kích thước ở nhánh cấp 2. Và từ cái nhánh cấp 3 trở đi đó, mình có những cái nhánh khác nó tỏa ra, nhưng mà kích thước đó thì nó không cần phải nhỏ hơn, nó có thể giữ nguyên, không cần phải vẽ cho nó nhỏ hơn. We are aware that, of course, in some languages, we need to use more than one word to say something. Và như chúng ta đã biết là có một vài ngôn ngữ đó các anh chị, là mình không có thể sử dụng chỉ một từ, tại vì một cái từ đó nó không có tạo nên nghĩa, nó cần phải kết hợp thêm với một cái từ khác, ví dụ như là tiếng Việt của mình. But if you can use one word, this is the best. Nhưng mà nếu như được thì mình hãy cố gắng dùng ít nhất từ có thể. Ví dụ như là mình sẽ coi là cái trường hợp này, coi là còn có cái từ nào đồng nghĩa nó có thể thay thế được hay không, mà mình không cần phải sử dụng tới 3 hoặc là 4 chữ. Mình sẽ làm sao mà mình có thể tối ưu hóa được nhất cái từ khóa của mình thể hiện trên cái bài sơ lược tư duy. So now it is time to write your secondary branches on your mind map. Dạ, và bây giờ là các anh chị sẽ cùng tiếp tục mình vẽ thêm các nhánh cấp 2 của mình. Sau khi mà mình đã hoàn thành xong các nhánh chính rồi đó các anh chị, thì mình sẽ vẽ ra những các nhánh đó và mình sẽ có thêm cái từ khóa ở trên các nhánh của mình. As I do with all of my branches, I make sure I use a pencil first to practice the size. Và lại tiếp tục một lần nữa, thầy Marek sẽ sử dụng bút chì để mà thầy vẽ nháp trước, để mà thầy có thể là thầy viết trước cái từ khóa của mình á, để mà thầy chắc chắn rằng là cái kích thước của từ khóa nhánh cấp 2 nó sẽ nhỏ hơn ở cái kích thước của từ khóa ở nhánh cấp 1. When I think about color of a banana, I think about 3 colors. Khi mình nói đến màu sắc của trái chuối á, thì thầy nghĩ ngay là trái chuối nó sẽ có 3 màu khác nhau. They are green, yellow and brown. Và 3 màu đó chính là 3 màu xanh lá nè, màu vàng nè và màu nâu nè. So I'm going to write the word green and it will be smaller than the primary branch. Và lúc này là thầy Marek sẽ viết trước cái chữ màu xanh lá ở trên cái nhánh cấp 2 của mình, và để đảm bảo được là cái chữ này, kích thước của cái chữ màu xanh lá nó phải nhỏ hơn cái chữ ở trên nhánh chính. You can see the area I had for yellow is not enough. Và các chị có thể thấy được không ạ, là cái chiều dài của cái nhánh ở cái từ khóa màu vàng á là nó ngắn, nó không có kích thước của cái nhánh đó, nó không có bằng kích thước của cái từ yellow. I have just made the branch longer. Vậy nên là thầy đã vẽ thêm cho cái nhánh màu vàng á, nó dài ra để mà nó bằng đủ với lại cái chiều dài của cái từ khóa màu vàng. It is okay for a branch to go in 2 directions. Và nếu mà mình vẽ cái nhánh của mình á, nó đi xuôi theo một cái hướng khác á, thì là cũng không sao hết nha các anh chị. As long as they are curved. Miễn là cái nhánh của mình á, nó là nhánh cong, nó không có được là nhánh thẳng. Chứ còn mà cái nhánh của mình nó theo hướng đi lên hay là cái hướng đi xuống thì là sao cũng được hết. I can now use my pen of the exact same color to now write these secondary branches. Và ở cái nhánh cấp 2 á, là thầy Marek sẽ dùng lại cái chính xác cái màu mà thầy đã dùng để mà thầy vẽ cho cái nhánh chính của mình. I always do the words first. Và thầy luôn luôn là thầy lấy cây bút á, thầy viết lên cái từ khóa trước.
just in case I need more room. Tại vì là nếu mà thầy viết cái từ khóa trước á, thì thầy sẽ biết được là liệu cái khoảng trống như vậy là nó có đủ, nó có cái kích thước nó có đủ cho cái từ khóa này hay không. Now that the words are perfect, I will draw the line. Và khi mà thầy đã viết lên hết tất cả các từ khóa rồi thì thầy sẽ bắt đầu vẽ các nhánh ở dưới cái từ khóa này. So I am now very happy with the way this looks. So I will use my eraser to remove the pencil lines. Và khi mà thầy Margaret thấy là mọi thứ đã gọi là chỉnh chu, hoàn chỉnh rồi, thì thầy sẽ lấy cái cục gôm của mình để mà thầy bôi đi những cái đường nét bút chì mà thầy vẽ trước đó. After the primary branch, all our other lines are just going to be a single thin line. Và từ cái nhánh cấp 2 trở đi đó các anh chị, cái đường nét của các nhánh mà mình vẽ đó, nó chỉ cần là nét đơn thôi, nó không có cần phải là những cái nét quá dày giống như là cái nhánh chính của mình đâu. I will now do this for all of my branches and make sure that the size of the words are a little bit smaller. Và thầy sẽ tiếp tục hoàn thiện với tất cả những các nhánh còn lại của thầy, và thầy sẽ thực hiện theo những cái bước như thầy vừa chia sẻ với các anh chị, đó là để mà đảm bảo rằng là cái kích thước của các từ khóa nó phải là đi theo quy luật là nhỏ dần. I would like you to spend only 3 or 4 minutes to add some secondary branches to your mind maps. Và ở cái phần thực hành này á, thì là thầy muốn là các anh chị sẽ chỉ khoảng chừng đâu đó là 3 đến 4 phút thôi để mà mình thêm những các nhánh cấp 2 và mình thêm cái từ khóa ở trên đó cho cái phần luyện tập của mình. And then we will move to our third branches. Và để mà khi mà mình kết thúc được cái phần luyện tập ở nhánh cấp 2 thì mình sẽ lại tiếp tục đến cái phần ở nhánh cấp 3. While you are doing that, I am going to add branches to these. Và trong lúc mà các anh chị thực hành thì thầy cũng sẽ làm chung với các anh chị, thầy cũng sẽ có những cái nhánh cấp 2 tỏa ra từ các nhánh chính của thầy, và thầy sẽ hoàn thiện với tất cả những cái nhánh mà trên bài của thầy đang có. So get to work everyone and practice our secondary branches. Dạ rồi các anh chị ơi, mình cùng nhau bắt tay vào thực hành nha. Mình chỉ còn vài phút nữa thôi cho nên là sẽ tận dụng thời gian để mà thực hành cùng với thầy.
Okay, I think you've had enough time to practice. Dạ, anh chị ơi, thì thầy Marek nghĩ là mình đã có đủ thời gian để mà mình luyện tập, mình thêm các nhánh cấp 2 cho cái bài sơ đồ tư duy của mình rồi. I would be so happy if you were to practice some more later today and maybe tonight and develop your mind map. Và thầy rất là hy vọng rằng là sau cái buổi học ngày hôm nay á, thì là các anh chị có thể dành thêm chút thời gian nữa, có thể là tối nay, để mà mình làm cho cái bài của mình hoàn thiện hơn, đẹp nhất có thể. Remember, you are all invited to submit a mind map for the Prince Leon Medal, a medal named after my father. Dạ, và các anh chị nên nhớ rằng là sau khi mình hoàn tất cái khóa học 2 ngày này thì mình sẽ nộp bài về ban tổ chức, và bài dự thi mà xuất sắc nhất nè, bài dự thi mà đẹp nhất, có điểm số cao nhất là sẽ được vinh dự nhận cái huy chương hoàng gia từ gia đình, là huy chương Leon. Leon là tên của ba thầy Marek đó các anh chị, tại vì gia đình của thầy Marek mà có dòng dõi là hoàng tộc ở Ba Lan, cho nên là huy chương này nhận được là vô cùng là vinh dự và vô cùng là quý giá luôn. One of you will win it. Một trong các anh chị sẽ vinh dự nhận được giải thưởng này. I will also award some Prince Leon certificates for those who have mind maps that are good. Và bên cạnh cái huy chương này thì thầy Marek cũng sẽ có một cái bằng khen. Và mặc dù là mình không có nhận được cái huy chương, nhưng mà mình sẽ nhận được một cái bằng khen, và cái bằng khen này cũng sẽ dành cho những cái bài mà mind map được xuất sắc không kém. There is only one medal, but there will be 10 certificates issued as well. Và mặc dù là cái huy chương này là mình chỉ có một, nhưng mà cái bằng khen mà dành cho mind map xuất sắc là mình sẽ có tới 10 cái bằng khen dành cho 10 bài xuất sắc tiếp theo. So now I would like to move to the last third group of branches. Và ở cái phần cuối cùng trong cái buổi học ngày hôm nay thì mình sẽ đi đến một cái nhánh, là nhánh cấp 3 cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. The keywords for these will be a little smaller again. Và ở cái nhánh này đó các anh chị, nhánh cấp 3 trở đi đó, là cái kích thước của từ khóa của mình nó sẽ nhỏ hơn so với lại các nhánh so với kích thước từ khóa ở nhánh cấp 2. Just like in a book, you do not want to read the whole book in big, bold words. Dạ, và như các anh chị có nói rằng là ở trong cái quyển sách đó, lúc nào cái từ khóa mà cái ý mà nó quan trọng nhất đó, là lúc nào nó cũng sẽ được viết chữ in hoa, đúng không ạ? So remember to keep all of your branches curved. Cho nên là tất cả các nhánh của mình đó các anh chị, nó cần phải được là nhánh cong nha, mình không có được vẽ như nhánh thẳng. Make sure all of your branches and keywords are the same color. Và có một điều mình cần phải lưu ý rằng là tất cả các nhánh và từ khóa phải có cùng màu với nhau. This makes a strong memory of those words. Tại vì là yếu tố này á, là sẽ làm cho cái bài sơ đồ tư duy của mình được vừa đảm bảo được quy luật về màu sắc nè, và vừa làm cho mình ghi nhớ được thông tin tốt hơn. And it also helps you think of new wonderful ideas, like what can we do with a brick? Và cái điều này thì cũng sẽ giúp cho chúng ta có thể là suy nghĩ được thêm nhiều ý tưởng mới mẻ hơn, giống như là ở trong cái ví dụ mà buổi sáng mình vừa thực hành về cái công dụng của viên gạch các anh chị. Make sure your branches are connected end to end. Và mình cần phải đảm bảo rằng là tất cả các nhánh phải được liên kết với nhau, tức là giữa các nhánh đó, nó sẽ không có khoảng cách, là cái điểm kết thúc của nhánh này sẽ là điểm bắt đầu tiếp theo của một cái nhánh mới. This tells your brain every idea is connected.
Tại vì là mỗi một cái nhánh sẽ là một cái ý, cho nên là mình cần phải làm cho tất cả những cái ý này đều được liên kết với nhau. Remember the size of your words. It is not hard and it makes your mind map very easy to read. Và mình cần phải lưu ý về kích thước của các từ khóa các anh chị, tức là kích thước của từ khóa nó cần phải nhỏ dần. I have found in the past some students put the keywords in the wrong place. Và thầy có một bài chia sẻ rằng là trong những cái bài, những cái khóa trước đây mà thầy đã từng dạy á, là có một vài bài là thí sinh đã gọi là đã đặt cái từ khóa ở sai vị trí trên cái bài MINDMAP của mình. Keywords must appear above the line. Và vị trí của từ khóa là nó cần phải được đặt ở trên nhánh. Always above. Luôn luôn là ở trên nhánh nha các anh chị. If they are underneath the line, it makes them hard to read. Tại vì là nếu như mà mình đặt cái vị trí của cái từ khóa ở dưới nhánh á, thì lúc đó là mình sẽ rất là khó để mà có thể đọc được cái từ khóa này. This defeats the purpose of a mind map being easy to remember. Tại vì là mục đích của sơ đồ tư duy đó chính là làm cho chúng ta dễ dàng ghi nhớ được thông tin, đúng không ạ? It makes revision of our mind map difficult. Tại vì là khi mà mình cần phải ôn lại kiến thức nè, mà nếu mà mình đọc lại cái từ khóa này á, là mà cái từ khóa này nó bị sai vị trí, cho nên là mình rất là khó để mà có thể đọc được nó, cho nên là mình đã không có đạt được cái mục tiêu là dễ dàng ôn tập, dễ dàng ghi nhớ kiến thức từ MINDMAP rồi. There is a very easy way of determining whether a word is under or on top of the branch. Và có một cái cách rất là đơn giản để mà giúp cho các anh chị xác định được rằng là cái hướng nào là hướng ở trên hoặc là cái hướng nào là hướng ở dưới khi mà mình đặt cái vị trí của từ khóa ở cái nhánh. All you need to do is draw a line from one point to the next or to the middle of the branch. Và có một cái cách đó chính là đầu tiên là mình sẽ vẽ một cái đường, và cái đường này nó sẽ xuất phát là từ một cái điểm của cái nhánh, xong rồi mình sẽ vẽ một cái đường đi lên, mình chia cái nhánh nó ra làm đôi đó các anh chị, và mình sẽ vẽ một cái đường thẳng lên. This side is the top and this side is the bottom. Và lúc đó là các anh chị đã thấy nó đang nghiêng nhiều về phía bên tay trái á, thì lúc đó á, là nó nghiêng về bên nào thì cái phần mà nó ít bị nghiêng á thì nó sẽ là ở phía trên của cái nhánh đó. In this example is not correct. Và như là ở cái ví dụ mà bên tay phải các anh chị thấy rằng là cái từ, tại vì nó đang nghiêng rất là nhiều về phía bên tay phải, mà mình đặt cái từ khóa đó ở phía bên tay phải, tức là cái từ đó nó đang đặt nằm ở dưới rồi, cho nên là vị trí của từ khóa ở ví dụ thứ hai là nó đang bị sai. And if the line is absolutely vertical, the word can be on either side. Và nếu trong một cái trường hợp đặc biệt á, là cái nhánh của mình nó nằm ở ngay cái trục thẳng đứng luôn, là nó nằm ở ngay cái hướng 6 giờ hoặc là 12 giờ á, là lúc này là cái từ khóa của mình có thể ở bên trái hoặc là ở bên phải đều được ạ. My advice to you is to avoid having branches that go straight up and straight down. They are hard to read. Và cái lời khuyên chân thành từ thầy Marek đó chính là để mà mình hạn chế cái trường hợp đau đầu, mình phải coi là nó đang ở cái trục nào á, thì cách tốt nhất là mình nên tránh, mình đừng có nên vẽ những cái nhánh ở cái hướng ở ngay cái trục thẳng đứng như vậy, thì mình sẽ không có phải đau đầu coi là nó ở bên trái hay là ở bên phải. You can see in my example here, I have always gone and made my branches quite flat, so the words are always on top.
Và các anh chị có thể thấy là trên bài vẽ của thầy á, thì thầy luôn vẽ cái nhánh, thầy hướng các nhánh đó nó cong, thầy điều chỉnh cái hướng á, là cong qua bên trái hoặc là cong qua bên phải gì đó, chứ thầy không có vẽ ở cái nhánh ở ngay cái trục thẳng như vậy. To make good use of space, I have made this branch go the other way. Và để mà thầy gọi là mình phân chia ra cái hướng cho cái bài của mình để mà nó được dàn trải đều khắp trên cái trang giấy của các anh chị, thì thầy sẽ tách các nhánh nó ra, lúc thì là cong qua bên trái, lúc thì là nó cong qua bên phải. All the words are still on top of the branches, so be very, very careful about that. Và khi mà những cái nhánh tỏa ra như vậy đó, là vị trí của từ khóa mà thầy đặt cho các nhánh là nó đều nằm ở trên, cho nên là khi mà các anh chị đặt từ khóa ở trên nhánh, mình phải lưu ý thêm cái điều này giúp em nha, là từ khóa phải luôn luôn nằm ở trên nhánh. So now it is time to add the third set of branches. Và bây giờ là tới lúc mình sẽ luyện tập một cái thực hành một cái bước tiếp theo, cũng như là cái bước cuối cùng để mà mình hoàn thiện cái bài MINDMAP của mình. Đó chính là mình sẽ bổ sung thêm cái nhánh cấp 3, tức là mình có thêm cái nhánh tỏa ra từ cái nhánh cấp 2. The third branches and all the other branches that go out, the words are all the same size. Và từ cái nhánh cấp 3 đó tỏ ra, các anh chị, mình vẫn có thể thêm được những cái nhánh khác nha. Mình có thể thêm được nhánh cấp 4, cấp 5, cấp 6 gì đó, bao nhiêu nhánh cũng được. Và tất cả những cái kích thước từ nhánh cấp 3 đó thì nó sẽ không đổi, tức là nó chỉ còn nhỏ hơn kích thước của nhánh cấp 2 thôi. Remember, there are only 3 sizes of words. The primary branch is the biggest, secondary branch is smaller, and the third and all other branches are a little bit smaller again. Vậy thì là tổng quát cái bài MINDMAP của mình sẽ có tổng cộng là 3 kích thước từ khóa. Từ khóa kích thước lớn nhất đó chính là ở nhánh chính, và từ khóa ở nhánh cấp 2 sẽ là nhỏ hơn một chút xíu, và từ cái nhánh cấp 3 trở đi thì cái nhánh đó nó sẽ là nhỏ nhất, nhỏ hơn so với lại kích thước của từ khóa ở nhánh cấp 2. So I would like you to just spend 5 minutes in creating some new third branches and practice the size of the words. Và trong 5 phút tiếp theo, thầy Margaret sẽ cùng với các anh chị mình vẽ thêm các nhánh cấp 3 các anh chị ha. Và ở trên các nhánh cấp 3 này á, là mình sẽ thêm cái từ khóa nè, và mình sẽ đặt cái từ khóa làm sao mà để đảm bảo tất cả các từ nó phải nằm ở trên từ khóa, nằm ở trên nhánh. And I will do the same. Và trong lúc mà các anh chị thực hành thì thầy Margaret cũng sẽ đồng hành cùng với các anh chị để mà hoàn thiện cái bài vẽ của thầy. Okay, 3 to 4 minutes, everyone. Dạ rồi, mình bắt đầu 5 phút luyện tập của mình các anh chị nha.
Okay, everyone, that should be enough time. Dạ rồi các anh chị ơi, mình đã kết thúc cái thời gian thực hành của mình rồi. As you can see with mine, I have 3 different sizes. Như các anh chị có thể thấy trên cái bài vẽ của thầy Mauret các anh chị, thì thầy sẽ có tổng cộng là 3 cái kích thước từ khóa khác nhau. 1, 2, and 3. Và cái kích thước to nhất đầu tiên là ở nhánh chính nè, tiếp theo đó là nhỏ hơn một chút xíu nữa là ở nhánh cấp 2, và khi mà các nhánh tỏa ra ở cái nhánh cấp 3 đó là kích thước của nó là không hề đổi. After the third one, all the others are the same size. Dạ, như mình có thể thấy rằng là ở nhánh cấp 3 nè, cấp 4 và cấp 5 mà thầy tỏa ra ở phía xa xa đó các anh chị, thì tất cả kích thước ở các nhánh này là nó đều là giống nhau. Now I can expand my mind map to ever growing keywords. Vậy thì là từ đó, từ cái nhánh cấp 3 á, mình có thể là cho cái bài sơ đồ tư duy của mình thêm nhiều ý tưởng và cứ từ đó mà tỏa ra ngày càng nhiều hơn nữa. And just like when we were thinking about what we can use a brick for, the mind map will now help me come up with more and more ideas. Và cũng tương tự như là cái bài tập hồi sáng của chúng ta, để mình nói về cái công dụng của viên gạch á, mình liệt kê nó ra có bao nhiêu công dụng á, các anh chị nhớ không mà? Và từ cái sơ đồ tư duy đó là mình đã có được rất là nhiều ý tưởng sáng tạo. This has taken quite a long time to do today. Và ngày hôm nay á, thì là mình đã cùng nhau trải qua một cái buổi học để mà mình được hiểu rằng là cái sơ đồ tư duy đã giúp cho mình thực hiện những cái điều này như thế nào. It's only a small mind map, but it took us a long time. Và mình thấy rằng là mặc dù là mình đã dành thời gian cả ngày hôm nay để mà mình thực hành á, nhưng mà cái mind map của nó vẫn còn là, nó chỉ là một chút xíu thôi, nó vẫn còn rất là nhỏ so với cái trang giấy. I could draw this mind map in about 10 minutes. Và thực sự á, nếu như mà là thầy Mauret vẽ liên tục với các anh chị thì là nó tốn thầy thì đâu đó là khoảng 10 phút thôi để mà vẽ được tất cả những cái này. And remember, each keyword can give me so many ideas. Và các anh chị có nhớ về cái lợi ích của việc sử dụng từ khóa không mà? Chỉ cần có một từ khóa thôi mà chúng ta đã có thể suy nghĩ ra, có thể liên tưởng sáng tạo ra rất là nhiều ý tưởng hay ho thú vị luôn. So tomorrow we are going to learn a few more things that we can do to our mind map to make it complete. Vậy thì là trong buổi học ngày mai chúng ta sẽ cùng tiếp tục với thầy để mà học thêm một số những cái kiến thức cũng như là cái kỹ thuật để mà làm cho cái bài mind map của mình trở nên hoàn thiện và hoàn chỉnh hơn. We are also going to have some fun tomorrow. Và ngày mai, buổi học ngày mai chắc chắn sẽ có rất là nhiều điều thú vị. We're going to play some games that show us some very important lessons. Và là mình sẽ có thêm những cái trò chơi nho nhỏ để mà từ cái trò chơi đó mình sẽ có được những cái bài học vô cùng là hay ho và bổ ích luôn. Excuse me. We are also going to discuss whether we can do mind maps electronically using an app. Và chúng ta cũng sẽ được nghe thầy Mauret chia sẻ về cái cách để mà mình có thể làm sao mà vẽ sơ đồ tư duy trên những cái thiết bị điện tử của mình, như là mình máy tính hoặc là trên điện thoại hoặc là trên iPad của mình. We are going to look at what it was that made Tony Buzan invent the mind map, and some of these skills are amazing. Và mình sẽ cùng nhau tìm hiểu rằng là bên cạnh sơ đồ tư duy mình sẽ còn có những cái kiến thức gì để mà làm cho cái khả năng ghi nhớ, khả năng cái việc học tập của mình trở nên nó được thú vị và nó hiệu quả hơn. I'm going to teach you how to remember 80 to 90% of what you learn.
Và trong cái buổi học ngày mai, thầy Marek cũng sẽ hướng dẫn với các anh chị cái cách làm sao để mà mình có thể ghi nhớ được từ 85 cho đến 90% cái lượng kiến thức mà sau mỗi lần mình tham dự một cái lớp học nào đó. We're going to talk about creativity and getting old like me. Và mình cũng sẽ nói về cái việc là trí sáng tạo của mình khi mà mình ngày càng có tuổi rồi á, thì liệu cái điều này là nó có khả thi hay là không. So a very, very interesting day tomorrow. Cho nên là buổi học ngày mai hứa hẹn sẽ là một cái buổi học vô cùng là thú vị và nhiều thông tin hữu ích đang chờ các anh chị. So it is time for me to finish and have my dinner because it is getting later in the evening, and I wish you a very, very happy day. Thank you so much to Kenny, to the company, and our marvelous, wonderful translator. Dạ, và bây giờ thì là đến lúc mà thầy Marek phải nói lời chia tay với lớp học của chúng ta trong ngày hôm nay. Bởi vì là bên thầy là lúc này là đang là 6 giờ tối, thì là thầy sẽ phải dùng bữa tối cùng với gia đình của mình rồi. Và thầy sẽ gửi lời cảm ơn đến thầy Nguyễn Phùng Phong đã cùng với cộng sự của Tâm Trí Lực là đã đem một cái buổi học vô cùng là giá trị để mà lan tỏa những cái thông tin, kiến thức bổ ích của sơ đồ tư duy đến với các anh chị, đến với cộng đồng của chúng ta. So thank you, bye bye, and I'll see you tomorrow. Bye. Mình chào thầy, mình vẫy với thầy nha các anh chị. Thank you, Marek. Bye bye. Goodbye. See you tomorrow. See you tomorrow. Yes. Dạ các anh chị ơi, trước khi mà mình kết thúc buổi học á, mình nán lại một chút xíu để mà mình có một cái vài lưu ý dặn dò từ ban tổ chức nha các anh chị, là mình còn một cái buổi học vào ngày mai nữa là mình mới kết thúc cái khóa học MINDMAP ứng dụng của mình, cho nên là mình phải tham dự đầy đủ 2 buổi nè. Và tiếp theo đó là mình sẽ có một cái bài MINDMAP mình cần hoàn thành để mà mình gửi về ban tổ chức. Thì sau khi mà mình thực hiện đầy đủ những cái bước như vậy á, thì là mình mới nhận được cái giấy chứng nhận từ khóa học sơ đồ tư duy của mình. Và có một điều nữa là ngày mai thì link cũng sẽ được gửi đến các anh chị vào lúc 8 giờ, cho nên là mình nhận link xong thì mình sẽ sắp xếp thời gian để mà mình tranh thủ vào lớp học trước 8 giờ rưỡi các anh chị ha, để mà mình có thể là tham dự lớp học đúng giờ cùng với thầy để mình không có bị bỏ lỡ kiến thức. Dạ, và còn một điều nữa là mình nhớ chuẩn bị thêm giấy bút, và mình có thời gian cái tối nay cái mình làm cho cái bài của mình nó đẹp hơn, để mà ngày mai khi mà thầy hướng dẫn các anh chị á, là mình có thể là hoàn thiện. Lúc đó là mình vừa nhớ bài, mình vẽ lại, mình ôn bài lại để mà mình thực hành lại những cái kiến thức mà mình đã học được ngày hôm nay. Dạ, giờ ngày mai là mình chuẩn bị thêm nhiều bút màu, rồi có giấy, có bài vẽ đẹp nữa, là coi như là mình có được một cái bài đẹp để mình nộp thầy rồi đó. Dạ các anh chị ha. Dạ, bài MINDMAP trên giấy A4. Dạ, giấy A4 hay là giấy A3 gì cũng được hết đó chị Thảo ha. Dạ, xin cảm ơn tất cả các anh chị đã tham dự buổi học ngày hôm nay. Rồi thì hẹn gặp các anh chị vào ngày mai. Dạ, mình sẽ còn một buổi học nữa như thầy Marek có chia sẻ rồi đó, là vô cùng kiến thức vô cùng là hữu ích, vô cùng là thú vị đang chờ mình, cho nên là đừng có quên ngày mai nha. Ngày mai là còn một buổi nữa là mới kết thúc chương trình. Dạ rồi, cảm ơn tất cả các anh chị đã tham dự buổi